Thì mình anh Đạt khá lâu, chắc cách đây khoảng 5-7 năm khi mà anh Đạt còn làm agency. Đối với OKR thì bên mình hiện tại chưa triển khai nó, nhưng mà đã biết rất khá lâu về nó. Và hiện tại về tầm nhìn 2025 của bên công ty mình thì đang hướng lên trở thành tập đoàn, và mình đang rất là cần những cái sự bứt phá trong quản trị để đảm bảo được câu chuyện là chúng ta phải trở thành tập đoàn trong 2025. Cho nên mình đã tìm đến khóa học này. Và cảm nhận của mình từ sáng tới giờ về khóa học này thì thực sự nó là một cái điều rất là hữu ích, rất là gọi là nó cũng là một trong những cái điều mà có thể giúp cho công ty mình tự vận hành một cách rất là tốt. Có thể nếu như triển khai được trong doanh nghiệp của mình thì nó là một cái điều rất là bứt phá trong doanh nghiệp. Và nó có một cái điểm khó khăn của mình đó là hiện tại doanh nghiệp của mình đang là khoảng 600 con người, cho nên đâm ra cái việc triển khai cần rất là mất thời gian và cần phải có độ quyết liệt cực kỳ cao, cho nên nó là một trong những cái điều khó khăn. Nhưng mà nếu như mình quyết liệt và đội ngũ của ngày hôm nay mình đi cùng với vài bạn đồng nghiệp của mình nữa, cho nên nếu như mình mà triển khai được điều này thì thực sự đó là một cái điều gọi là khác biệt cũng như là bứt phá rất là rõ ràng cho doanh nghiệp. Có thể là quý anh chị sẽ có rất là nhiều những cách quản trị khác nhau, nhưng mà OKR thì nó có thể giúp cho quý anh chị giúp cho doanh nghiệp của mình tự động vận hành, và các cá nhân có thể là thể hiện được sự cam kết của mình đối với những mục tiêu chung của công ty. Cho nên đâm ra là nếu như quý anh chị có cơ hội có thể tham dự hoặc là tìm hiểu thêm về OKR để giúp cho mình có khả năng điều hành được doanh nghiệp của mình một cách tốt hơn, cũng như vận hành nó một cách tự động hóa hơn, và để có thể giúp cho nếu như mình là người sếp hoặc là một người giám đốc thì có thể gọi là chủ động được thời gian hơn. Ok. Năm 52, 53 bạn. Chúng ta chờ một chút. Đạt vào chưa nhờ? Đạt không nhờ? Không đạt được rồi. Thầy Đạt được rồi. Thầy Đạt là tại nhà. Tôi tên là Mai Xuân Đạt, hiện tôi đang là CEO của Zone Capital, một công ty chuyên về tư vấn và đào tạo OKR cũng như là đầu tư khởi nghiệp. Ngoài ra thì mọi người cũng hay biết đến tôi với tư cách là giám đốc và người sáng lập ra SEO Ngon, là một cái agency chuyên về Google Marketing trong giới digital. Nói về cái việc tại sao tôi lại liên quan đến OKR thì chúng ta sẽ cần phải đi về quá khứ một chút. SEO Ngon thì là một cái agency được thành lập từ năm 2012, chuyên các cái hình thức về quảng cáo Google hay làm SEO trên Google, gọi tắt là Google Marketing. Thì bọn tôi làm trong ngành cũng được khá nhiều năm, và đây là một cái ngành mà nó cũng đang lên, cho nên là công ty tôi thì có một cái đà phát triển khá tốt trong những cái năm vừa qua. Và nói chung là cũng đạt được nhiều cái thành công. Tuy nhiên thì trong cái quá trình làm việc đó cộng với cái việc phát triển nhanh thì bọn tôi gặp rất nhiều các vấn đề. Thì là một cái người mà rất thích về Google, tôi cũng đã tìm hiểu về cách mà Google hoạt động. Làm việc với Google cũng làm tôi nhận ra nhiều điều, và tôi rất tò mò về cách Google hoạt động. Từ đó tôi tìm ra cái khái niệm là OKR, hay là gọi là OKR đấy. Đây là một cái hình thức quản trị mà Google áp dụng từ năm 1999. Và tôi nghĩ rằng là mình thích Google như vậy, văn hóa của mình cần Google để phát triển. Giống Google thì càng tốt, tất nhiên là không thể giống hẳn được. Thì bọn tôi đã thử áp dụng OKR từ những cái năm 2017, 2018. Tuy nhiên thì gặp cái thất bại đối với chính cái OKR đấy. Thì cái quãng thời gian giữa năm 2019 thì sau khi đặt cái quyết tâm rất lớn thì bọn tôi đã áp dụng đồng loạt OKR cho tất cả các công ty của tôi có sở hữu, khoảng 6 công ty. Tất cả mọi người đồng loạt áp dụng OKR. Thì mọi thứ nó tiến bộ và công ty đã tốt lên rất nhiều. Cái lúc đó một trong những lý do lớn mà bọn tôi thực hiện được OKR đó là đọc được cái cuốn sách của John Doerr và cuốn sách về quản trị con người của Google. Thứ nhất là cái cuốn Measure What Matters, thứ hai là cái cuốn Work Rule. Nhờ hai cuốn sách đó tôi mới hiểu là OKR là một cái mô hình quản trị nó rất là hay, nhưng mà nó cũng khá là phức tạp, chứ nó không đơn giản như những gì chúng ta đọc được ở trên mạng. Và thông qua cái việc tìm hiểu kỹ thì bọn tôi đã áp dụng được. Và khi tôi chia sẻ điều này với cộng đồng thì nhận thấy là mọi người khá là quan tâm.
Tuy nhiên thì mọi người cũng có rất nhiều các cái thắc mắc rằng là OKR nó có phù hợp với doanh nghiệp Việt Nam hay không, bởi vì mọi người phân vân là các bạn nhân sự, các bạn nhân viên của doanh nghiệp thì thường không có nhiều cái tính cam kết cũng như là cái tính chủ động hay là sáng tạo, cho nên là mọi người đặt ra rất nhiều các cái nghi vấn về OKR, và tôi thấy cái điều đó nó không thực sự đúng với cả OKR. OKR có thể áp dụng phù hợp với hầu như tất cả các cái tổ chức có các cái mục tiêu, và chúng ta, doanh nghiệp Việt Nam của chúng ta nếu mà thực hiện được OKR tốt thì nó cũng là một cái điều kiện rất tốt để chúng ta có thể phát triển hơn nữa. Người Việt Nam của chúng ta thì rất là giỏi, nhưng chúng ta lại thiếu các cái bước đi bài bản, thiếu các cái công cụ bài bản để có thể phát triển doanh nghiệp. Và thường chúng ta sẽ gặp vấn đề sau khoảng 5 đến 7 năm phát triển doanh nghiệp. Tôi nhận thấy là OKR có thể giúp được doanh nghiệp Việt Nam, và người Việt Nam mình đang hiểu nhầm về OKR rất là nhiều, nên tôi quyết tâm đem hết tất cả những cái trải nghiệm của mình cũng như là những cái hiểu biết của mình trong cái quá trình nghiên cứu OKR từ các cái học giả thế giới để viết lên cái cuốn sách là OKR hiểu đúng làm đúng. Thì cuốn sách này nó đúng như cái tên của nó, là giúp mọi người có thể hiểu đúng và từ đó có thể làm đúng được OKR, tránh những cái sai lầm, những cái thắc mắc mà mọi người hay chia sẻ với tôi. Hiệu suất công việc kém, thiếu động lực làm việc. Đây là vấn đề mà hầu hết các quản lý đều gặp phải. Đó có thể không phải là lỗi của cả quản lý và nhân viên, mà có thể do công ty đang chưa có mô hình quản trị phù hợp. Ông Mai Xuân Đạt, CEO của 6 công ty, đã từng gặp vấn đề giống như vậy cho đến khi áp dụng OKR, mô hình quản trị hiện đại, được nhiều doanh nghiệp lớn trên thế giới như Google, Apple, Bill Gates Foundation áp dụng. Nhờ OKR, chỉ sau 3 tháng, nhân viên đã học được tính cam kết với công việc, hoàn thành lời hứa đúng hạn. Vậy OKR là gì? OKR có sức mạnh gì mà khiến công ty thay đổi nhanh như vậy? Áp dụng vào doanh nghiệp mình cần những bước gì? Tất cả sẽ được ông Mai Xuân Đạt, doanh nhân Việt đầu tiên viết về OKR, dẫn đường cho khái niệm OKR vào Việt Nam, chia sẻ trong số đầu tiên của series chương trình Biz and Buzz, chuỗi talk show kết nối doanh nhân, sẻ chia kiến thức do Alpha Book tổ chức. Biz and Buzz được tạo ra nhằm tri ân khách hàng sau 15 năm đồng hành, nhằm kết nối gần hơn độc giả của mình với các thế hệ doanh nhân, chia sẻ những case study thực tiễn và phù hợp với thị trường Việt Nam. Biz and Buzz sẽ diễn ra ít nhất một lần một tháng tại các thành phố lớn với sự tham gia của những doanh nhân, chuyên gia đứng đầu ngành. Hãy cùng đón chờ số đầu tiên về sự xuất hiện của Mai Xuân Đạt vào đầu tháng 11 này. Trong lúc chờ đề nghị mọi người đội ngũ kỹ thuật cứ chạy lại cho tôi một vài cái clip nha, trong lúc chúng ta còn 5-7 phút nữa chúng ta sẽ bắt đầu. Là đây chưa nhỉ? Rồi, xin chào tất cả mọi người, mình là Bình, là chủ tịch của Điểm Nhấn Group, đơn vị điều hành của hệ thống Suan Spa.vn, bệnh viện Suan Center và trường đào tạo về thẩm mỹ Suan Academy. Ngày hôm nay thì mình đến với khóa học này thì mình đã biết anh Đạt khá lâu, chắc cách đây khoảng 5-7 năm khi mà anh Đạt còn làm agency. Đối với OKR thì bên mình hiện tại chưa triển khai nó, nhưng mà đã biết rất khá lâu về nó. Và hiện tại về tầm nhìn 2025 của bên công ty mình thì đang hướng lên trở thành tập đoàn, và mình đang rất là cần những cái sự bứt phá trong quản trị để đảm bảo được câu chuyện là chúng ta phải trở thành tập đoàn trong 2025. Cho nên mình đã tìm đến khóa học này, và cảm nhận của mình từ sáng tới giờ về khóa học này thì thực sự nó là một cái điều rất là hữu ích, rất là gọi là nó cũng là một trong những cái điều mà có thể giúp cho công ty mình tự vận hành một cách rất là tốt. Có thể nếu như triển khai được trong doanh nghiệp của mình thì nó là một cái điều rất là bứt phá trong doanh nghiệp. Và nó có một cái điểm khó khăn của mình đó là hiện tại doanh nghiệp của mình đang là khoảng 600 con người, cho nên đâm ra cái việc triển khai cần rất là mất thời gian và cần phải có độ quyết liệt cực kỳ cao, cho nên nó là một trong những cái điều khó khăn. Nhưng mà nếu như mình quyết liệt và đội ngũ của ngày hôm nay mình đi cùng với vài bạn đồng nghiệp của mình nữa, cho nên nếu như mình mà triển khai được điều này thì thực sự đó là một cái điều gọi là khác biệt cũng như là bứt phá rất là rõ ràng cho doanh nghiệp. Có thể là quý anh chị sẽ có rất là nhiều những cách quản trị khác nhau, nhưng mà OKR thì nó có thể giúp cho quý anh chị giúp cho doanh nghiệp của mình tự động vận hành, và các cá nhân có thể là
thể hiện được sự cam kết của mình đối với những mục tiêu chung của công ty. Cho nên đâm ra là nếu như quý anh chị có cơ hội có thể tham dự hoặc là tìm hiểu thêm về OKR để giúp cho mình có khả năng điều hành được doanh nghiệp của mình một cách tốt hơn, cũng như vận hành nó một cách tự động hóa hơn, và để có thể giúp cho nếu như mình là người sếp hoặc là một người giám đốc thì có thể gọi là chủ động được thời gian hơn. Đội ngũ kỹ thuật cứ cho tôi một vài cái clip trong lúc mà các bạn có thể bảo trợ một chút, cho nên chúng ta sẽ bắt đầu vào khoảng độ 9 giờ 5 phút. OKR, bí mật của tăng trưởng. Một cuốn sách kinh doanh chỉ dẫn hành động được viết dưới dạng một câu chuyện ngụ ngôn. OKR, bí mật của tăng trưởng, lấy trọng tâm là phương pháp OKR, mục tiêu, kết quả then chốt, và truyền tải sinh động phương pháp thực hiện cũng như tình huống áp dụng thông qua câu chuyện khởi nghiệp của Hannah và Jack. Khi cả hai nhận được tối hậu thư từ nhà đầu tư duy nhất, họ nhận ra mình buộc phải áp dụng chiến lược, mục tiêu và kết quả then chốt OKR với sức tập trung triệt để hoàn thành đúng công việc. Liệu Jack và Hannah có thể cứu được công ty khởi nghiệp của họ không? Hay họ sẽ sa lầy vào hàng tá phiền nhiễu và lựa chọn khi cạn kiệt thời gian? Từ chính kinh nghiệm của mình với các công ty nổi đình đám ở thung lũng Silicon, tác giả dạy chúng ta những hiểu biết thực tế về việc thiết lập mục tiêu thông qua câu chuyện kể sinh động. Làm thế nào để các nhà khởi nghiệp có thể truyền cảm hứng cho nhóm để tất cả có thể cùng nhau làm việc, tập trung theo đuổi một mục tiêu đầy thách thức. Làm thế nào để bạn duy trì động lực dù trải qua hết thất bại này đến thất bại khác. Như bạn sẽ thấy trong câu chuyện của Hannah và Jack, để làm được điều này, bạn phải tạo ra bộ khung theo dõi thường xuyên, theo dõi kết quả then chốt, và hơn hết là cho cả nhóm thấy được giá trị của những thất bại. Ở nửa sau của cuốn sách, Watke thêm vào những hiểu biết thực tế cụ thể của cô ấy trong việc áp dụng hệ thống mục tiêu và kết quả then chốt OKR tại nơi làm việc và thách thức bạn có thể phải đối mặt. Bạn đã sẵn sàng để di chuyển đội của bạn sang đúng hướng? Hãy cùng nhau đọc cuốn sách này và tìm hiểu hệ thống ra quyết định tuyệt vời của Watke, giúp tập trung mục tiêu của bạn và tìm kiếm thành công. OKR, bí mật của tăng trưởng là cuốn sách được nhiều người đón nhận. Sách mang đến cho người dùng những trải nghiệm thú vị, mang lại những phút giây thư giãn. Ngoài ra, cuốn sách còn mang đến cho bạn thứ còn quan trọng hơn cả kiến thức, đó là trí tưởng tượng. Rất nhiều cuốn sách đã thay đổi cuộc đời người khác và sẽ có một cuốn sách thay đổi cuộc đời bạn. Hãy tìm ra nó. Cách giết mọi khoảng cách thời gian chống vô nghĩa, giúp cuộc sống của bạn có ý nghĩa hơn. OKR, nguyên lý và thực tiễn. Mọi thứ bạn cần để áp dụng OKR một cách hiệu quả. OKR, nguyên lý và thực tiễn chính là tài liệu hướng dẫn tham khảo chính thức đầu tiên về OKR, một khung tư duy phản biện được thiết kế để giúp các tổ chức tạo ra giá trị thông qua sự tập trung, liên kết và giao tiếp tốt hơn. Cuốn sách được viết bởi 2 nhà tư vấn và nhà nghiên cứu hàng đầu về OKR. Nó giúp cung cấp một nguồn tài liệu tổng hợp cho các tổ chức đang tìm cách định lượng các mục tiêu định tính và đảm bảo mỗi nhóm tập trung nỗ lực để đạt được tiến bộ, có thể đo lường được cho các mục tiêu quan trọng nhất của họ. Bạn sẽ tìm hiểu OKR ra đời như thế nào và cách các công ty hàng đầu sử dụng chúng hàng ngày để giúp các nhóm và nhân viên mở rộng suy nghĩ về xây dựng cấu trúc, thiết lập mục tiêu và đạt được kết quả phản ánh hết tiềm năng của họ. Từ khung cơ bản đến phân tích chi tiết về các phương pháp hay nhất, cuốn sách không chỉ hướng dẫn bạn cách triển khai trong thế giới thực mà còn giúp bạn tận dụng tối đa OKR. OKR giúp nhân viên làm việc cùng nhau, tập trung nỗ lực và thúc đẩy tổ chức phát triển. OKR được sử dụng để xác định ý nghĩa của việc đạt được các mục tiêu rộng rãi, chất lượng và các mệnh lệnh như làm tốt hơn, được chuyển thành các dấu hiệu rõ ràng, có thể đo lường được. Từ sự ra đời của khuôn khổ vào những năm 1980 cho đến khi phổ biến trong môi trường siêu cạnh tranh ngày nay, OKR đã làm cho công việc trở nên hấp dẫn hơn và có các chu kỳ phản hồi thường xuyên, cho phép người lao động thấy được tiến bộ mà họ đạt được trong công việc mỗi ngày. Cuốn sách này chỉ cho bạn mọi thứ bạn cần biết để triển khai OKR một cách hiệu quả. Hiểu biết kiến thức cơ bản về OKR và việc sử dụng chúng hàng ngày. Tìm hiểu cách giành được sự hỗ trợ của ban điều hành rất quan trọng để triển khai thành công. Duy trì một chương trình hiệu quả với các mẹo đánh giá chính. Điều chỉnh khung OKR theo nhu cầu của tổ chức bạn. OKR là nguồn lực chính của bạn để thiết kế, lập kế hoạch, thực hiện nhằm đạt được thành công bền vững trong công việc. OKR, hiểu đúng, làm đúng, cách để áp dụng thành công OKR ngay từ đầu. OKR, mục tiêu phát triển kết quả chính, là phương pháp quản trị mục tiêu mới mẻ đã và đang thu hút được nhiều sự quan tâm từ các doanh nghiệp trên thế giới. Tại Việt Nam, thuật ngữ OKR cũng dần trở nên phổ biến. Nếu bạn là người tìm hiểu về OKR và có rất nhiều câu hỏi trong đầu, thì cuốn sách OKR, hiểu đúng, làm đúng của tác giả Mai Xuân Đạt sẽ là lựa chọn phù hợp.
OKR hiểu đúng làm đúng được tác giả Mai Xuân Đạt ra mắt vào tháng 9 năm 2020 và trong lần xuất bản đầu tiên đã bán được hơn 2.000 cuốn với sự quan tâm rất nhiều từ các nhà quản lý. Cho đến nay, sách đã được tái bản 2 lần với tổng số bản in đạt 7.000 cuốn. Một điểm đặc biệt nữa, đây là cuốn sách đầu tiên về OKR do một tác giả người Việt viết, vì vậy nó sẽ rất phù hợp với các doanh nghiệp Việt Nam. OKR hiểu đúng làm đúng, không đưa ra những quan điểm mới hay cách tiếp cận khác biệt về OKR so với những cuốn sách nổi tiếng trước đó của thế giới. Bạn có thể hiểu đơn giản, đây là cuốn sách thực hành OKR dành cho doanh nghiệp Việt Nam. Bản thân cuốn sách ra đời một cách tình cờ với mục đích tổng hợp các câu hỏi phổ biến mà tác giả thường gặp từ các nhà quản lý Việt Nam trong quá trình anh chia sẻ kiến thức. OKR hiểu đúng làm đúng bao gồm 6 phần lớn nói về câu chuyện của chính tác giả và lồng ghép vào trong đó là những kinh nghiệm thực hiện OKR mà tác giả đã rút ra được trong quá trình nghiên cứu và triển khai cho những công ty của mình. Từ đó giải tỏa thắc mắc về OKR và đưa ra hướng dẫn để giúp cho việc ứng dụng OKR vào doanh nghiệp được dễ dàng hơn. Nếu bạn vẫn còn đang loay hoay để tìm cho mình một phương pháp quản trị phù hợp, chúng tôi nghĩ bạn nên thử tìm hiểu về OKR. Và cuốn sách OKR hiểu đúng làm đúng của tác giả Mai Xuân Đạt là cuốn sách bạn không nên bỏ qua. Không như chúng ta thường nghĩ rằng quản trị nặng nề và mệt mỏi, OKR sẽ mang đến những điều tích cực cho doanh nghiệp và biến lĩnh vực quản trị vốn đau đầu với các CEO trở nên đầy cảm hứng. OKR hiểu đúng làm đúng có thể giúp các nhà lãnh đạo quản lý tìm hiểu cũng như áp dụng thành công phương pháp OKR vào doanh nghiệp của mình để có thể tạo ra một môi trường làm việc có tính liên kết cao, nhân viên chủ động và cam kết với các mục tiêu, cải thiện hiệu suất và đạt được tốc độ phát triển như mong muốn. Ok nhỉ, chúng ta sẽ bắt đầu đây. Đây mọi người, xin chào tất cả các bạn, chúng ta lại gặp với nhau vào một cái buổi tối thứ ba này. Tôi là Nguyễn Cảnh Bình, chủ tịch của Alpha Book. Tôi cũng là viện trưởng và người sáng lập của Viện Đào tạo Lãnh đạo ABG. Hôm nay chúng ta đến với một cái chủ đề OKR với hai diễn giả, anh Mai Xuân Đạt và anh Hoàng Văn Quân. Tôi muốn kể câu chuyện là như thế này. Cái chuỗi những cái buổi mà chúng tôi tổ chức, những cái buổi talk night, talk midnight theo kiểu như thế này thì cũng bắt đầu được mấy tháng nay, bắt đầu từ khi mà Hà Nội lockdown đóng cửa, và chúng tôi thấy rằng là cái không gian trên mạng, cái không gian online mở ra cơ hội rất là tuyệt vời cho chúng ta chia sẻ tri thức, chia sẻ kết nối, chia sẻ tri thức với nhau. Chúng tôi thông thường thì tổ chức 2 cái buổi một tuần vào tối ngày thứ ba về mặt về quản trị và tối ngày thứ bảy về chính trị, xã hội, lịch sử. Chúng tôi đặt ra như vậy. Thế thì ngày hôm nay chúng ta đến với một cái câu chuyện về mặt quản trị mà chắc là khá là đau đầu. Tôi là một cái nhà lãnh đạo, tôi là một doanh nhân, tôi khởi nghiệp cũng gần 20 năm rồi. Thế nhưng mà những cái câu chuyện về KPI, giao nhiệm vụ như thế nào, cách thức như thế nào thì cũng rất là đau đầu, rất là mệt mỏi. Thế thì hôm nay chúng ta đến với 2 khách mời, thực ra là 3 khách mời. Anh Mai Xuân Đạt, anh Hoàng Văn Quân và bác Trần Xuân Hải là một người mà bạn bè tôi mời để mà chúng ta cùng trao đổi cái câu chuyện này. Đây cũng sẽ là cái câu chuyện mà Alpha Book chúng tôi cũng phải học tập. Bản thân tôi nói lại là bản thân tôi là một nhà lãnh đạo, thường tôi không phải là nhà quản lý. Thường là nhà quản lý thì sẽ phải quan tâm đến những cái chỉ số, quan tâm đến cái phương pháp quản trị nhiều hơn. Nhưng tôi cũng muốn hiểu về cái cách thức quản trị như thế nào để có thể chỉ đạo, có thể lựa chọn được cái phương pháp phù hợp đối với doanh nghiệp của mình, với đội ngũ nhân sự của mình. Thế trước tiên là bắt đầu với Đạt. Đạt đây rồi đúng không? Đạt ơi, em bắt đầu từ em. Dạ. Em giới thiệu một chút về mình nhỉ? Em có một vài phút em tự giới thiệu em là ai, vì sao em điều hành quản trị như thế nào, vì sao em đến với OKR. Anh Mai Xuân Đạt là tác giả cuốn sách đằng sau lưng tôi ấy, tức là các bạn nhìn thấy những cái poster mà chúng tôi quảng cáo rồi. Đạt là người viết sách, những quyển sách khác chúng tôi dịch, thế nhưng mà Đạt là người viết sách, một bạn trẻ, một người mà là trẻ thì nghe hơi buồn cười nhưng chắc là trẻ hơn chúng tôi. Bắt đầu mời Đạt. Dạ vâng, em cảm ơn anh Bình. Mọi người nghe thấy rõ không ạ? Ổn Đạt. Tốt. Dạ vâng. Đầu tiên là em xin gửi lời cảm ơn tới anh Bình và tới Alpha Book đã có những cái sự kiện như này để chia sẻ với cộng đồng, và cũng rất là vui khi mà có cho em lên sóng. Em thấy rất là vinh hạnh. Và ngoài ra thì em cũng xin một lần nữa cảm ơn Alpha Book và các bạn trong ban biên tập. Thì
thực ra nếu mà không có mọi người thì chắc là nó cũng không có cái cuốn sách của em. Và sau hơn 1 năm mà sách được xuất bản thì phải nói rằng là cá nhân em thu nhận được rất rất nhiều các cái lợi ích. Thi thoảng lại có một ai đó nhắn tin nói rằng là tôi có đọc sách của ông đấy, nó cũng rất là dễ hiểu, văn của ông cũng rất là hay, kiểu thế. Thì trên thực tế thì cái cuốn đó ấy, mà thôi để em kể để một chút từ đầu, em xin sao đâu, cứ kể đi, chúng ta nên biết những cái thứ như vậy, em cứ tự nhiên. Giới thiệu với anh chị và mọi người thì mình tên là Mai Xuân Đạt. Từ năm 2012 cho đến tận bây giờ mọi người vẫn sẽ hay gọi là Đạt SEO ngon. Đạt SEO ngon. Và 1 năm gần đây thì bắt đầu mình mới thay đổi cái thương hiệu gọi là Đạt OKR. Lý do là năm 2012 thì mình có khởi nghiệp sau một cái thất bại khá là nặng nề, thì có tái khởi nghiệp lần thứ hai vào năm 2012 với cái lĩnh vực là online marketing, mà cụ thể là đi sâu vào cái mảng là Google Marketing. Thì khởi nghiệp nó đơn giản lắm, nó chỉ có 2 anh em thuê một cái văn phòng nhỏ cộng với 2 bạn nhân viên và bắt đầu từ đó đi lên. Thì được cái là cái ngành online marketing ấy thì 10 năm trở lại đây thì có thể nói rằng là không làm gì nhiều thì nó vẫn cứ phát triển. Thế thì mình cũng may mắn là đi vào cái sóng cũng là sóng thứ hai của online marketing Việt Nam. Thì đại loại là cứ mỗi năm nó đều phát triển, nó đều tăng trưởng vài chục %. Và đi cùng với đó là nhân sự cũng tăng. Đầu tiên là 4 người, 5 người. Sau đó đến năm 2013 thì đã là 15 người, là 2014 khoảng 25 người. Đặc biệt là cái đợt 2017, 2018 thì phát triển rất là nhanh. Đến đầu năm 2019 đã 140 người rồi, 140 người. Thế thì hồi xưa ấy, thì mình là học khoa quản trị kinh doanh trường Kinh tế Quốc dân. Nhưng mà nói thực là học được bao nhiêu thì chữ thầy giả thầy, chỉ nhớ mỗi điều thôi là cô giáo nói rằng là nhà quản trị là những người làm việc với những người giỏi hơn mình. Thì cũng cố gắng là đi quy tụ những anh em giỏi về cùng làm ở công ty. Nhưng mà bắt đầu từ năm 2016 là thấy có vấn đề rồi. Có vấn đề, nó tức là mình không nắm được là bây giờ anh em nó đang làm việc là nó đang làm việc bị quá sức hay là đang rảnh. Và khách cứ về thì cũng không biết là giao cho ai. Cái đứa nào mà mình thấy nó hay ấy, mình giao nhiều thì bắt đầu là nó bị overload. Đến lúc mình giao thêm thì nó fail thì mình không dám giao nữa. Thì thậm chí là 2016 ấy, mình lên mạng mình muốn tìm một cái tool mà cuối cùng nó không có nha. Mình muốn tìm một cái tool online làm sao mà nếu mà ai mà đang bận ấy thì bấm nút đỏ, còn ai mà đang rảnh ấy thì bấm nút xanh để biết mình giao việc. Mà lúc đấy mới chỉ có hơn 30 nhân viên thôi là đã cảm thấy ra là mình không nắm được vấn đề rồi. Nhưng mà thị trường nó ngon quá nên là cứ phát triển lên, thì vù một cái là mỗi năm tăng trưởng số lượng nhân sự là cứ gấp rưỡi gấp đôi. Và dần dần là bắt đầu là cảm thấy rằng là mình cảm thấy là sao mình làm việc vất vả đấy mà càng nhiều nhân viên lại càng bận thêm, nghe nó rất là nghịch lý. Đáng ra là nhiều nhân viên thì nó phải rảnh đi. Và nói thực là có những cái đêm ấy là ngồi làm dự án cho khách, và sáng hôm sau là đã phải thuyết trình rồi, và mình là người trực tiếp dẫn dắt dự án thì nhân viên nó ngủ hết rồi. 3 giờ mình vẫn đang ngồi mình làm slide, mà mình ức đến cái mức mà vừa làm vừa khóc. Đàn ông con trai nhưng mà ức muốn ngủ, rất là muốn ngủ, nhưng mà vì sáng mai 8 giờ là đã trình bày với khách rồi, mà không làm xong thì ngủ, mà chẳng may mà ngủ quên đi phát là coi như là xong, vừa làm vừa khóc, rất là ức. Và dần dần đấy bắt đầu là mình có cái tâm lý là mình bắt đầu mình trách móc nhân viên. Mình bảo tại sao mình cố gắng, mình nỗ lực như thế, mình trả lương cho anh em, tạo công ăn việc làm, cuộc sống như thế mà anh em nó có vẻ như là mình cứ vật lộn mình. Thậm chí là đến 2018 ấy là mình còn mở một cái blog, mà ở đây có thể là anh chị nào làm CEO có khi đã từng nhìn thấy cái blog đấy rồi, là một cái fanpage ở trên Facebook, và mình đặt tên cái blog đấy là blog ẩn danh, không ai biết mình quản lý cái blog đấy. Tên blog là tự sự của sếp. Ở công ty có cái điều gì mà mình cảm thấy không hài lòng ấy, trách móc anh em ấy, thì mình đem lên blog đấy là mình kể chuyện. Và mình không ngờ rằng là cái blog đấy nó trở nên khá là nổi tiếng. Đến bây giờ là có 60.000 sếp làm fan ở đấy một cách tự nhiên. Bởi vì sao? Mỗi lần mà mình mắng chửi nhân viên cái gì trên đấy ấy, là y như rằng rất nhiều sếp vào comment và share về tường. Và các sếp khác cứ thế vào like cái page đấy thôi. Và đỉnh điểm là đến cuối 2018 đầu 2019 là mình có, sau khi mà mình đã thử rất nhiều cách, rất nhiều phương pháp Kaizen này nọ các thứ của Nhật,
KPI, nhưng mà thực ra nói là không có chăm đọc sách lắm nên là áp dụng có nửa vời ấy. 2017 cũng áp dụng OKR nhé, đọc của Google thì nó chỉ có 10 trang giấy thôi, áp dụng khoảng nửa năm chả thấy nó có tác dụng gì cả, mình bỏ. Và cũng mời tư vấn, rồi cũng đi tìm hiểu một số cái đơn vị tư vấn, mà có đơn vị tư vấn là 1 tỷ đồng mình thấy cũng hơi căng, nhưng mà cũng có lúc là định xuống tiền đấy. Đó, đại loại là cũng đi tìm nhiều phương thuốc. Đó, rồi anh em trong công ty cũng cố gắng là đỡ đần nhau, nhưng mà cuối cùng là bất lực. Và đỉnh điểm là đến đầu năm 2019 thì khi mà mình đã cảm thấy là không xong rồi, nếu mà mình tiếp tục thì nó sẽ trôi xuống như một tảng như một quả tuyết, và nó sẽ ngày càng khó kiểm soát và nó sẽ vỡ. Mà lần 1 phá sản là đã sợ lắm rồi, cho nên lần 2 mà phá sản là chắc là suy sụp. Thế thì mình mới làm một cái test như này, để xem là liệu mình còn có thể điều hành được công ty không. Mình yêu cầu công ty lúc đấy là 140 người, là yêu cầu các bạn là mình cố tình đưa ra một yêu cầu cực kỳ dễ, là các bạn hãy viết một cái nội dung khoảng nửa trang A4 thôi, nội dung đấy ai cũng viết được nhá, túm lại đưa ra đề bài, chủ yếu là để anh em nó viết được. Đó, và mình yêu cầu là đúng 23 giờ 59 phút của cái ngày này là anh em phải, 1 là nộp bài, 2 là mình làm một cái file online, là ai nộp xong thì vui lòng vào trong cái file đấy tích chữ X và cái tên của mình, tên tuổi là mình đã list ra sẵn rồi. Và kết quả là gì? Đến 0 giờ 1 phút mình vào mình kiểm tra cái file đó thì chỉ thấy 50% nhân viên là tích cái chữ X. Lúc đó là tuyệt vọng rồi. Đấy, mình cũng nhưng mà mình cố gắng, mình bình tĩnh, mình hỏi lại thêm, sáng hôm sau mình hỏi lại thêm nhân viên là tại sao các em không làm, đây là một yêu cầu đơn giản mà lúc trước là tất cả mọi người đã đồng tình cùng làm rồi. Thì lại có đứa vào, thôi chết em quên làm, quên rồi, xong rồi tiếp rồi, thôi chết em làm xong em quên tích. Thì cuối cùng rồi có đứa nó vào nó tích thì nhưng cũng chỉ được 75%. Nên mình ngồi mình ngẫm nghĩ, mình bảo là chỉ một việc cực kỳ đơn giản như này, tất cả anh em nó bảo ok rồi, mà cuối cùng vẫn không hoàn thành, chỉ được 50% hoàn thành được tất cả yêu cầu. 75% đã làm, nhưng mà có 25% đã làm nhưng mà không báo cáo. Thì một việc đơn giản như vậy cũng không thể nào khiến cho 140 anh em làm cho chính xác được. Thì những cái việc khó khăn, những cái ý tưởng, những cái hoài bão thì làm sao mà làm được. Thế mình nhắn cho chị kế toán, mình hỏi là nếu mà bây giờ em đóng cửa hết ấy, thì mình có không chỉ có công ty đó, mình có đôi ba công ty nữa, mấy công ty thì bé đó, nó có 10 mấy người một công ty. Mình bảo chị kế toán là nếu mà bây giờ em dừng hết thì em nợ bao tiền. Thì chị kế toán chị trả lời là nếu bây giờ em đóng cửa hết ngay lập tức thì em rất giàu. Thì lúc đó thì chị, tại vì là mình có một số cái nguồn thu nó tự động, mà bình thường là cứ phải lấy nguồn thu đấy gõ ngược lại các công ty. Thế là mình nhắn vào group công ty, mình bảo là anh không thể điều hành được nữa, anh xin nghỉ. Mà thực ra mình là chủ duy nhất công ty trách nhiệm hữu hạn, xin nghỉ. Thế là mình không đến công ty nữa. Nếu mà ký thì hành chính mang chạy đến nhà mình ký thì mình ký thôi, ký cái gì cũng được, thích ký cái gì cũng được. Chúng ta phải đi nhanh. Đầu tiên là mấy đứa nó tưởng là mình dỗi, là em dỗi anh mình ạ. Nó bảo là thôi anh, có gì đâu anh em lên công ty anh cứ dỗi. Thế là em bảo là không, anh không dỗi chúng mày. Anh chỉ nói nghiêm túc là anh không thể điều hành được nữa. Thôi thì đằng nào không có anh thì công ty nó vẫn chạy, bởi vì có mình cũng không ăn thua mà. Thế không có anh thì công ty vẫn chạy, đây bọn mày cứ làm đi, nếu được tiền ấy thì gửi cho anh, còn nếu không ấy thì đóng cửa công ty. Đó, lúc ấy quyết tâm. 2-3 ngày đầu bọn nó không tin, được 1 tuần bắt đầu không thấy mặt mình trên, bắt đầu bọn nó mới tin, bắt đầu mới xì xào. Đó. Nhưng mà đấy, và rất là nhớ một cái điều đó là đúng cái ngày sinh nhật 35 tuổi, tuổi mụ. Đấy, thì có một câu chuyện vui là hồi bé là mẹ đi bói. Thì chúng ta phải đi nhanh, Đạt, chúng ta phải đi nhanh. Vâng, em xong rồi đây, em xong rồi. Hồi bé mẹ đi bói thì bảo là 35 tuổi thằng này giàu, còn trước đó là không được. Giàu thật đấy. Và đúng lúc đó là em đọc được những cái cuốn sách cần đọc, và đặc biệt là cuốn Quốc Ru. Đấy. Và nó nói một cái là về cơ bản con người là tốt, nếu mà gia nhập tổ chức của ông mà nó tệ ấy, là do ông. Thế là em vớ lấy sách, em đọc ngấu nghiến mấy cuốn sách, và cuối cùng em hiểu về OKR. Lúc đó là em đến công ty và bắt đầu làm OKR. Thì nửa năm sau là bắt đầu là nó ok, mọi chuyện nó vào guồng và em rảnh. Rồi đến 2020 thì tập trung chia sẻ, và Alpha Book bảo là viết câu chuyện, kể lại mấy cái chuyện đó đi, thì em viết.
viết xong rồi thấy mọi người ủng hộ quá, thế là liều mình là khởi nghiệp lần 3. Bây giờ là đi mở công ty chỉ có 6-7 nhân viên thôi, và làm cái nghề là chia sẻ huấn luyện về OKR. Đấy. Và nó rất là Ok. tình cờ. Và cảm ơn Đạt. Câu chuyện các bạn có thể biết thêm những câu chuyện đấy về Đạt, giống như cái blog mà Đạt chia sẻ cũng như là về cuốn sách. Bây giờ chúng ta gặp đến hai vị khách mời ngày hôm nay. Tôi đề nghị anh Hoàng Văn Quân, anh giới thiệu một vài phút về bản thân mình. Thưa với các bạn, anh Quân là một doanh nhân hơn tôi 1 tuổi. Anh Quân sinh năm 71 và đang kinh doanh tại Lào, tại Viêng Chăn, tại Lào. Được anh Mai Xuân Đạt mời. Anh Quân, anh giới thiệu một chút về bản thân anh kinh doanh cái gì ở Lào, anh sang Lào khi nào và vì sao anh lại có mặt ở đây, vì sao anh liên quan đến Okia. Mời anh Quân. Vâng, cảm ơn anh Bình đã giới thiệu. Cảm ơn thầy Đạt đã cho cơ hội là để trình bày hôm nay. Đúng là mình thì chưa bao giờ tham gia cái diễn đàn nó lớn như thế này, tới 300 người. Trước đây thì cũng có trình bày trong cái nhóm nhỏ nhỏ, nhưng mấy anh em như trong hội này kia thôi. Thế là lần này là cái lần đầu tiên được tham gia một diễn đàn khá lớn nên cũng hơi run. Nhất là cũng xin cảm ơn thầy Đạt. Xin lỗi là mình là mặc dù lớn tuổi nhưng mà vì đã học với thầy Đạt đấy, nên là vẫn gọi là thầy. Thì đã có cơ hội để mình tham gia trong cái diễn đàn hôm nay. Thì mình là người hiện tại thì là đã mang quốc tịch Lào rồi, là người Việt, người Lào gốc Việt. Anh chắc là người Thanh Hóa nhờ, gốc người Thanh Hóa sang. Và tên Lào của mình là tên là Khun Khăm Suvannalat. Thì mình đã sang Lào từ năm 2003, cũng khá lâu rồi. Và ra trường thì là tốt nghiệp là đại học ra trường thì vào Sài Gòn làm 7 năm. Thì sau đó cũng theo một cái công ty liên doanh của Lào Việt, họ có một nhà máy bên này, thì mình có sang làm cho họ 5 năm. Thì sau khi ra làm 5 năm rồi ấy, thì cũng thấy là yêu Lào, có cũng nhiều bạn bè ở đây, cho nên là các bạn bè mới rủ nhau là thôi ở lại đi, đừng về nữa. Thì mình mới ra lập công ty đầu tiên là mình là công ty dược phẩm NNC. Mình làm cho công ty kinh doanh ở Lào thì nó hoạt động về ngành dược. Thì công ty được thành lập năm 2008. Thì đến năm 2012 thì bắt đầu mình lập thêm một công ty nữa là công ty Sài Gòn Viêng Chăn. Công ty đầu tiên thì chuyên kinh doanh về y dược, về sản phẩm về dược và thực phẩm chức năng và vật tư tiêu hao các thứ. Thì công ty thứ hai thì chuyên kinh doanh về hàng tiêu dùng, tiếp thị phân phối hàng tiêu dùng. Và năm vừa rồi ấy, năm nay chứ, đầu năm nay thì mấy anh em là rủ nhau lập thêm một cái công ty trách nhiệm hữu hạn VMart. Chúng ta dự kiến sẽ xây dựng một cái chuỗi siêu thị chuyên bán hàng Việt Nam tại Lào. Thì ngoài ra mình cũng có vốn vào một công ty vận chuyển và shipping Lào ASEAN. Thì như công ty NC Pharma thì ở Lào thì cũng có một chút tiếng tăm một chút. Nhưng mà nói chung so với Việt Nam thì cũng đây chỉ là công ty vừa và nhỏ thôi, vì thị trường Lào thì như các chị thấy nó khá bé. Vâng, vì sao anh đến với cả Okia? Anh gặp anh Đạt như thế nào mà anh thấy hữu ích gì? Về Okia thì để mình nói nhanh chứ không đi theo trình tự. Vì là mình trong quá trình quản lý ấy, thì cũng qua 13 năm mình sưu tập các cái quản trị, các mô hình quản trị để áp dụng vào công ty. Thì công ty nó phát triển từ nhỏ đến lớn, thì đến cái lúc mà khoảng 50 người đấy thì bắt đầu phải chú ý đến cái việc mà tìm cái mô hình quản trị nó phù hợp. Thì mấy thời gian đầu thì mình cũng có nghiên cứu một số cái mô hình, như là mô hình quản lý về cái công việc, về thời gian, về kế hoạch làm việc. Nhưng bắt đầu từ năm 2017 ấy, là chú ý và nghiên cứu sâu về cái BSC và KPI. Nhưng mà cái đầu tiên là do mình tự nghiên cứu thôi, cho nên là lập ra một nhóm tự nghiên cứu, sau đó áp dụng vào công ty, nhưng mà nó cũng không được triệt để. Nên đến tháng 6 năm 2019 ấy, thì mình mới thuê công ty tư vấn ở Việt Nam luôn. Thì họ sang họ tư vấn hoạch định chiến lược 5 năm cho công ty và xây dựng cái KPI.
xây dựng cái KPI để áp dụng cái việc mà quản trị cái chiến lược đấy. Thì mình bắt đầu áp dụng cái KPI vào cuối năm 2019, từ cuối năm 2019. Thì sau một thời gian áp dụng KPI ấy, thì nó cũng khá tốt đấy. Nó mang nâng cái hiệu suất lên khá tốt, nhất là bộ phận kinh doanh, cái việc mà tăng trưởng doanh số nó lên khá tốt. Nhưng mà một số bộ phận như là middle và bộ phận back office ấy, như bộ phận marketing hoặc là nhân sự, kế toán ấy, thì cái việc xây dựng các cái chỉ tiêu KPI nó khá khó. Cho nên là trong công ty mà cứ bộ phận thì có, bộ phận thì không, nó dẫn đến là các anh em nó cũng không vui vẻ đấy. Thì đấy thì cũng tình cờ trong cái tháng 6 năm nay thì mình có, sau khi nghe cái buổi mà cái review cái cuốn sách Làm Điều Quan Trọng và cái OKR Hiểu Đúng Làm Đúng của thầy Mai Xuân Đạt, thì sau khi nghe cái buổi review ấy thôi thì mình thấy là cái tư tưởng quản trị theo OKR nó rất phù hợp với, trước hết là phù hợp với bản thân mình và cũng phù hợp với công ty. Cho nên là sau đấy là mình đã tìm cách liên lạc với thầy Đạt và công ty của thầy để đề nghị là tư vấn trong về áp dụng triển khai vào công ty. Thì đến nay thì công ty áp dụng chu kỳ đầu tiên là chu kỳ vào quý 3 năm nay. Nhưng mà do là cái tháng 10 vừa rồi đó mình có chạy một cái OKR vượt khó đấy, cho nên là hiện tại đã vào chu kỳ thứ 3 là đang OKR tháng 11 tháng 12. Đấy. Thì đấy là cái quá trình mà mình xin giới thiệu về mình và quá trình mình đến với OKR. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn anh Quân. Tiếp theo tôi muốn mời anh Hải giới thiệu một chút về bản thân mình. Tôi tin rằng là rất nhiều bạn đây biết anh Hải. Câu chuyện anh Hải và Okia. Anh Hải, anh cho một vài, bởi vì anh chắc là rất thông thạo rồi, thì cũng xin mời anh Hải, anh giới thiệu một chút về mình ạ. Xin chào mọi người, tôi là Trần Xuân Hải, tôi sinh năm 1970, năm nay là 51 tuổi. Thì tôi làm việc ở nhiều công ty, làm nhiều dự án, nhiều công ty, có thành công, có thất bại. Thì cái điều tôi quan tâm nhiều nhất từ xưa đến giờ, từ lúc tôi còn bé, cỡ mười mấy tuổi, là cái cách để cải thiện, cái cách để làm tốt hơn. Thì cái làm sao để sáng tạo, làm sao để thiết kế ra một cái cách làm mới để chúng ta sống một cách hạnh phúc hơn. Thì tôi nhận ra được vào năm 2009, tức là cách đây 12 năm, là tôi nhận ra được là chúng ta hình dung phần lớn những cái điều chúng ta hình dung về thế giới, về cái cách chúng ta làm là gây hại hơn là làm ra điều tốt. Nó dẫn đến cái chuyện giống như anh Đạt vừa chia sẻ rất là chính xác, tức là sếp mà rất là khó chịu, sếp rất là mệt, nó có gì đó nó rất là sai đang diễn ra, nhưng mà chúng ta không nhận ra sai ở đâu. Thì năm 2009 thì tôi nhận ra sai ở đâu. Thì nó bây giờ thì tôi hiểu hơn cách đây 12 năm rất là nhiều. Thì cách đây 12 năm thì chẳng ai ở trên thế giới này, rất hiếm người biết đến OKR. Đó, OKR là một cái hướng đi mới, một cái cách nghĩ mới về thế giới, về một cái cách nghĩ mới về công việc, cách làm mới. Nó một loạt cái thứ mới mà chúng ta không được biết. Và khi mà giống như cái cuốn Làm Điều Quan Trọng của John Doerr, cuốn OKR của anh Đạt, hay là cái cuốn tham gia dịch cuốn OKR Nguyên lý và thực tiễn của Niven và Lamotte, thì cái then chốt là tất cả những cái đó là những cái góc nhìn về một cái cách làm mới, một cái cách tư duy mới về cuộc sống. Là chúng ta chọn cái gì để làm, chúng ta chọn tạo ra cái kết quả nó như thế nào, và chúng ta chọn là cái cách làm như thế nào để đạt được cái kết quả đó. Thế thì đơn giản mọi thứ là đưa đến cái cuối cùng là hạnh phúc, là chúng ta vui với những cái kết quả chúng ta làm ra, chúng ta thấy nó có ý nghĩa, chúng ta thấy chúng ta tiến bộ khi chúng ta làm, và chúng ta đóng góp được cho đồng đội của mình. Giống như anh Đạt nói lúc nãy, mọi người về cơ bản là tốt, nhưng chúng ta không hội tụ được cái sức mạnh đó. Và cái cuốn của John Doerr hay là cuốn Work Rules của Laszlo Bock là giúp cho chúng ta định hình lại cái cách tư duy mới. Anh Đạt diễn giải lại cái đó theo cái ngôn ngữ mà người Việt có thể hiểu được dễ hơn là các cái tác giả bên nước ngoài, nhưng mà tất cả mọi thứ đều hướng đến điều tốt đẹp. Đó.
Thì tôi tóm tắt lại cái mà chúng tôi đang làm hiện nay á, là huấn luyện thiết kế doanh nghiệp hạnh phúc. Bốn chữ: huấn luyện thiết kế doanh nghiệp hạnh phúc. Thì trong đó cái chuyện OKR là chuyện đương nhiên phải làm. Đó, tôi xin hết. Ok. Thưa quý các bạn, hôm nay chúng ta đã có 330 người, khoảng 330 người, chúng tôi cũng 350 người. Chào mừng các bạn. Nội dung hôm nay như này: thứ nhất là tiếp theo chúng ta sẽ nghe Mai Xuân Đạt thuyết trình. Chúng ta sẽ nghe đâu đó vào khoảng độ 20-30 phút, cho là 30 phút. Và sau đó thì chúng ta sẽ tập trung chính vào câu chuyện về thảo luận. Chúng tôi cũng nhận được một số các cái câu hỏi, 15 câu hỏi ở đây. Tất nhiên các bạn có thể đặt thêm câu hỏi với Đạt. Chúng ta không cần chờ đợi lâu, mời Đạt nha. Chúng ta sẽ bắt đầu với phần thuyết trình của Đạt. Các bạn có thể ghi chú lại những câu hỏi, những vấn đề, có thể chat đây, chắc là chúng ta cũng không bị phân tán lắm. Còn nếu không thì các bạn có thể gửi cho ban tổ chức, gửi cho chúng tôi, hoặc là bình luận, comment trong cái quá trình mà Đạt thuyết trình. Mời Đạt. Dạ vâng ạ, em cảm ơn các anh. Em rất thích cái đoạn tóm tắt của anh Hải. Cái mà em mong cầu cũng là làm việc là phải vui. Em có một cái câu là muốn hạnh phúc 1 giờ thì đọc một cuốn sách, muốn hạnh phúc 1 ngày đi du lịch, và muốn hạnh phúc 1 đời phải làm việc mình thích. Cho nên làm mà em không happy là em sẵn sàng là em bỏ ấy. Cho nên là em đi tìm kiếm cái hạnh phúc trong công việc. Ok, chia sẻ với Đạt với cả anh Hải với mọi người tôi hay vui thôi. Chúng tôi muốn tổ chức những cái buổi Midnight Talk rất là vui vẻ, cởi mở. Như hôm nay tôi hay đùa với Đạt với bác Hải ấy. Ông Đạt thì có nhiệm vụ là trong vòng 1 tiếng, 2 tiếng thuyết trình đấy cho ông Bình với ông Hải, tất nhiên với các bạn nghe. Nếu mà thuyết trình mà không được ấy, thì Đạt lên nửa. Vì là mẹ 1 tiếng, 2 tiếng mà mẹ giải thích không được cái việc này, không thuyết phục được anh Bình với mọi người là áp dụng ứng dụng ấy thì đứt, thì xuống ngược. Nhưng mà ông Đạt thì ông ấy bảo là mẹ em mà giải thích cho ông Bình với cả ông Hải mà 2 tiếng không hiểu thì mẹ các anh rốt lắm, các anh cũng phải xuống nước. Ok, mời Đạt nó vui. Rồi, vâng, ok. Phong cách của em là em sẽ bắn rap nha mọi người nhé. Em là thích rap. 36 tuổi nhưng mà em vẫn nghe rap suốt ngày, cho nên mọi người chịu khó nhé. Slide này thì em sẽ gửi lại cho ban tổ chức. Chủ đề của buổi hôm nay là OKR, hiểu đúng làm đúng. Thì em cũng có nhận được một câu hỏi là thế tại sao lại là thế nào gọi là hiểu đúng, lấy căn cứ ở đâu? Thì em xin phép là trong cái phần này em cũng sẽ chia sẻ và trích dẫn cũng rất là nhiều những cái mà em học hỏi được từ những cuốn sách. Và đặc biệt em nói thật, em cái này không phải là được lên sóng mà em khen đâu, cứ cuốn nào mà em thấy ưng nhất thì dở ra thì lại là Alpha Book. Rất nhiều chứ không phải là ít đâu. Hình như là Alpha Book có một mô típ chọn sách như nào đó mà em cảm thấy là match với cả cái tư duy của em. Thì hiểu đúng ở đây là gì? Là về cơ bản ấy, tại sao em lại viết cái cuốn sách Hiểu Đúng Làm Đúng? Bởi vì khi em bắt đầu chia sẻ về OKR ấy thì mọi người hỏi nhiều lắm. Nhưng mà em thấy cho mọi người hỏi những cái câu mà từ 2017 em làm OKR sai ấy, sau đó em đi tìm hiểu thì em đã trả lời được rồi. Mà gặp nhiều câu hỏi như thế quá, em bảo là thế có rất nhiều người ở Việt Nam mình đang loay hoay cũng là câu hỏi, nhưng mà đâu phải là ai cũng gặp nhau như kiểu mình đâu. Thế thôi mình viết một cuốn sách đi. Lúc Alpha Book nó bảo viết sách, em không biết là viết cái gì, nhưng mà sau đó em bảo thôi thì mọi người hỏi một số câu ấy nó lặp đi lặp lại, thì để mình viết cái sách là để trả lời mấy câu đó cho nó nhanh. Thì chủ đề nó hiểu đúng làm đúng. Thì trước này là em hiểu sai làm sai, thì đến lúc mà hiểu đúng làm đúng thì mới được. Thì 1 phút chia sẻ là bên mình ấy là cho phép xưng là mình nhé. 36 tuổi. Mình thì sau khi mà thấy OKR nó hay quá, mê quá, nó khiến cho mình hạnh phúc hơn, mà công việc thì nó cũng hiệu quả hơn. Xin khoe với mọi người là trong 2 năm Covid thì cái công ty SEO Ngon thì bây giờ không điều hành nữa, nó vẫn tăng trưởng được gấp đôi. Mà với nhân sự thì chỉ còn có 80 người thôi. Hồi xưa 140 người nhưng mà làm nó không bằng bây giờ. Thế thì rất muốn chia sẻ điều này với mọi người, và cũng bắt chước mấy ông Tây ấy. Mấy ông Tây là mình chỉ cần ngồi Việt Nam thôi, mình search cái gì các ông ấy cũng trả lời cho hết, mà trả lời rất là cặn kẽ. Thế thì bên mình là John Capital. John là tên của ông John Doerr ấy. Bây giờ thần tượng ông treo ảnh ông trong nhà luôn, dù ông ấy vẫn còn ấy, ông chưa mất. Thì có rất nhiều thứ mà trong vòng 1 năm qua bên John Capital mình là xây dựng ở trên môi trường online, từ website đến blog đến YouTube đến kênh podcast. Túm lại là ai mà yêu thích OKR ấy thì join vào cái website là OKR, nó có chữ S nhé, okrs.vn.
thì có thể đọc rất nhiều thứ về OKR. Một năm nay sản xuất rất là nhiều, thì bên mình gọi nó là một cái hệ sinh thái chia sẻ kiến thức về OKR. Thì ngoài cái việc mà mình coach doanh nghiệp ra thì về cơ bản mọi người muốn cái gì về OKR thì bên Zone Capital là có hết một cái hệ sinh thái luôn. Đó. Thế thì sẽ tua nhanh một cái OKR nó là cái gì. Thì anh Bình với anh Hải cũng giới thiệu sơ qua, thì đây cũng chắc là sẽ tóm tắt. Thì về theo những cái tìm hiểu của mình về cái thế giới quản trị ấy, thì mình hồi xưa mình học quản trị xong nhưng mà cũng không biết là nên bắt đầu từ đâu. Các cái thuật ngữ nó nhiều quá, nhưng về sau này ấy, khi mà tìm hiểu một thời gian và tổng kết lại ấy, thì mình có nhận ra như này, là con người nó có ba cái thời kỳ quản trị. Cái thời kỳ mà mông muội, không phải mông muội, cái thời kỳ mà kiểu vua chúa hoặc là tướng lĩnh với cả quân lính ấy, thì là manage by order, tức là quản trị bằng mệnh lệnh. Đó. Order based management. Đó. Mình viết tắt là MBO, có chữ R để nó phân biệt với cái thằng manage by objective về sau này. Thế thì tuy nhiên ấy, đến cái thời kỳ cách mạng công nghiệp ấy, thì một số ông chủ thấy rằng là người làm nó kém quá. Thế bây giờ mà bảo nó làm một cái xe ngựa thì nó làm rất là lâu. Thôi bây giờ tao chế ra một cái dây chuyền xe ngựa, thì các người làm ấy chỉ cần đứng vào các vị trí nhất định rồi vặn con ốc thôi là xong. Thì hồi xưa chúng ta xem cái phim Hề Sắc Lô ấy, là ông ấy vào trong nhà máy, ông cứ đứng ông vặn ốc như thế, chả có nhiệm vụ gì khác cả. Một ngày vặn được bao nhiêu con ốc thì đi về lấy một cái bánh mì và mấy cái xi linh. Thì đấy là cái thời kỳ mà đầu những năm 1900. Và điển hình đó là hãng xe Ford. Họ có thể sản xuất một cái xe mà từ lúc mà đào cái khoáng chất lên cho đến lúc mà cái khoáng chất đấy nằm trong một cái chiếc xe hoàn chỉnh, nó mất có 72 giờ đồng hồ. Đấy là những năm 1900 đầu tiên. Thì lúc đó nó là loài người chuyển qua cái hình thái là quản trị bằng quy trình, managed by process. Tuy nhiên ấy, đến giữa thế kỷ trước ấy, thì có một ông tên là Peter Drucker. Thì ông này nói rằng là con người rất là quan trọng, là một trong những nguồn lực quan trọng của doanh nghiệp. Nếu mà sử dụng con người như là những cái người vặn ốc như thế thì rất là lãng phí, và phải tôn trọng, phải yêu quý và phải tin tưởng con người. Thì ông ta mới đề xuất là cái thuật ngữ là manage by objective trong một cái bài báo. Cho đến tận năm 1967 thì ông ta mới viết một cuốn sách, và lúc đó là về cơ bản là từ đó về sau ấy, từ SMART, mục tiêu SMART này, KPI này, Balance Scorecard này, rồi 4DX này, OGSM này, thì nó theo cái tư tưởng của ông Peter Drucker. Ông này thì được coi là ông tổ của ngành quản trị hiện đại, và ông này mất rồi. Đó. Thì đấy là cái lịch sử về, theo mình tìm hiểu được, là lịch sử về cái ngành quản trị mệnh lệnh này, quản trị quy trình và quản trị mục tiêu. Và quản trị mục tiêu đặc biệt nhé, mọi người nhớ này, quản trị mục tiêu nó dựa trên cái việc là coi trọng nguồn lực con người, và về sau này ấy, những cái năm mà 2000 trở về đây ấy, đó là tin tưởng và như anh Hải nói là yêu thương con người. Đó. Thì năm 1968 67 thì ông Peter Drucker viết sách, thì 1969 70 là hãng Intel là họ đã áp dụng rồi. Và một trong ba cái nhà sáng lập ra hãng Intel, ông là Andy Grove, thì ông ấy đã biến đổi cái MBO của Peter Drucker theo kiểu của Intel, và ông ta đặt tên là MBO, tức là Managed by Objective theo kiểu của Intel. Nhưng mà thế giới cũng không ai biết về cái chuyện này cả. Cho đến năm 1983 thì ông ta xuất bản cuốn sách là High Output Management. Cuốn này thì cũng được Alpha Book chuẩn bị xuất bản ra tiếng Việt, và mình chỉ đợi Alpha Book xuất bản là mình sẽ tặng cho tất cả những người quản lý, từ trưởng phòng cho đến giám đốc mà mình yêu quý, bởi vì cái cuốn này nó quá là hay, và nó vẫn là cuốn gối đầu giường của những nhà quản lý của thung lũng Silicon cho đến tận bây giờ. Và Andrew Grove ấy chính là một trong những người sáng lập ra cái thung lũng Silicon. Tuy nhiên thì đọc cuốn này ấy, thì người ta vẫn chưa nhìn thấy cái chữ OKR, cho đến tận khi mà Google nói rằng là họ dùng OKR đấy, và nhờ OKR nên là họ tăng trưởng rất là nhanh. Thì mọi người bắt đầu tò mò và mọi người tìm hiểu, nhưng mà phải cho đến khi cuốn Measure What Matters nó ra đời năm 2015-16 gì đó, và mọi người mới biết đến cái ông John Doerr này. Thì John Doerr này là học trò của Andrew Grove, và năm 1999 là ông ta và cái công ty của ông ta là Perkins, ông đầu tư vào Google. Đây là cái công ty đầu tư đầu tiên vào Google năm 1999, khi đó Google mới có 30 người thôi. Tên nó là Measure What Matters. Trước đó thì Google đã chia sẻ về OKR rồi. Cuốn sách Bí mật của tăng trưởng do Alpha Book phát hành ấy là cũng là do người của Google sau khi đi làm ở những chỗ khác, cô ấy viết ra cuốn sách đó, thì mọi người cũng mường tượng rồi. Nhưng thực sự thế giới chỉ hiểu về Measure What Matters khi mà cuốn này nó ra đời, và cho đến tận năm 2018-19 thì bắt đầu Việt Nam mới có, thì bắt đầu mọi người mới hiểu hơn. Và đến bây giờ ấy thì OKR nó quá nổi tiếng, bởi vì nó cũng là thiên thời địa lợi nữa.
ở chỗ là OKR nó rất là linh động, nên là những công ty sử dụng OKR ấy, họ lại sống rất khỏe trong 2 cái năm Covid vừa rồi. Và nếu mà ai lên Google Trend để tìm kiếm ấy, sẽ thấy rằng là trong 2 năm vừa rồi toàn dân trên thế giới chứ không phải mỗi Việt Nam đi tìm hiểu về OKR. Và vào lúc này chỉ sau 3 năm thôi, 2017 mình search trên mạng ấy, đã không có kiến thức về OKR để đọc. Nhưng bây giờ mọi người search bằng tiếng Anh ấy thì Tây tàu cực kỳ là nhiều, cực kỳ là nhiều. Và ngoài cái việc đọc Measure What Matter này, mình đi lùng sục hết những ông Tây tàu kia để mình đọc, thì bắt đầu mới hiểu hồi xưa là mình làm OKR là nó bị sai. Đó, hồi 2017 ấy. Thế thì OKR nó là cái gì? Thì mọi người có thể quan sát cái hình vẽ bên trái trước. Tức là trong cái cuốn, trong cái bài viết ở trên blog của ông John Doerr, nó không có ở trong cuốn sách, thì ông ta nói rằng là cái cách nghĩ của Andrew Grove về mục tiêu là như nào. Cái chữ X là mục tiêu, còn start là cái điểm đi. Thì Andrew Grove ông nói như này, là nếu chúng ta định đi đến sân bay ấy, và chúng ta nghĩ rằng là phải đi qua 3 quãng đường, có 2 điểm mốc là 2 cái màu đỏ, mỗi cái đoạn đường đi hết khoảng 10 phút, thì chúng ta có mục tiêu là cái chữ X là cái sân bay, thì chúng ta phải tracking, chúng ta phải đo lường xem là chúng ta đang có tiến tới đích một cách đúng cái thời hạn hay không. Thì giả sử chúng ta đi hết cái quãng đường thứ nhất ấy mà 12 phút rồi vẫn chưa đến cái mốc đỏ đầu tiên ấy, thì có nghĩa là hoặc chúng ta đi chậm hoặc là chúng ta đi sai đường, chúng ta phải dừng lại và kiểm tra ngay lập tức. Thì cái quan điểm của ông Andrew Grove là nếu mà nhân viên của ông ấy nhận một cái mục tiêu thì phải trình bày thêm cho ông ấy là cái kết quả chính, tức là những cái mốc mà các bạn nhân viên đó định làm để đạt được mục tiêu là gì, thì ông ta sẽ hỗ trợ, hướng dẫn, phản hồi, ghi nhận thêm để nhân viên đạt được cái mục tiêu đó. Thì ông ta mới đưa ra khái niệm là objective, tức là mục tiêu đơn giản là những gì mà bạn cần đạt được, không hơn không kém. Bạn cần đạt được chứ không phải là sếp giao cho bạn nhé. Cái tư duy của OKR là mục tiêu là của bạn, bạn tạo ra dựa trên sự giúp đỡ của tất cả những người xung quanh. Đó. Và key result, và mình hay dịch nó là kết quả chính. Chúng ta có thể tìm thấy ở những cái ngôn ngữ khác là kết quả then chốt hoặc là kết quả trọng yếu. Thì nếu objective là what, là điều bạn muốn đạt được, thì key result là how. Tuy nhiên cái chữ how này khi dịch ra tiếng Việt ấy, nó gây nhầm lẫn khá nhiều. Nên là chúng ta hay nghĩ rằng how tức là cách để làm, nhưng mà không phải. Cái khái niệm key result thực sự mà nói chỉ đến khi nào mọi người viết ra thôi, và viết vài lần thì mọi người mới hiểu nó. Nhưng ở đây mình sẽ tạm thời mình định nghĩa theo cách của ông John Doerr, đó là gì? Key result là kết quả chính, là thước đo và cột mốc milestone, cho biết cách bạn biết mình đã hoàn thành mục tiêu hay là chưa. Về cơ bản mọi người tạm thời đừng cố hiểu cái này. Xem một cái ví dụ thực tế nhé. Đây là một cái mục tiêu của công ty mình, đó là gì? Ra mắt những thay đổi siêu xịn của hệ sinh thái OKR. Với OKR thì cái mục tiêu phát biểu nó phải cảm hứng một tí, nên đôi khi là hơi thơ văn ở trên cái mục tiêu. Thì kết quả chính để ra mắt một cái thay đổi siêu xịn của hệ sinh thái ấy, thì cái quý này bọn mình xác định có 5 cái kết quả bọn mình cần đạt được. Một là ra mắt cái 5 cái bộ tài liệu. Thứ hai là phiên bản website mới mãn nhãn hoàn thành trước ngày 30 tháng 6, rồi giới thiệu tới cộng đồng một cái trang web trước ngày mùng 10 tháng 5, rồi ra mắt 3 kênh podcast, rồi tối ưu hoàn hảo 20 bài viết. Thì đại loại ấy, cái này mọi người không cần biết là đúng hay sai nhé. Lý do là sao? OKR là thuộc về cá nhân mỗi người, cho nên là chỉ có người tạo ra nó mới biết là nó đúng hay sai mà thôi. Cho nên là chúng ta chỉ cần hiểu cái cấu trúc là gì. Mục tiêu nó đi kèm với các cái mốc để mình đo xem là mình đang thực hiện mục tiêu tốt, hay là đang đi chệch hướng đây, hay là đang bị chậm. Thì một cái định nghĩa đầy đủ về OKR ấy của ông John Doerr trên website của ông ấy là gì? Cái này trong sách không có. Bản thân cũng rất là cũng có một cái rất hay nhé, là cái web của ông John Doerr nó là whatmatter.com. Thì nếu mà ai mà lên đấy thường xuyên ấy sẽ thấy là họ sửa nội dung thường xuyên. Lúc mới ra mắt thì cái định nghĩa nó không như này đâu, về sau ông sửa thêm. Đại loại là kiểu như là mình cảm tưởng là ông ấy cũng không có care lắm đến chuyện là dạy cái môn này, đào tạo cái môn này hay chia sẻ môn này, nhưng bởi mọi người quan tâm quá nên là các ông ấy làm cái chia sẻ. Thì lúc chia sẻ các ông ấy cũng nghĩ thêm, cho nên là đọc cái cuốn của ông ấy thì cái cuốn Measure What Matter lại phải đọc thêm cái khác nhé. Nhiều người đọc Measure What Matter thì nên đọc thêm những cái khác để tìm hiểu thêm cái tư tưởng của John Doerr. Vì Measure What Matter bản thân 5 năm trước, 6 năm trước nó cũng không thực sự là đầy đủ. Thì trong cái định nghĩa này ấy thì mình đọc nhanh và mình sẽ có 3 cái ý chính mà mọi người cần để ý. Đây là công cụ hợp tác thiết lập mục tiêu. Cái chữ này cực kỳ hay. Hồi xưa mình ấy cứ nghĩ là mình là giám đốc là mình phải có trách nhiệm lập ra tất cả mọi thứ và quyết định tất cả mọi thứ, chỉ ra tất cả đường hướng. Nhưng mà nói thực ấy, chỉ đến mỗi khi mà ký vào cái tờ hóa đơn hoặc là một tờ hợp đồng ấy, kể cả làm doanh nghiệp 5-7 năm rồi, mình vẫn phải bảo hình như mình là một giám đốc thật. Tức là chỉ khi mình đặt bút ký mình mới có cảm giác mình là giám đốc thôi. Chứ còn mình rất là hoang mang trong cái cương vị giám đốc, bởi vì là mình không biết là
cái thứ mình đưa ra nó có đúng hay không, mình đang lèo lái anh em đúng hay không. Nhưng đối với OKR ấy là mục tiêu của công ty hay của bất cứ ai ấy, không, người đó không phải đơn độc tạo ra. Đó. Ông John Doerr và ông Andrew ông bảo là mục tiêu ấy của công ty nó lên dưới lên trên xuống chéo sang, mọi người hợp tác để tạo ra mục tiêu. Kể cả người đứng đầu ấy cũng không cần phải là một mình tạo ra mục tiêu. Khi mà mình áp dụng OKR thì có một cái hay là tất cả mục tiêu của mình từng quý ấy là mình cũng cùng với cả công ty bàn, sau đó là mấy anh em core team ngồi bàn, mình gần như là mình chỉ là người cuối cùng là gật để lắc thôi. Tự dưng là mọi thứ nó thoải mái đi rất là nhiều, không còn cái áp lực của người đứng đầu nữa. Đó. Mà mình thấy rằng là để anh em nó cùng lập ấy nó hay, chứ mình tự lập nhiều khi là nó không đúng. Cái thứ hai này là OKR ấy nó giúp cho công ty hoặc là cá nhân, nó có thể áp dụng ở cấp độ cá nhân, nhiều vận động viên Olympic cũng dùng OKR nhé. Nó giúp chúng ta đạt được những mục tiêu thách thức và tham vọng. Và nếu mình không nhầm, ở đây có rất nhiều anh chị là có kinh nghiệm sâu về quản trị, về cả nghiên cứu nữa, thì lát nữa trao đổi thì mình muốn confirm lại là mình đọc về các cái nguyên lý quản trị, về các cái kiểu quản trị, thì có vẻ như riêng OKR là nó nhắc đến cái chữ mục tiêu thách thức và tham vọng. Tức là với OKR ấy là luôn phải tiến bộ, hàng quý phải tiến bộ, không bao giờ có chuyện đi đều, không thích đi đều. Những người làm OKR là những người thích tiến lên. Đó. Thích đi tiến lên chứ không phải không thích đánh tiến lên nhé. Đó. Rồi một cái từ nữa được nhắc đến 2 lần trong cái định nghĩa này, đó là gì? Tất cả này, từ mục tiêu cho đến kết quả chính phải đo lường được. Một cái điểm sai lầm của những người mà nghe đâu đó về OKR nghĩ rằng nó cảm hứng ấy, xong rồi nói rằng là OKR là cảm hứng còn KPI là đo lường, là hoàn toàn sai. Andy Grove và John Doerr đều nói những cái câu mà để chứng minh rằng các ông là những người bị nghiện đo lường. Và chúng ta phải nhớ là Intel nhé, Intel là một công ty về sản xuất và máy tính các thứ, họ là cực kỳ đo lường chứ không phải là không. OKR nó vừa chứa cái yếu tố tham vọng, khát vọng, hào hứng, vừa là cái thứ phải đo lường được. Đó. Và trong một chu kỳ ấy thì mỗi một người trong công ty đều sở hữu cho mình những cái bộ mục tiêu bao gồm O và KR. Có thể là 1, có thể là 3, nhưng không được vượt quá 5. Và mỗi người sở hữu cái này kết nối với nhau, không phải là tự ai thích làm gì thì làm đâu, mà trước khi bắt đầu vào làm ấy có cả một tháng để bàn rất là phức tạp luôn, để kết nối mục tiêu vào để nó trụm lại với mục tiêu của CEO. Nhưng sau khi đã thống nhất rồi cứ thế mà làm, thì vai trò của OKR ấy nó thực ra nó khá là đơn giản. Nó như này, mọi người tưởng tượng như này. Đây. Chúng ta có những công việc hàng ngày, và đôi khi nói thực, nhân viên ấy họ không hiểu những việc là hàng ngày họ làm đang hướng tới cái gì, sếp giao thì họ làm thôi. Đó. Thì thường nếu mà muốn hiệu quả ấy, những việc hàng ngày nó phải hướng tới một cái mục tiêu chung, có thể là tháng và có thể là quý. Mục tiêu hàng quý chúng ta làm nó phải hướng tới mục tiêu chung, đó là hàng năm. Mục tiêu hàng năm phải nhắm tới mục tiêu gì? Xa hơn 5 năm, tầm nhìn 10 với 30 năm. Và xa hơn nữa, nếu công ty nào có mission, ngôi sao bắt đầu, hay còn gọi là mục đích cốt lõi theo Jim Collins, thì tất cả những cái cây mục tiêu này cần phải thẳng hàng với nhau, thì nó sẽ giúp doanh nghiệp đi thẳng, không bị lãng phí nguồn lực. Người ta nói rằng là các CEO ấy giống như trẻ con, khi có tiền rồi giống trẻ con, đó là cái gì cũng thích làm, dẫn tới việc là phân tán nguồn lực, phân tán lực lượng, phân tán tiền nong, phân tán thời gian, và cuối cùng là không cái gì thành công cả. Thì với những cái doanh nghiệp mà visionary company theo Jim Collins trong cái cuốn xây dựng để trường tồn ấy, nếu chúng ta có một cái mục đích cốt lõi và có những cái mục tiêu tá bạo AHBG gì, mình không nhớ lắm cái từ viết tắt đấy, tức là những cái mục tiêu 10-30 năm, thì nó sẽ trở thành một cái sợi chỉ đỏ xuyên suốt để dẫn dắt toàn bộ những cái hành động của chúng ta hàng ngày, những mục tiêu hàng tháng, những mục tiêu hàng quý. Thì trong cái cây mục tiêu này ấy, thì các anh chị có thể hiểu đơn giản, OKR nó là cái tầng thứ 2, nó là mục tiêu hàng quý. Tuy nhiên không phải nó chỉ là vậy, có những OKR của Google nó kéo dài tới 4 năm, nó 4 năm lận, nhưng mà thông thường người ta sẽ dùng nó ở mục tiêu hàng quý. Tháng thì ngắn quá, mà năm thì dài quá, nên là phần lớn các công ty thích cái quý. Còn startup thì họ thích tháng, bởi vì nhiều khi đến tháng thứ 2 là hết tiền rồi. Đó. Thế thì một cái điểm nữa các anh chị cần lưu ý, OKR nó không phải là mình đưa về là tự dưng công ty mình làm OKR hết, không làm cái gì nữa. OKR không phải là tất cả công việc. Chúng ta sẽ cần phải phân biệt khái niệm là business as usual, tức là BAU, những công việc kinh doanh thường lệ, với điều quan trọng. Thì OKR nó giúp cho giám đốc, nếu có điều quan trọng thì có thể lôi kéo cả công ty vào làm. Nó sẽ không giống như mình là chỉ một cái yêu cầu đơn giản mà anh em không làm được. Thì nó sẽ có OKR không phải tất cả công việc. Nếu một công ty áp dụng OKR ấy thì nó sẽ như này. Một số cái việc mà chúng ta đang làm, chúng ta muốn anh em cùng làm, thì chúng ta sẽ biến nó sang cái hệ thống OKR để sắp xếp cho nó khoa học. Sắp xếp cho nó khoa học.
That's it. Thế thôi. Cái gì quan trọng thì đưa vào OKR, nó sẽ thúc đẩy cả đội ngũ đi theo cái người dẫn đầu và thực hiện những cái điều mà công ty cho rằng quan trọng. Tuy nhiên như anh Hải nói, cái cách nghĩ của OKR hay là work rule hay của Google chia sẻ rất đơn giản. Đâu là điều quan trọng cần làm, nhưng nếu những ai đã từng thực hành cái này trong cuộc sống sẽ biết chọn ra điều quan trọng là vô cùng khó. Có thể nói rằng có những người không chọn nổi, chưa nói đến là công ty. Đấy. Nhưng nếu chọn ra được điều quan trọng, theo cuốn The One Thing, cũng lại sách của Alpha Book, là gì? Nếu bạn có thể chọn ra một điều quan trọng mà khiến cho việc làm nó ấy, thì việc khác không còn cần thiết nữa, thậm chí không còn cần làm nữa, thì cuộc đời của bạn sẽ cực kỳ là sung sướng. Làm ít nhưng kết quả cao, thay vì làm túa lua tất cả mọi thứ nhưng không đến đâu cả. Thì OKR nếu chọn được điều quan trọng thì chúng ta đưa nó vào OKR. Và John Doerr nói rằng OKR là công cụ thực giúp cho bạn thực thi xuất sắc. Nó biến những cái ý tưởng hay ho trong đầu của lãnh đạo trở thành cái hành động thực thi xuất sắc của cả tổ chức, dù tổ chức đó là 10 người hay là 50.000 người, 60.000 người, như Intel, như Google, họ đều có thể quy tụ tất cả nguồn lực của họ. Và OKR nó mạnh như một tia laser, tất cả cái năng lượng sẽ tập trung vào một chỗ và công phá những cái mục tiêu cực kỳ khó, cực kỳ thách thức. Và nếu mà áp dụng OKR lâu ấy, thì dần dần những cái công việc mà nó rối rắm ấy, nó bắt đầu biến mất. Và đây chính là cách mà mình đưa OKR vào công ty ban đầu. Lúc đầu không có ai dạy cả, chỉ đọc của mấy ông nước ngoài thôi, chả biết là bây giờ làm nào, thôi cứ liều chơi đi. Và dần dần mình thấy rằng là cái mớ bòng bong của mình ấy, nó được gỡ dần qua từng quý và nó trở thành rất rõ ràng khi mà đưa vào hệ thống OKR. Đó. Rồi. Và trong một chu kỳ OKR điển hình thì trước khi vào một quý chúng ta sẽ phải dành thời gian khoảng 4 đến 6 tuần để ngồi bàn về cái gì sẽ cần làm trong quý tới. Và cả công ty sẽ viết OKR từ giám đốc cho đến trưởng phòng cho đến nhân viên. Mọi người sẽ hỏi rằng mất nhiều thời gian thế á? Xin thưa rằng không nhiều. Người ta nói rằng là gì? Muốn đốn củi 5 tiếng thì hãy dành 4 tiếng để mài rìu, đúng không? Ở đây muốn làm 90 ngày nuột nà, hãy dành ra 30 ngày để ngồi bàn với nhau xem chúng ta làm cái gì ở cấp độ toàn công ty. Thì cứ mỗi một chu kỳ ấy, 3 tháng chúng ta sẽ có khoảng 4 đến 6 tuần để bàn xem làm cái gì. Thực ra nó giống như là chúng ta làm kế hoạch năm. Nhiều công ty lớn họ bàn kế hoạch năm từ tháng 6, có nghĩa là mất 6 tháng để bàn kế hoạch năm sau. Công ty nào chậm thì tháng 10, tức là mất 3 tháng để bàn kế hoạch năm sau. Với OKR thì nó sẽ mất khoảng, như bên mình làm là mất 2 tuần trước quý và 2 tuần đầu quý để bàn OKR của quý. Đó. Và theo John Doerr ấy, ông ta tổng kết, và cái này không có trong sách của cuốn sách Measure What Better, bởi vì là cái này sau này ông ấy mới chế ra. Tây thì họ có một cái giỏi là họ đặt tên được cho các phương pháp của họ. Và 5 cái lợi ích của OKR dịch ra là fact, sự thực. Đó. Thì lợi ích thứ nhất là focus, nó giúp cả tập trung, cả doanh nghiệp dù là bao nhiêu người đã tập trung vào những cái điểm cốt lõi, làm cực mạnh, đưa tổ chức đi lên với những cái mục tiêu khó, bình thường có thể là lãnh đạo thấy không làm được, nhưng quy tụ được toàn bộ sức mạnh tổ chức thì cái gì mình cũng làm được. Thứ hai, nó giúp alignment, tức là gì? Bình thường trong các tổ chức ấy, phòng ban hay cãi nhau, thực ra không phải mọi người xấu tính, chỉ đơn giản là ai cũng bảo vệ cái mục tiêu của mình, nhưng các mục tiêu đấy lại không gắn kết với nhau và đi tới mục tiêu chung, nên là cuối cùng mọi người cãi nhau. Nhưng nếu mà làm OKR, mọi người sẽ hiểu một điều là thứ nhất, mình phải sắp xếp trước khi làm. Thứ hai, đến khi làm ấy đừng cãi nhau, bởi vì cãi nhau thì có giúp công ty đạt được mục tiêu không? Không có thì ngồi tìm giải pháp, cần gì phải cãi nhau. Hồi xưa công ty mình ấy, tất cả đều cãi nhau. Mời đơn vị tư vấn vào, họ bảo là bọn tôi chịu thua. Công ty này hỏi có yêu công ty không, 100% nói có, nhưng đến công việc thì 100% đều cãi nhau. Nhưng khi làm OKR thì sắp xếp rất là tuyệt vời, không còn cãi nhau nữa, tất cả vì mục tiêu chung. Lợi ích thứ ba là commitment. Người Việt Nam mình nói chắc OKR không dùng được ở Việt Nam, bởi vì người Việt Nam mình không có tính chủ động và cam kết. Xin thưa, không phải người Việt Nam mình không có tính chủ động và cam kết, mà là các lãnh đạo Việt Nam không tạo ra được môi trường để nhân viên phát huy được tính chủ động và cam kết với công việc. Đơn cử là ở các công ty ấy, những vị trí như là hành chính, những vị trí như là designer ấy, các bạn ấy không bao giờ commitment được với công việc. Lý do là các bạn ấy đang làm thì có ông khác chọc vào việc. Em ơi, nhờ em thiết kế hộ tí, việc này có một tí thôi. Lãnh đạo gọi lên, gửi cái này đi hộ anh tí, không cần biết nhân viên đang làm gì, suốt ngày chọc vào việc của các bạn ấy, không commitment nổi. Sau này mình nghiên cứu lý thuyết về goal setting của ông Block ấy, năm 1968 thì mình còn thấy còn kinh khủng hơn nữa, đó là sếp không hiểu gì về commitment. Commitment không phải là tôi bảo anh phải nghe, mà commitment nó đi từ bên trong con người ra. Mỗi một người phải được tự tạo ra mục tiêu của họ. Họ sẽ cao commitment với chính họ, đấy là cái commitment mạnh nhất. Đó. Thì không có thời gian để giải thích nhiều, thì hy vọng là anh chị sẽ bắt được một vài cái keyword. Rồi tracking. Hồi xưa mình không biết là mình phải theo dõi chỉ số gì công ty, nó có hàng trăm chỉ số khác nhau. Nhưng khi làm OKR ấy, mọi thứ nó rõ ràng, mình track được từng tuần luôn. Áp dụng OKR chỉ 4 tháng thôi, tự dưng mình bảo ô hay nhỉ.
mình không làm gì cả, nhưng bây giờ mình nắm được công ty bạn nào đang yếu, bạn nào đang mạnh, phòng nào đang có vấn đề, nắm được hoàn toàn. Nó không giống như cái thời kỳ mà mình phải đi tìm cái công cụ bấm nút xanh nút đỏ để biết ai rảnh ai bận nữa. Và cuối cùng cái chữ S, đây là cái chữ khó nhất trong cái lợi ích của OKR, và nói thực đây chính là cái điểm mà người Việt Nam mình đang khó làm. Và mình đang kỳ vọng rằng là sau cái chuỗi thời gian chia sẻ với OKR ấy, bắt đầu mình sẽ đi tìm kiếm những doanh nghiệp mà có mong muốn đạt mục tiêu khát vọng ở đây nó là tăng trưởng thần kỳ ấy, thì áp dụng những một doanh nghiệp phải làm 1-2 năm khi mà doanh nghiệp đã không còn vướng bận bởi những cái thứ quản trị nó bị hiểu lầm nữa, thì nhân sự bắt đầu là được cởi trói khỏi những cái áp lực. Lát nữa mình sẽ nói. Thì stretching ấy là kéo giãn. Một người khi tập thể thao, khi mà kéo giãn cơ mình ra thì người đó sẽ phát triển. Các vận động viên họ phải luôn vượt qua chính mình thì họ mới phát triển. Thì OKR nó giúp cho một công ty kéo giãn ra, càng ngày càng giãn. Tất nhiên là giãn không đến mức đứt dây chằng, nhưng mà kéo giãn thì nó mới phát triển được. Thì đây là 5 cái lợi ích của OKR mà ông John ông chia sẻ, và mình thấy rằng nó cực kỳ chính xác với những gì mà bọn mình đã hưởng lợi được từ OKR. Sự tập trung, sự sắp xếp kết nối hợp lý, nhân viên trở nên cam kết và chủ động, có thể nói là 100%. Sếp không cần phải giục nữa. Tracking theo dõi được mọi số liệu cần thiết, cái gì cần thì mới theo dõi. Tracking đó là giúp công ty tiến bộ. Tuy nhiên OKR nó không hề thần kỳ. Ông John Doe nói rằng OKR không phải là viên đạn thần bắn đâu trúng đó, không thay thế được cho các cái đánh giá sắc bén, tức là bạn phải có năng lực lựa chọn điều quan trọng. Thứ hai, không thay thế được cho các lãnh đạo kiệt xuất. Thứ ba, không thay thế được cho văn hóa đổi mới. Nếu công ty chỉ muốn đi đều hoặc là có văn hóa đại loại là sao nhỉ, không muốn phát triển nhanh ấy, thì sử dụng cái này nó rất là phí. Mình nên sử dụng cái nào đó nó phù hợp với mình thôi. OKR phù hợp với những công ty có tham vọng nhé. Và ông ta bảo là nhưng mà nếu mà công ty mà đang có sẵn 3 cái này á, thì áp dụng OKR vào sẽ thúc đẩy bạn, sẽ giúp bạn trở thành cái nhân tố, trở thành cái công ty dẫn đầu thị trường. Và minh chứng về cái này thì bây giờ thế giới nó quá nhiều rồi. Đó. Chỉ có điều là ở Việt Nam thì đang ít. Thì cá nhân mình đang đi tìm kiếm các doanh nghiệp mà mình đã hỗ trợ, và những doanh nghiệp nào đó mình biết, mình đi phỏng vấn. Và anh Quân đây là một trong những doanh nghiệp mà mình biết và mình phỏng vấn. Thì hôm nay mời anh Quân tham khảo, thì lát nữa mọi người có thể hỏi anh Quân về cái quá trình. Bên anh Quân thì áp dụng OKR chưa nhiều, mới có mấy tháng thôi. Nhưng mà anh Quân nói rằng là hồi xưa anh làm tối mắt tối mũi, không có thời gian cho gia đình. Nhưng bây giờ thì anh lên công ty và đọc sách, và vấn đề là nó lại tăng trưởng, chứ nó không bị thụt lùi, ngay cả trong mùa Covid. Thế thì về cơ bản mọi người lưu ý này, OKR nó không phải là công thức, không phải áp từ công ty A sang công ty B. OKR nó sẽ hướng dẫn cho một tổ chức cách tư duy tập trung, cách tư duy cam kết, cách tư duy làm điều quan trọng, rất nhiều. Nó thay đổi tư duy của con người. OKR nó không có quy tắc bắt buộc, nó có nguyên tắc và các cái best practice, những cái thực tiễn mà nhiều công ty làm giống nhau, nhưng mà về công ty chúng ta có thể làm khác. Nhưng nguyên tắc ở đây nó giống như nguyên lý ấy, thì cố gắng tìm hiểu và đừng thay đổi. Có một cái điều rất là đáng ngại, đó là mọi người hay nói rằng là người Việt Nam chúng ta thế này thế kia nên chúng ta phải biến đổi cái công cụ của Tây theo cách của chúng ta. Ok, cái đấy thì đồng ý, nhưng xin làm ơn là đừng có biến đổi cái nguyên lý. Đã là nguyên lý nó áp dụng cho hầu tất cả các sắc tộc, tất cả các dân tộc, và cái đấy là thế giới nó tìm ra 70 năm nay rồi. Có những nguyên tắc nếu chúng ta tìm đúng một cái làm theo chắc chắn là ok. Nhưng thực tiễn ấy, thì đừng nhìn OKR của Google bắt trước cái OKR là một trong lỗi lớn của doanh nghiệp Việt Nam. OKR của Google đó là OKR của vận động viên số 1 thế giới. Chúng ta không thể đem cái bài tập của vận động viên thế giới số 1 thế giới áp dụng cho chúng ta đang ở trong cái ao làng được. Chúng ta sẽ không thể đạt được cái kết quả, và chúng ta sẽ nản rồi, nói chung là nhiều cái rắc rối. Làm OKR phải thích nghi, linh hoạt, và quan trọng nhất phải phù hợp với văn hóa doanh nghiệp. Phải phù hợp với văn hóa doanh nghiệp. Có một câu chuyện vui là mình có nói chuyện với một doanh nghiệp nhà nước, thì cuối cùng là họ cũng áp dụng được OKR, nhưng áp dụng theo kiểu của họ. Vì anh sếp anh bảo này, anh nghe Đạt chia sẻ thì anh rất là thích, anh rất là muốn tin tưởng nhân viên, và anh muốn anh em nó phải chủ động. Có điều là anh em nhé, anh em lưu ý cho tôi nhé, anh em có thể chủ động miễn là nghe theo ý tôi. Ok, tất cả vỗ tay. Thì OKR giúp được họ là gì? Biến cái thứ mà sếp muốn trở thành cái hành động của nhân viên. Nhưng mà để mà phát huy được 100% cái sức mạnh của OKR thì rất khó. Rồi, anh Bình ơi, em cho phép em cứ chém nhé, vì bây giờ chém thiếu là cũng căng lắm. Ok, một cái mà mọi người rất thắc mắc là thế thì OKR hay KPI hay BSC? Đầu tiên mình nói này, không có công cụ nào tệ cả. Nếu chúng ta tìm hiểu kỹ về KPI á, thì nó có đầy cái thứ mà OKR đang được lòng mọi người. KPI là trong suốt, có minh bạch,
có trao quyền, có cái gì nó cũng có. OKR, KPI, BSC, Kaizen, OGSM, rồi cái gì của anh Hải, OS gì ấy, sorry anh Hải em quên. Thì nếu mà bạn sử dụng nó đến tận cùng của nó thì sức mạnh của nó đều cực kỳ là tốt, đều cực kỳ tốt. Tuy nhiên cái điều mà mình muốn giải thích ở đây này là đôi khi mọi người hiểu sai về KPI, cho nên là mọi người hay so sánh với OKR. Hai cái môn này nó song kiếm hợp bích được, mà nếu song kiếm hợp bích và là perfect luôn. Nó không phải thằng OKR ấy, nó là gì, quản trị mục tiêu, còn KPI gì là đo lường hiệu suất. Thì mình ví dụ nhanh, đây là một cái bảng in body, chúng ta đi tập gym ở California ấy, đến phát người ta sẽ in lên cái bảng này đó, người ta đã in bảng này, thì cái này nó là KPI này. Chúng ta đến cái chỗ tập gym thì đây là KPI, nhưng chúng ta đi làm đẹp thì KPI không phải cái này. KPI nó sẽ là da mặt, nó sẽ là độ trắng, nó sẽ là độ gì đó. Hay là chúng ta muốn khỏe thì KPI nó sẽ là nhịp tim hay là huyết áp, đúng không ạ? Mỗi một mục tiêu khác nhau nó sẽ có những cái chỉ số đo lường quan trọng khác nhau. Tương tự như vậy, mỗi một giai đoạn doanh nghiệp muốn làm một thứ gì đó thì nó sẽ có nghiên cứu ra những cái bộ KPI để cho biết là doanh nghiệp có đang làm tốt hay không, có đang rủi ro gì không, có đang đau hay không. Nếu mà chúng ta đang tập mà tự dưng mấy cái chỉ số này nó lung tung ấy, là chúng ta phải thay đổi cách tập. Đấy. Thì KPI mà kết hợp với OKR nó là perfect. KPI bên trái này là theo dõi chỉ số ảnh hưởng đến hiệu suất và xác định được vấn đề cần cải thiện. Chẳng hạn như nếu KPI là để xem xét sức khỏe nhé, một người cần theo dõi gì? Nhịp tim, huyết áp, mỡ máu. Sau khi xác định được cái KPI nhờ sự giúp đỡ của bác sĩ thì mình đo nó, nếu mà tất cả đều ổn ấy, ok, về nhà lại vui vẻ sống tiếp. Nhưng nếu đo mà thấy tỷ lệ mỡ máu cao ấy thì lúc đó là phải điều chỉnh, đúng không? Thì cái gì có thể giúp chúng ta điều chỉnh chính là OKR. OKR bên phải này, chúng ta muốn đạt được điều gì đơn giản vậy thôi, muốn giảm mỡ máu, đúng không? Vậy thì đặt ra mục tiêu là gì? Giảm mỡ máu xuống ngưỡng an toàn. Thì nó đi với những cái KR để chúng ta phấn đấu. 1. Tập thể dục 60 phút mỗi ngày, không ăn thức ăn nhiều chất béo, giảm mỡ máu. Vậy thì KPI nó rất tốt trong việc là xác định vấn đề của doanh nghiệp. Và nếu có vấn đề thì OKR nó giúp biến cái vấn đề đấy thành cái thực thi để giải quyết được vấn đề đấy. Đó. Rồi gì nữa? Bởi vì KPI nó đo lường gì? Key performance. Và trong OKR nó có key result, nó đều là những điều quan trọng. Nên rất nhiều tình huống KPI nó xuất hiện trong OKR. Và nhiều người lầm tưởng rằng thế thì KPI nó giống OKR. Xin thưa, không giống. Hai công cụ này nó đều giúp chúng ta đạt được mục tiêu, nhưng theo cách khác nhau. Thằng KPI là đo lường cái điều quan trọng ảnh hưởng tới mục tiêu, còn thằng OKR gì? Đo lường cái cách chúng ta tiến tới cái mục tiêu. Và nếu áp dụng được cả hai thằng này ấy, thì rất là tốt. Ok. Còn thằng BSC thì sao? BSC là Balance Scorecard, là nó sẽ có 4 cái mảng mà chúng ta cần để ý tới: tài chính, khách hàng, quy trình nội bộ, học tập, phát triển. Và mỗi một năm chúng ta sẽ liệt kê ra là có bao nhiêu mục tiêu chúng ta cần phải làm, có thể là 20, có thể là 23. Đó. Thì xin phép lấy những cái hình này của Zonder, nên là mình để nguyên văn trên trang whatmatter.com. Thì khi mà xác định được mục tiêu chiến lược thì có những cái mục tiêu nhỏ, chẳng hạn như là tăng doanh số. Đây là mục tiêu, đây là cái bảng Balance Scorecard trên cái trang Whatmatter là của một cái khu tàu điện ngầm, họ vận hành tàu điện ngầm. Thì sau khi ra được mục tiêu ấy thì họ thấy rằng là để có được cái review tốt từ khách hàng thì phải tăng cái tỷ lệ review lên 10%. Thì họ phải chạy một chiến dịch tên là CTA sau khi các chuyến tàu kết thúc. Đó. Thì cái công việc này là cái thứ cần thực hiện để đạt được mục tiêu, đúng không? Và ông Zonder ông ấy đưa ra luôn ví dụ. Vậy thì nếu bạn muốn khởi chạy một cái chương trình đánh giá chuyến đi sau tất cả các chuyến tàu thì bạn lấy nó là mục tiêu đi. Và KR của bạn là gì? Mục tiêu như vậy thì KR nó là gì? Cái chương trình CTA đánh giá chuyến tàu được khởi động trước ngày 1 tháng 3, 70% những người là đi làm đặt phòng qua ứng dụng sẽ thành công, sẽ để lại đánh giá 1.000 lượt đánh giá đầu tiên khi mà ra mắt, và chúng ta sẽ trả lời 80% những người đánh giá. Thế thì BSC ấy, nó giúp cung cấp cho chúng ta góc nhìn tổng thể, nhìn rất tổng thể về chiến lược của doanh nghiệp. Tuy nhiên cái chu kỳ 12 tháng ấy thì nó vẫn ok, nhưng giả sử trong Covid này chúng ta biến đổi thường xuyên thì rất là khó để giữ vững được cái mục tiêu trong vòng 12 tháng. Thì lúc đó OKR nhảy vào, nó phát huy cái tác dụng, nó giúp chúng ta đạt được những cái mốc nhỏ 3 tháng 1. Đó. Thì đấy là cái góc nhìn của mình về cái cách mà kết hợp được cái KPI và BSC. Và có một cái điều khẳng định này, KPI không phải là mục tiêu. Chúng ta hay nói rằng KPI tháng này của bạn là 100 triệu. Quan điểm của mình đấy là mình đang nói là mục tiêu của bạn tháng này 100 triệu. Một trong những cái cuốn sách KPI mà mình cũng khá là thích, tên của nó chỉ là KPI thôi, của ông David Mentor gì đấy. Mình đọc cái cuốn đấy mình bảo chết rồi là mình không hiểu gì về KPI cả, trước đây hiểu sai hết rồi. Và khi đọc cuốn đấy thì mình thấy rằng ok, KPI OKR kết hợp với nhau là rất tốt, không thằng nào xung đột cả.
mỗi thằng nó có một vai trò khác nhau và đều nhắm tới việc là đạt được mục tiêu chung của doanh nghiệp. Và phần cuối cùng mình chia sẻ đó là hiểu đúng làm đúng ấy. Có một cái thách thức, có những cái thách thức mà rất khó áp dụng OKR nếu chúng ta không tìm đến nguồn cội của nó, đến gốc rễ của nó, và chúng ta biến đổi nó là rất nhiều cái tác hại. Và giải pháp là gì? Và những cái thứ này ấy, nó đến từ những cái thách thức, nó đến từ thói quen quản trị. Thói quen đầu tiên đấy là gì? Giao mục tiêu theo thác đổ. Ông John Doerr nói gì? Điều quan trọng cần lưu ý là các tổ chức lành mạnh nên hướng tới sự cân bằng giữa mục tiêu từ trên xuống và từ dưới lên. Bình thường chúng ta chỉ giao từ trên xuống, và thậm chí là đến tầng thứ 3, tầng thứ 4 ấy, nó có vấn đề là cấp càng dưới càng không hiểu tại sao tôi phải làm cái này. Nhưng với OKR ấy, thì họ tôn trọng cái ý kiến của nhân viên. Mỗi một chu kỳ xây dựng OKR ấy, họ sẽ thu thập ý kiến của nhân viên, cho phép nhân viên bàn luận với các sếp, đúng không? Tất cả cùng bàn. Và John Doerr nói rằng là một tổ chức lành mạnh nó sẽ có khoảng 5 đến 60% các cái mục tiêu được xây dựng bởi nhân viên. Không có nghĩa là nhân viên được xây dựng hết, mà là trên xuống, dưới lên và chéo sang. Cái thói quen thứ hai đó là chúng ta có một cái niềm tin bất diệt vào việc là đánh giá con người thì con người sẽ phát triển. Và chúng ta thường bỏ ra rất nhiều thời gian, và mình đọc rất nhiều tài liệu của thế giới trong vòng 50 năm trở lại đây, họ có rất nhiều công trình nghiên cứu, họ nói rằng là cái hy vọng của chúng ta việc đánh giá nó sẽ tạo ra hiệu quả ấy, thực sự không hiệu quả. Và cái này không có thời gian để nói kỹ về các đề tài nghiên cứu khoa học, mình chỉ gợi ý thế này thôi. Nhân viên của anh chị xem xong cái bản đánh giá cuối năm và nhận lương thưởng, họ nhớ về việc này bao lâu? Xin thưa là ăn Tết xong, bánh chưng xong là quên. Đó. Chúng ta có kỳ vọng là đánh giá người ta sẽ phát triển, nhưng thế giới thì họ nói rằng cái việc đánh giá này đang lỗi thời, và họ đang chuyển từ cái phương pháp là đánh giá nhân viên sang phương pháp là thúc đẩy hiệu suất. Đó. Giả sử mình nhìn một nhân viên như này, mình bảo đây là nhân viên tốt hay là nhân viên không tốt, cực kỳ khó trả lời. Hai cái trên cùng là bạn ấy tự đánh giá, mỗi một cái vạch này là một tuần, thì hai cái trên cùng ấy thì cứ mỗi một tuần bạn ấy sẽ tự nói với sếp, bạn ấy tự tin về việc đạt mục tiêu là như thế nào, và tốc độ làm việc của bạn ấy bạn tự đánh giá là vàng là trung bình, đỏ là tệ và xanh là tốt. Thì bạn này ban đầu mức độ tự tin bạn rất tốt, nhưng càng ngày bạn mất tự tin. Tốc độ thì gì? Ban đầu thì trung bình, nhưng mà hai cái tuần gần đây á là bạn ấy fail, bạn ấy cảm thấy bạn ấy làm chậm. Nhưng hãy nhìn cái đánh giá của sếp. Đầu tiên hiệu suất, sếp bảo là bạn này trung bình thôi, nhưng sau đó bạn ấy có cải thiện, xanh nhạt, sau đó xanh đậm. Nhưng đến tuần thứ 4 ấy, của hiệu suất ấy, tự dưng bạn đỏ, thì sếp đánh giá bạn đỏ thôi. Và đến hai cái tuần gần đây ấy, bạn nói rằng là tốc độ bạn đang chậm lại, nhưng sếp lại đánh giá là bạn là màu xanh, xanh nhạt. Ok, cũng được. Nỗ lực thì sao? Chỉ có một tuần đỏ thôi, còn lại thì cũng là da cam và trung bình. Thì cái vấn đề ở đây này, cái đánh giá của nhân viên thường tổng kết vào cuối năm. Doanh nghiệp nào làm nhiều thì nửa năm một lần, và làm nhiều lắm thì 3 tháng một lần. Thì nó bị một cái vấn đề là không kịp thời ghi nhận cái nỗ lực của nhân viên và cái hiệu suất thực tế của nhân viên. Nó dẫn tới cái sự bất mãn trong nhân viên. Ai mà được đánh giá cao mà được nguyên thưởng ấy thì họ thích, còn ai mà bị tụt một tí ấy, có vấn đề là có những người 9 tháng làm tốt, 3 tháng cuối làm không tốt, mất thưởng. Có những người 9 tháng đầu làm rất tốt, làm không tốt, 3 tháng cuối trở thành ngôi sao, thế là lên sân khấu nhận thưởng, trong khi cả cái quá trình của họ thì không được ghi nhận đầy đủ. Thì cái phương pháp của OKR ấy, nó đi kẹp với một phương pháp nữa, và ai đọc sách sẽ biết cái khái niệm CFR. Nó xuất phát từ 10 năm trở lại đây, một cái thuyết đó là quản lý hiệu suất liên tục. Thay vì việc là đánh giá vào cuối chu kỳ, họ đánh giá nhau hàng ngày, hàng tuần luôn. Và sếp sẽ phản hồi để mỗi một người ấy, họ có cơ hội tiến bộ, sửa chữa và cải thiện cái hiệu suất của mình, thay vì việc là chỉ nâng hiệu suất vào gần cái ngày đánh giá. Và cái tuyệt vời của cái cuốn Measure What Matters ấy, đó là gì? Ông John Doerr nhắc tới CFR, tức là conversation, các cuộc trò chuyện thường xuyên giữa sếp và nhân viên, một phải là một. Thứ hai, feedback. Vai trò của sếp không phải đánh giá nhân viên, vai trò của sếp là phản hồi cho nhân viên. Tiếng Việt của mình có rất nhiều từ mà nó lẫn với nhau, nhưng tiếng Anh nó rất rõ ràng. Feedback không phải là đánh giá, không phải là review. Đó. Phản hồi chỉ đơn giản là tôi thấy bạn như thế thì tôi nói, và bạn tiếp thu được thì bạn sửa. Đó. Nếu bạn tốt lên thì là tôi chúc mừng bạn, nếu bạn tệ đi thì tôi lại feedback tiếp. Và nếu bạn tốt lên thì tôi recognition. Bình thường chúng ta cuối năm mới thưởng, nhưng riêng làm OKR ấy, cái chuyện khen nhau ấy, tặng quà nhau, thưởng nhau, nó real time. Và CFR này nó là cái chất bôi trơn để đưa cả cái hệ thống OKR tiến về phía trước. Và vấn đề cuối cùng, cái này mình cũng chỉ gợi mở, mọi người có thể lên trên okr.vn mọi người đọc nhé. Đó là thói quen của chúng ta gắn chặt mục tiêu với lương thưởng. Trong cuốn sách Measure What Matters, ông John Doerr vẽ ra cái hình này và mình đưa vào trong cái slide. Đó là chúng ta hay gắn mục tiêu, lương thưởng, quản lý công việc, quản lý hiệu suất vào một. Nhưng trên thực tế, OKR, CFR, lương thưởng, đánh giá
hay là quản trị mục tiêu, quản lý hiệu suất và lương thưởng đánh giá, ba vấn đề đấy cần được tách ra để nghiên cứu. Chúng có cái mối quan hệ với nhau nhưng không phải là một. Có một cái thuyết này, có một cái định luật này của Gotthard, ông ta nói rằng bất cứ một cái mục tiêu nào, bất cứ một cái thước đo nào, nếu trở thành target, có con số vào đấy, nó sẽ bị biến đổi, nó sẽ không còn là thước đo tốt nữa. Nếu một nhà máy đo cái chất lượng của công nhân bằng những số đinh mà họ làm ra, họ sẽ làm ra những cái đinh siêu nhỏ như cây kim. Sau đó nhà máy chuyển sang là đo sức nặng của cây kim, họ sẽ làm cái kim to như cái thùng phi. Khi chúng ta đo cái gì, người ta sẽ làm cái đó. Và khi gắn con số vào mục tiêu ấy, điều gì xảy ra? Chúng ta thường trả thưởng theo công thức là một cái tỷ lệ nào đó nhân với phần trăm mục tiêu nhân với lương. Đó, bạn làm cái này bạn được 120% lương, bạn được thưởng thêm 10%. Thì tình huống xảy ra là như này, có một cái chị A, năng lực của chị chỉ 10 thôi, nhưng mà chị muốn tiến lên, chị đặt hẳn 15. Kết quả chị đạt được 12. So với năng lực của chị là 12 trên 10 là cao, nhưng so với mục tiêu mà chị hứa với sếp thì có 80% thôi. Chị được đánh giá là không hoàn thành và chị bị mất 20% thưởng. Một anh khác, mục tiêu năng lực của anh là 30 cơ, nhưng mà vì anh ấy muốn có thưởng nên là anh bảo chị kia đạt 15 này, tôi đạt 15 thôi. Và thực tế anh đạt 18. So với năng lực của anh là 18 trên 30 là cực kỳ thấp, mới hơn một nửa thôi. Nhưng tỷ lệ hoàn thành mục tiêu do hứa với sếp là 15, thì anh ta nhìn vào con số ấy, anh ta đạt được 120. Và kết quả là gì? Anh này được thưởng chứ không phải chị kia. Trong khi chị kia nỗ lực. Và chị kia lần sau nhìn thấy thế, ôi thế thì mình cũng không có dốt nữa. Mình mà 10 mình xin 8 thôi. Mình lấy đủ viện lý do. Vậy khi chúng ta gắn trực tiếp cái tiền thưởng với những cái mục tiêu, và tất nhiên là phải có cách để cố gắng tách, thì dẫn tới là nhân viên luôn luôn làm dưới năng lực. Và theo mình ấy, mình quan sát các doanh nghiệp sử dụng OKR ấy, nhân viên của chúng ta mới sử dụng có 50% năng lực tổng thể doanh nghiệp. Nếu mà chúng ta biết cách ấy, thì với cùng một mức nhân sự chúng ta có thể tăng gấp đôi. Và cái điều này xảy ra với rất nhiều doanh nghiệp rồi. Tí mọi người có thể hỏi anh Quân. Đấy. Và OKR nó sử dụng cái phương pháp là mục tiêu khát vọng. Và đây là cũng là một cái điểm cực kỳ hiểu nhầm. OKR nó có mục tiêu commit và mục tiêu aspirational, tức là khát vọng và cam kết. Thì với những cái doanh nghiệp mà mới dùng ấy, nên sử dụng mục tiêu cam kết, tức là gì? Đặt ra là phải làm được. Và một cái hiểu nhầm tai hại đó là mọi người hay nói rằng là OKR là 70% là cũng được rồi. Xin thưa, không phải. OKR nói rằng nếu năng lực của bạn là 7, hãy đặt 10 và bằng mọi giá hãy làm tới 10. Nhưng mà chúng ta lại dịch là nếu đặt mục tiêu là 10 thì hãy làm từ từ thôi, 7 cũng được. No, không phải. Cái cách của những công ty như Tham Vọng ấy là họ đặt cao nhưng họ phải đặt bằng được. Chúng ta có khả năng chạy 5 km thì đặt hẳn 7 đi. Nhưng khi chạy ấy, đừng nhắm tới 5, nhắm tới 7. Chạy 5 rồi mệt chạy tiếp, chạy 6 rồi quỳ xuống bò tiếp cũng được, nhưng phải nhắm vào 7. Nhưng giả sử nếu mà không thực sự gắng được mà đến 5 thì thôi, thì anh em bảo thôi thì cũng tạm được, lần sau cố nhé chú nhé, nhưng không phải là thất bại. Đó. Thì cách làm của OKR là như vậy, đấy gọi là hiểu đúng và làm đúng. Rồi, ok, bài chia sẻ đến đây là hết. Thì mọi người có thể tải thêm các tài liệu bên mình nhiều lắm, và có hẳn đây có 3 cái ebook, thì mọi người có thể bật camera điện thoại lên, quét cái mã QR code này để lấy cái tài liệu miễn phí của bên mình, bao gồm 3 bộ tài liệu là ebook cho người mới bắt đầu, ebook cho việc áp dụng vào công ty như thế nào, và ebook hướng dẫn viết OKR tốt. Thì anh chị có thể quét cái QR code bằng cách là mở cái điện thoại ra, hướng cái camera vào cái QR code thì nó sẽ đẩy ra cái đường link chatbot để các anh chị với chatbot và lấy được cái tài liệu này. Ok, chúng ta sẽ gửi cho ông. Cảm ơn. Hết chưa Đạt? Dạ, đây 3 giây cho quảng cáo. Đây là chương trình code của em, mọi người tham khảo thì cũng có thể quét QR code. Dạ, cảm ơn anh chị và các bạn đã lắng nghe. Xin lỗi vì thời gian hơi dài. Ok, không sao. Chúng ta vừa nghe Đạt thuyết trình khoảng 40 phút về cái nội dung này. Cá nhân tôi thấy thú vị. Rõ ràng là chúng ta trong 40 phút thì không hiểu hết được đâu. Chúng ta sẽ tìm hiểu thêm về cái câu chuyện này thôi. Nhưng ở đây xin lưu ý mấy điểm. Nhất là chúng tôi như Đạt nói thì bản thân tôi là người sáng lập ra Alpha cũng cảm thấy rất là vui mừng, cảm thấy rất vui khi mà những cái nỗ lực của mình khi mà mang lại những cái cuốn sách về mặt quản trị ở trên thế giới trong vòng 15-17 năm qua. Tôi khởi nghiệp là từ năm 2004, 2005. Thế xong rồi những cái cuốn đầu tiên như kiểu Chiến lược Đại Dương Xanh hay cái gì nó xa vời, rất là xa vời. Phải nói thêm với mọi người là ngày đó mình lựa chọn những cái quyển như vậy mình cảm thấy xa vời lắm. Thế nhưng mà rồi dần dần nó cũng hữu ích được với Việt Nam. Đâu đó những bạn tham dự ở đây đều là những người mà phần nào đó là những người mà gọi là tiến bộ
chúng ta cũng mong muốn học hỏi mới có thể ngồi dự một cái buổi khuya như thế này. Và hôm nay cũng là một trong những buổi kỷ lục của chúng tôi khi đạt được trên 400 người dự. Anh Quân ạ, có đến 400 người dự. Chúng tôi cũng sẽ hướng đến cái mục tiêu có thể sẽ có những cái sự kiện lên cả 1.000 người dự buổi này. Đấy là nhất. Thứ hai, trong cái phần mà anh Đạt trình bày này có hai cái phần tôi muốn tách ra. Cái thứ nhất là những cái lý thuyết về mặt quản trị, sự tiến hóa. Các cái doanh nghiệp nó cũng phải tiến hóa, các cái phương pháp quản trị nó cũng phải tiến hóa, chứ nó không phải là chỉ dừng lại theo thời gian. Ví dụ như ngày xưa là quản trị theo mệnh lệnh, điều hành công ty theo mệnh lệnh, thì dần nó tiến hóa dần những thứ như vậy. Và rõ ràng rằng Mỹ là một trong những trung tâm, những nơi khởi xướng ra những cái phương pháp quản trị hiện đại, và phần nào đó chúng ta cũng sẽ vui mừng khi mà chúng ta có được những cái phương pháp quản trị như vậy từ nước Mỹ, từ những doanh nghiệp hàng đầu, ví dụ như Intel chẳng hạn, từ doanh hàng đầu hay là Google hay là gì đó, rất là thú vị. Thì vì thế mà tôi cũng rất muốn là trước tiên mời anh Hải. Tôi muốn là anh Hải có một cái overview khái quát đâu đó khoảng độ 10 phút, 15 phút, 10 phút. Anh Hải có thể overview chung về một cái phương pháp tiến trình về mặt quản trị ở trên thế giới như thế nào, những phương pháp đang được áp dụng ở Việt Nam, những điểm lưu ý gì đó. Còn chút nữa thì anh Quân sẽ kể cái câu chuyện về thực tiễn anh ấy áp dụng. Tất nhiên chắc chắn tôi tin ở đây tất cả chúng ta ở đây, hầu như tất cả chúng ta ở đây đều đã áp dụng KPI, áp dụng cái gì đó, góc độ này góc độ kia trong cuộc sống, trong công việc rồi. Thế nhưng mà chút nữa thì tôi muốn mời anh Hoàng Văn Quân. Anh Quân có thể chia sẻ câu chuyện về bản thân mình áp dụng như nào. Trước tiên là mời anh Hải nha, anh có 10 phút, 15 phút để trình bày. Anh Hải bật micro nhỉ? Anh Hải biết bật micro chưa bật. Ban tổ chức kỹ thuật bật micro sẵn cho các anh Hải với cả anh Quân luôn từ bây giờ nhé. Cả anh Hải với anh Quân, hai anh cũng chưa được bật micro. Ok nhỉ? Kỹ thuật đâu rồi? Ok, được chưa nhỉ? Anh Quân rồi, còn anh Hải nữa, anh Trần Xuân Hải. Chúng tôi chưa thấy bật micro. Anh Hải ơi, anh Hải bật mic ở phía dưới giúp em với. Bật cái phải tự bật nữa. Ok. Chưa được. Để cho em đi. Yeah. Rồi, được rồi. Cảm ơn tổ chức về mặt kỹ thuật. Cái đề tài bạn Đạt vừa nêu á là vô cùng then chốt và sẽ ảnh hưởng toàn diện đến cái tương lai của các doanh nghiệp. Thế thì cảm ơn cái câu hỏi của anh Bình á, là về cái tư duy về quản trị ấy, tư duy quản trị cực kỳ nhiều. Trong vòng thực ra là khoảng 200 năm qua là xã hội loài người là tăng trưởng theo tốc độ gọi là dựng đứng. Đó, toàn bộ 220 năm qua là cái lượng thông tin nó ra còn nhiều hơn 2.000 năm trước. Thế thì cái chúng ta hiểu về cuộc sống ấy, nó đã được thay đổi. Cái cách chúng ta nhìn về công việc nó đã được thay đổi. Lúc trước tôi là sếp, tôi thuê anh Đạt làm nhân viên, tôi ra lệnh anh Đạt phải làm. Bây giờ tôi nhìn anh Đạt là đồng đội của tôi, là người cùng với tôi cùng chiến đấu và cùng đi đến cái mục tiêu chung. Cái góc nhìn cực kỳ khác nhau. Thế thì khi tôi trân trọng cái sự đóng góp của anh Đạt, tôi thiết kế cái cách làm nó đúng, thì anh Đạt sẽ vô cùng nỗ lực. Kể cả 10 giờ đêm anh Đạt cũng vẫn nỗ lực làm, bởi vì cái mục tiêu của công ty với mục tiêu của cá nhân anh Đạt nó hòa nhập vào nhau làm một. Thế thì cái cách chơi mới đó thì toàn thế giới hiện giờ mới bắt đầu có những doanh nghiệp triển khai tốt. Thì ví dụ như ở nước ngoài thì chúng ta nhắc đến là Google, ở Việt Nam thì chúng ta có thể nhắc đến là Thế Giới Di động, là họ là một trong những cái doanh nghiệp mà phát triển cực mạnh chỉ trong vòng 10 mấy năm. Họ lên đến mấy tỷ đô rồi. Đó. Thế thì cái câu chuyện của chúng ta là chúng ta chưa phát triển được thì có cái gì đó nó sai. Và chúng ta phải nhìn thấy được rằng là ở nước ngoài họ đang đưa rất nhiều thứ mới. Thế thì anh Đạt vừa nhắc đến là những cái gì? Anh Đạt nhắc đến mục tiêu. Phần lớn chúng ta hiểu sai về mục tiêu. Anh Đạt nhắc đến là về performance, về cái hiệu suất công việc. Chúng ta hiểu sai về hiệu suất công việc. Chúng ta hiểu sai về những cái cách đánh giá. Như cái ví dụ rất là thú vị của anh Đạt về đo lường sức khỏe.
cái ví dụ của anh Đạt về cái người nhân viên và sếp của người đó là đánh giá cùng một thứ nhưng hai người nhìn theo hai góc nhìn khác nhau, và vì vậy là chúng ta thiếu cái sự kết hợp, thiếu cái sự, tôi gọi là cái sự hội tụ mới tạo được sức mạnh. Một cái đơn vị mà 100 con người không hội tụ và một cái đơn vị 3 vô cùng nỗ lực vì một mục tiêu chung, nó sẽ có một cái sức mạnh khác hoàn toàn nhau. Tôi hay ví dụ bóng đá cho mọi người dễ hiểu là giống như đội U23 ở Thường Châu anh Bịch, là một cái đội mà rất nỗ lực, rất chiến đấu, và trên từng trận đánh, trên từng tuần một là họ chiến đấu và chiến đấu rất ngoan cường. Thế thì cái đội của chúng ta so với tinh thần của đội U23 ở Thường Châu nó như thế nào? Thế thì ở đây á, cái mục tiêu của từng trận đấu nó rõ chưa? Cái vị trí của tôi ở trên từng trận đấu và linh hoạt thay đổi trên từng tuần nó rõ chưa? Rồi cái chuyện là tôi làm xong cái công việc này, tôi đánh giá nó, tôi thắng hay tôi thua, tôi đá ra ngoài hay tôi đá vào lưới, tất cả trên toàn thế giới không nhìn thấy. Các cái đội ở trên toàn thế giới là không nhìn thấy, không chỉ riêng Việt Nam đâu mà toàn thế giới là không nhìn thấy. Thì khoảng 20 năm nay người ta mới nhận ra được cái điều đó. Xin lỗi, tôi dùng chữ không có đúng. 70 năm trước bắt đầu nhận ra điều đó. Nó khoảng những năm 50 của thế kỷ trước. Thì 70 năm trước người ta nhận ra, nhưng 20 năm trước thì nhận ra một cách vô cùng đau đớn. Nếu anh Bình, anh Quân là những người là tương đối lớn tuổi cùng cái lứa với tôi thì nhớ cái thời xưa mà cái bóng.com ấy anh Bình. Là khoảng cách đây 20 năm là sụp đổ hàng ngàn tỷ đô. Họ mới nhận ra rằng cái cách chúng ta thiết kế một cái doanh nghiệp, thiết kế cái cách chơi mới á, nó dường như nó sai. Và dựa trên những cái nghiên cứu mới về tâm lý học, về hành vi con người, về sáng tạo, về thiết kế, họ thiết kế lại cái cách chơi mới này. Thì cách chơi mới này ở quy mô cực nhỏ là startup. Tôi nhắc đến cái cuốn sách mà Bách khoa toàn thư về khởi nghiệp cũng của An Phúc làm. Thì cái cách chơi của một doanh nghiệp đi tìm một cái mục tiêu mới, một cái mô hình hoạt động kiểu mới, giống như anh Đạt ấy, là đưa ra SEO ngon, anh Đạt đưa ra cái OKR, VN OKR của anh Đạt, là những cái doanh nghiệp đi tìm những cái sản phẩm mới, những cái cách hoạt động mới. Hoàn toàn nó không chỉ là sản phẩm, nó là cái cách hoạt động, cái mô hình hoạt động mới, nó là cái kiểu mới. Và những cái nhận thức của chúng ta mới 20 năm nay thôi là thay đổi toàn diện. Anh Đạt đến là Peter Drucker là một người tiên phong để nhận ra điều đó. Andy Grove là một trong những tiên phong để đi ra được, và họ xây dựng được những doanh nghiệp tỷ đô. Thế thì quay lại cái câu chuyện của chúng ta, thì cái tư duy mới nó hướng đến điều gì? Nó hướng đến hạnh phúc. Nó hướng đến hạnh phúc. Tại sao tôi đặt chữ hạnh phúc là mục tiêu chiến lược hàng đầu nên có của các doanh nghiệp? Cái OKR là nó hiện thực hóa cái hạnh phúc đó bằng chiến thắng. Tôi nỗ lực vì một mục đích chung cao đẹp. Tôi nỗ lực vì một cái điều gì đó, một cái sứ mệnh nào đó cao đẹp. Anh Đạt chắc còn nhớ cái ví dụ về cái công ty Nuna của cái cô người Hàn Quốc. Là người ta nỗ lực vì một cái điều cao đẹp. Alphabook đang nỗ lực vì một điều cao đẹp. Chúng ta đưa những cuốn sách tuyệt vời về Việt Nam. Thế thì cái doanh nghiệp của tất cả mọi người, nhân viên có nhìn thấy cái điều tôi đang làm là một điều cao đẹp không? Tôi có thấy hạnh phúc với cái điều tôi đang làm không? Và tôi có biết được là tôi đúng hay tôi sai? Cái gì là đúng, cái gì là sai? Tôi đá ra ngoài hay đá vào lưới, tôi ghi bàn, không biết, không đo được, mơ hồ toàn bộ. Từng cái khái niệm là hiểu sai. Trong cái lúc nãy giờ anh Đạt trình bày, có rất nhiều bạn là gõ trên chat là OKR là một cái hệ thống đặt mục tiêu. Không phải là vậy. Nó là cái tư duy mới toàn bộ về quản lý.
nói đến KPI, anh Đạt lúc nãy cũng nói rồi là KPI chúng ta triển khai sai toàn tập, gây mệt mỏi. Anh Bình cảm nhận điều này đúng không? Gây mệt mỏi, gây lãng phí. Thì cái cách mới nó là như thế nào? Đúng rồi. Thì ở đây, tôi xin thưa mọi người, ở đây tôi có cả chồng. Ở đây có 5 cuốn về OKR và một chồng của tôi chỉ lấy sơ vài cuốn để trước mặt tôi. Tôi nói về cái điều, ví dụ như là một cái cuốn sách tôi cũng giới thiệu cho anh Bình và Alpha Book đã làm, cuốn Lãnh đạo giỏi phải biết tạo niềm vui. Hả? Có bao nhiêu người biết đến đó? Có bao nhiêu người triển khai nó? Đó. Và triển khai kể cả lúc nãy anh Đạt có nói, anh Đạt nói rằng là anh Đạt có triển khai balance scorecard, KPI, anh Đạt có triển khai Kaizen vân vân, và có thể thất bại. Nó có sai không? Cái công cụ đó, cái tư duy đó, cái cách làm đó có sai không? Chưa chắc, mà do cách chúng ta nhìn nó sai, cách chúng ta triển khai sai, nó ra kết quả sai. Kết quả sai là do chúng ta sai, chứ không phải là do cái công cụ. Thế thì cái then chốt của cái hệ tư tưởng mới nhất nhất là con người hướng đến biến từng con người, giống như nói nghe giống như là trở thành Phật, giống như trở thành thì mọi người hình dung á, là ví dụ như Google họ có 100.000 người thì họ biến từng con người thành chiến binh, từng con người nỗ lực hết mình, và từng vị trí họ biết họ cần phải làm, họ biết cần làm cái gì, họ biết phải tạo ra kết quả như thế nào, và họ lựa họ được cái cách làm đúng. 3 gạch đầu dòng. Việc gì cần làm, quan trọng nhất cần phải làm là cái gì, thứ hai mục tiêu cần đạt là cái gì, chính là cái OKR này, và cuối cùng là họ tìm ra được, thiết kế ra được những cách giải pháp mới. Bởi vì không sự tiến bộ nếu chúng ta còn làm theo cách cũ. Xong chưa bác? Con người mới, tôi xin nói một câu kết luận. Cái tư duy quản trị mới là biến đổi con người trở nên hạnh phúc đích thực, tức là sống hòa đồng với người khác, giúp đỡ người khác, giúp người khác, hiểu được việc mình cần làm được, chiến thắng với công việc và vượt qua chính mình, và tôi tiến bộ, tôi phát triển cùng với công ty của tôi hiểu công ty của tôi. Và xin trích dẫn cái cuốn quy tắc của Google, Rules của Laszlo Bock. Chương đầu tiên nó nói đến là cái gì? Biến từng nhân viên thành người sáng lập, không phải người chủ mà là người sáng lập. Anh Đạt, anh Quân, anh Bình, người sáng lập, founder mind. Và làm thế nào để làm được cái chuyện đó? Trong chương đó nó nhắc đến 3 chữ, tôi chỉ nhắc đến một chữ ở trong đây thôi. Họ gọi là chữ minh bạch, tôi thì dùng chữ là trong suốt. Làm sao cái hệ thống của công ty của chúng ta hoạt động mà mọi người nhìn thấy nhau, tôi nhìn thấy anh Đạt đang làm gì, tôi nhìn thấy anh Bình đang nỗ lực như thế nào, tôi thấy anh Quân đang đóng góp cái gì, thì tôi không ngồi chơi được. Thưởng chỉ là cái công sức mà tôi xứng đáng được hưởng trên cái đóng góp của tôi. Nhưng cái cuối cùng là tôi nỗ lực vì điều gì? OKR hay cái gì cũng vậy thôi. Tôi trở thành con người như thế nào, công ty trở thành công ty như thế nào, chúng ta phải trả lời. Xin hết ạ. Cảm ơn anh Hải. Bác Hải đã tóm tắt sơ qua những cái câu chuyện về mặt triết lý, về mặt quản trị, hoặc ít nhất là triết lý sử dụng cái phương pháp quản trị. Tôi thì không nói về cái hiện đại. Tôi nhớ cái câu chuyện mà bản thân chúng tôi xuất bản một cái cuốn sách về Henry Ford. Ông ấy phát minh ra cái phương pháp sản xuất dây chuyền. Bây giờ các bạn nghe câu chuyện dây chuyền đúng không? Không sản xuất, nhờ sản xuất dây chuyền mà hiệu suất tăng, kỹ năng tay nghề của con người ra phát triển, mình đo lường được cách thức này nọ được. Thì bây giờ có lẽ trong cái phương pháp quản trị chúng ta phát minh ra, thế giới phát minh ra KPI, OKR, rồi những cái thứ khác nó cũng sẽ theo như thế. Nhưng dĩ nhiên nó sẽ phức tạp hơn, phức tạp hơn, tôi không dùng từ cồng kềnh, phức tạp hơn, và đòi hỏi những người về quản trị, những nhà lãnh đạo phải có kiến thức tốt hơn so với cả trước đây. Trước đây chúng ta có thể nói được, nhưng bây giờ
chỉ trong vòng 1-2 tiếng để nào mà hiểu hết được cái câu chuyện về OKR và áp dụng nó như thế nào. Nên bây giờ chúng ta sẽ sang cái phần thứ hai, đấy là câu chuyện về anh Quân. Anh Quân, tôi muốn là anh Quân người hoạt động thực tế. Tôi chắc anh Quân rất là thực tế. Anh Quân chắc chắn là áp dụng, đang sử dụng, và tôi muốn anh kể câu chuyện của anh trong mấy tháng vừa qua áp dụng OKR như thế nào. Anh có cảm thấy hài lòng không? Các bước đi của anh như thế nào? Và hiện nay doanh nghiệp của anh như nào? Mời anh Quân nhỉ. Chúng ta sẽ lịch trình của chúng ta như thế này ạ. Chúng ta sẽ nghe bác anh Hải nói, nghe anh Quân, và chúng ta chuẩn bị sang cái phần mà hỏi đáp Q&A. Chúng tôi có nhận được hàng loạt những câu hỏi, thì chúng ta trước tiên cứ nghe một vài người chia sẻ, sau đó chúng ta sẽ sang cái phần Q&A. Các bạn có thể nghĩ thêm câu hỏi và gửi cho chúng tôi ở phần chat. Mời anh Quân. Vâng, xin cảm ơn anh Bình. Quân thì Quân không phải là như các bạn biết đấy, mình là doanh nghiệp ứng dụng OKR vào thực tế, và mình không phải là dân nghiên cứu, đọc sách cũng không được nhiều, cho nên là chỉ dám chia sẻ những cái thực tế thôi, và mình đã làm, mình đã trải nghiệm thế nào ở đấy. Thì hiện tại là mình trước khi mình áp dụng OKR thì mình đã áp dụng KPI. Ở đây có rất nhiều bạn là cũng hỏi có so sánh giữa OKR và KPI. Nhưng mà cũng xin nói là cái KPI ở đây mình áp dụng là nó theo cái từ của một công ty tư vấn. Bên mình là thường là làm cái gì thế, mình thường thuê công ty tư vấn. Thì công ty tư vấn thì mình vẫn tin tưởng họ đã là chuyên nghiệp rồi, thì họ nghiên cứu này kia nó rất là kỹ, và họ đã triển khai các công ty rồi, cho nên là mình hoàn toàn tin tưởng vào họ. Tất nhiên là khi mà họ trình bày thì mình cũng phải xem xét là nó có hợp lý hay không. Ở đấy thì cái KPI mình sẽ nói về KPI trước. KPI mà họ tư vấn cho mình áp dụng thì cái định nghĩa của nó là như thế này, tức là họ định nghĩa là KPI là một cái công cụ để quản trị cái việc mà, để giúp công ty quản trị cái việc mà giúp mình các mục tiêu chiến lược, quản trị để mình thực hiện các mục tiêu chiến lược. Cho nên để áp dụng KPI thì chúng ta phải lập cái chiến lược trước, và từ cái chiến lược đấy mình lập ra cái mục tiêu hàng năm, rồi từ cái năm nó bắt đầu mình chuyển ra quý. Đấy. Thì với cái công ty tư vấn đấy, họ cũng tư vấn cho bên mình là mỗi quý thì công ty nên chọn ra là tối đa là 6 cái chỉ tiêu KPI, hoặc gọi là chỉ tiêu KPI. Thì chỉ tiêu KPI ở đây nó giống như là cái KR của bên OKR, tức là nó phải có cái đo lường được, có con số ở trong đấy. Thì công ty chọn ra 6, các phòng ban cũng chọn ra 6, rồi công ty chọn ra 6 nhé, bắt đầu là các phòng ban cũng chọn ra 6, rồi từ đấy mới kể cho nhân viên, giao cho các nhân viên làm. Thì KPI thì nó theo hướng là đi từ trên xuống. Đấy, cho nên ngay cái bước là mục tiêu nhé, ngay bước mục tiêu là cái đầu tiên là sếp phải đưa ra cái việc là anh muốn tăng trưởng bao nhiêu, năm nay muốn tăng trưởng bao nhiêu, quý này muốn tăng trưởng bao nhiêu. Rồi từ đấy nhân viên họ mới biết là từ cái mong muốn của sếp như thế thì họ bắt đầu là họ lập ra cái mục tiêu của từng phòng ban của họ. Trưởng bộ phận lập rồi xong đó là xuống đến bắt đầu mới thảo luận với nhau, thống nhất, rồi bắt đầu là áp cho nhân viên làm. Đấy, cái KPI là nó thực hiện như thế. Thì khi mà làm như thế này thì mình thấy như công ty mình áp dụng thì cái bộ phận kinh doanh nó tính khá nhanh, bởi vì kinh doanh nó phân tích này kia đấy, phân tích số liệu lịch sử, số liệu khách hàng của nó có bao nhiêu mặt hàng, nó phát triển mặt hàng như thế nào, từ đấy nó đưa ra chỉ tiêu, thì nó làm khá dễ. Nhưng mà riêng đến các cái bộ phận như là marketing, rồi cái bộ phận về bán hàng, bộ phận marketing, bộ phận kế toán, bộ phận nhân sự thì nó xây dựng khá khó, khá lâu này. Ở đây cho nên là lập KPI, khi mà triển khai KPI đó, ngày xưa là mình muốn là áp dụng các công cụ vào để cho sếp đỡ mệt đi. Nhưng mà khi áp dụng KPI vào rồi thì cái việc mà mình ngay cái bước lập mục tiêu là sếp cũng phải tham gia rất nhiều, và gần như là mình phải là thằng đi đầu phải ra chỉ tiêu cho em đã, em bắt đầu là sếp ra chỉ đạo là em mới biết được như là ở đấy. Cho nên là trong ngay khi áp dụng KPI thì mình vẫn ra rất là mệt, cái thời gian nó vẫn phải làm việc là một ngày thường là phải 12 đến 14 tiếng, cái cách làm việc như thế, và nó liên tục như thế, làm đến nỗi mà mấy đứa con nó sợ luôn. 2 đứa con có mỗi 2 đứa con mà nó sợ, nó thề là sau này nó không theo nghề của bố, thì làm vất vả quá. Thì từ cái KPI như thế thì mình so sánh khi mình áp dụng ra OKR. Thì OKR nhé, ngay cái bước xác lập mục tiêu là nó cũng có từ trên xuống và dưới lên, trên xuống dưới lên.
nó đi theo cái bước là ngay như cái việc mà xác định OKR thì nó có là như mình làm việc quan trọng á, thì trong một quý thì mình chỉ cần chọn ra là 3 đến 5 mục tiêu, cái điều là quan trọng nhất mà doanh nghiệp muốn làm trong kỳ. Thì ngay cái việc chọn đấy cũng không phải là sếp là người chọn. Đầu tiên, cái bước đầu tiên ra là cũng hỏi tất cả nhân viên, bây giờ nếu các em là CEO thì các em sẽ chọn những cái mục tiêu gì là mục tiêu quan trọng của công ty trong quý tới. Đấy. Thì ngay cái bước này nhá là nó đã thể hiện cái bước từ dưới lên rồi. Thì mình khi mà mình chọn ra cái đấy nhá, thì mới thấy là các anh em ở dưới á, họ đưa ra những cái mục tiêu mà mình cảm thấy rất là ngạc nhiên. Nó thể hiện cái mong muốn của mọi người ở dưới là mọi cán bộ nhân viên mình họ đang mong muốn cái gì, họ đang muốn sếp muốn tập trung vào cái gì. Đấy. Thì từ những ý kiến đấy thì bắt đầu là sếp mới từ cái ý kiến đấy á, thì CEO mới chọn ra 5 cái mục tiêu đầu tiên đấy nhá. Chọn ra 5 mục tiêu. Thì khi mình chọn ra được 5 mục tiêu á, thì mình công bố cho toàn bộ công ty. Thì khi công bố cho toàn bộ công ty như vậy á, thì bắt đầu tất cả các nhân viên ở dưới, các em phải viết OKR để hỗ trợ cái mục tiêu của sếp. Đấy. Cho nên là cái đấy, rồi đến cái giai đoạn là đấy, các bạn thấy là trong cái quá trình thiết lập mục tiêu này là toàn bộ nhân sự phải tham gia. Sếp là khá nhàn, mình chỉ cái việc là mình đưa ra xong rồi ngồi đợi các em mới làm, rồi lên tổng hợp, họp, đàm phán. Đấy. Còn toàn bộ việc điều phối cho các em ấy thực hiện cho đúng cái kế hoạch ấy, là nó có cái OKR master. Đấy. Thì cái bước đầu tiên trong cái việc mà thiết lập mục tiêu ấy, là nó đã đỡ đi cho sếp rất là nhiều trong cái việc mà thiết lập mục tiêu. Rồi bây giờ đến cái việc mà đến cái bước thứ hai là bước mà chúng ta cùng thực hiện để tiến tới cái mục tiêu đấy. Thì mình cũng so sánh giữa KPI và OKR. KPI đúng là khi mà mình đã chọn, công ty đã chọn ra được cái bộ KPI của quý này, thường nó cũng chỉ là 6 cái KPI. Thì người ta thường nói á, là KPI là toàn bộ hoạt động công ty nó nằm trong một tờ A4. Thì nó đúng như thế. Tức là sếp, cái bộ KPI của công ty sếp chỉ cầm cái tờ A4 đấy vào, bắt đầu là họp với các, thường đó là KPI thì mình họp với toàn bộ các chi bộ phận để đánh giá trong là cái tiến độ KPI các em thực hiện nó đến đâu rồi. Nó có gì khó khăn, mình họp từng tháng như thế. Nhưng mà cái vấn đề ở chỗ là sếp vẫn phải nắm tất cả cái KPI đấy, tức là mình vẫn phải nắm cái KPI, nó vẫn phải là của sếp, và đây của sếp vẫn phải đi thúc đẩy người ta. Rồi trước khi họp đó này, mình nhớ là trước khi họp từng cái KPI một đó, là trước buổi họp mình phải đọc cái báo cáo tổng kết của các họ tuần rồi như thế nào, họ phân tích như thế nào, rồi mình đưa ra những cái ý kiến như thế nào để chuẩn bị cho ngày mai họp. Đấy. Thì nhìn cái việc đấy là nó cũng mất rất nhiều thời gian, mà nó cũng không, cho nên là nó vẫn rất nặng nề cho sếp. Nhưng mà bây giờ mình quay lại chỗ OKR nhé. OKR nó là trách nhiệm của cá nhân, tức là OKR không phải của bộ phận mà của cá nhân. Tức là sao? Mỗi CEO là có bộ OKR của CEO chứ không phải là của công ty, trách nhiệm cá nhân của ông. Cái thứ hai, trưởng bộ phận đó là bộ OKR là của trưởng bộ phận chứ không phải là của phòng ban đấy, anh phải có trách nhiệm cá nhân anh làm. Rồi mỗi nhân viên đó, các bạn có một bộ OKR, là cái bộ đấy cũng của trách nhiệm của nhân viên đấy. Đấy thì các bạn ấy đã nhận bộ OKR rồi, và cái OKR đấy là chính các bạn là người xây dựng lên, cho nên là các bạn phải cam kết trong việc thực hiện, và nó thuộc về trách nhiệm cá nhân. Cho nên là các bạn ấy hàng tuần các bạn cứ theo những cái mục tiêu như thế, các bạn thực hiện. Đấy. Các bạn thực hiện rồi, các bạn trước hết là các bạn phải nắm, là sếp không cần nắm nữa. Bây giờ đấy cái OKR của các em rồi, các em nắm đi và các em làm. Và đấy là sếp, nó giải phóng cho sếp trong cái việc mà theo dõi cái các em mới thực hiện. Đấy. Rồi các em mới thực hiện đấy thì theo cái quy trình mà thực hiện OKR thì nó có cái xong thực hiện song song với nó là cái CFA, nhưng mà nãy thầy Đàn được giới thiệu đấy, nó là hai cái nên làm song song với nhau thì nó mới đảm bảo cái OKR nó tiến triển tốt. Đấy. Thì hàng tuần sẽ có cái buổi check-in, nó gọi là buổi check-in, thì nhân viên sẽ check-in với trưởng bộ phận, nhân viên thì check-in với trưởng bộ phận để báo cáo cho tình hình cái việc em thực hiện cái bộ OKR của em trong cái tuần vừa rồi như thế nào, cái nào là đang chậm, cái nào có khả năng là chậm, cái chậm như thế thì nguyên nhân là gì, và cái nguyên nhân là gì, chính em phải đưa ra giải pháp đó là gì, để em vượt qua cái nguyên nhân đấy. Bởi vì là OKR là trách nhiệm cá nhân của em phải giải quyết thôi. Đấy.
thì sau đó là nhân viên họ lên họ check in với sếp với trưởng bộ phận. Thì trưởng bộ phận này cơ bản trưởng bộ phận nhé, chúng ta cũng chỉ là nghe báo cáo, lắng nghe, thấu hiểu và dẫn dắt, và làm sao để chúng ta dẫn dắt để những cái giải pháp, nếu những cái nguyên nhân mà nhân viên họ đưa ra chưa hợp lý, hoặc là cái giải pháp họ đưa ra nó chưa hợp lý á, mình với họ cùng thảo luận với nhau để cùng thống nhất, để làm sao mà những cái việc, cái giải pháp đấy á, là phải chính vụ xiêm như là giống như là chính họ đưa ra, thì cái sự cam kết thực hiện nó sẽ tốt hơn. Đấy. Rồi khi mà trưởng bộ phận check in tất cả với nhân viên xong á, thì lên check in với sếp. Đấy. Thì sếp lúc đấy là một tuần chỉ cần dành ra là nếu mình có thường 6 trưởng bộ phận nha, thì dành ra khoảng 6 tiếng là cùng để check in là nó xong, check in một là xong. Mà check in ở đây á, khi check in á, trước khi vào buổi check in sếp không cần xem gì hết, mình vào cái check in này này là cái việc của người sở hữu OKR. Cho nên cái người chủ sở hữu OKR là anh phải chủ đạo trong buổi check in đấy, sếp chỉ ngồi để nghe, thấu hiểu và giúp bạn đưa ra giải pháp thôi. Thì từ đấy cho nên là cái việc mà sếp cứ đến kỳ là lên check in thôi, chứ không cần phải chuẩn bị. Anh Quân có thể giới thiệu một cái sự việc cụ thể, một cái OKR cụ thể, một cái thứ cụ thể được không? Anh kể một cái tình huống, một cái câu chuyện nào đấy cụ thể. Vâng. Ví dụ như là mà thường á, trong cái bộ OKR này thì khi mà xác định cái OKR cho công ty á, thì cũng thông thường á, là cũng theo cái BSC, tức là mình nên có những cái bộ OKR mà nó giúp cho công ty phát triển đều các mặt. Đấy. Thì cái mà OKR mà gần như cái quý nào phải làm là cái OKR về doanh số. Về doanh số anh nhé. Và thì ở đây thì mình tiện anh hỏi thì mình có kể một cái OKR về cái của mình lập trong cái tháng 10 OKR của tháng 10 này. Thì ở bên Lào á, thì tháng 9 nhé, tháng 8 tháng 9 tháng 7 tháng 8 tháng 9 là đang chạy rất ngon. Nhưng đến cuối tháng 9 khoảng ngày 19 tháng 9 mình vẫn nhớ đấy, là nó bắt đầu nó xảy ra nó bùng cái dịch Covid. Bùng cái dịch Covid, bùng cái dịch Covid nó rất nặng, và Covid nó toàn quốc luôn, tức là dẫn đến là ở Lào là lockdown toàn quốc luôn. Cho nên là hoang mang này. Ở công ty mình mà hoạt động á, thì nó có như thế nào cũng được, nhưng mà lockdown thì là ngại nhất. Thì đúng ra là công ty sẽ vào tháng 10 là bắt đầu là chạy cái OKR quý 4, nhưng mà đến cuối tháng 9 đùng ra phát là nó xảy ra cái việc lockdown như thế, thì bắt đầu là công ty nói là không xong rồi, bây giờ OKR tháng 10 quý 4 mình lập trong tình hình là không có lockdown, nhưng bây giờ lockdown toàn quốc thế này thì căng. Đấy. Cho nên là bây giờ mới chủ trương ra là lập ra cái OKR vượt khó. Đấy. Thì trong cái OKR vượt khó như thế thì mình mới báo với anh em đấy, tình hình Covid lockdown trong tháng 9 đó, nó diễn ra khoảng 4-5 ngày á, thì cái tình hình kinh doanh như thế nào, nó giảm như thế nào thì các em biết nhé. Thì bây giờ cái việc các em lập cho anh cái OKR tháng 10 để làm sao công ty chúng ta vượt qua cái tình trạng này. Mình chỉ nêu như thế thôi, và trong đầu về riêng cái chỉ tiêu và OKR, riêng chỉ tiêu về doanh số, doanh số mình có nghĩ ra một con số. Nhưng mà nếu mà như đúng như là KPI nhé, là CEO sẽ nêu ra con số này, và bây giờ các em chia nhau nên các em làm sao các em làm. Nhưng mình không nêu. Các em lập cho anh, bây giờ tình hình như thế nào các em biết rồi đấy, khách hàng thế nào thì em nắm, hàng hóa thế nào thì em nắm, nhân sự thì em nắm. Bây giờ thì em lập cho anh cái OKR về doanh số trong tháng 10, làm sao để công ty chúng ta vượt khó. Thì sau khi các em mới lập lên mà báo cáo đàm phán với mình nhé, thì ngay cái bước đầu tiên đó này, mà các bạn ấy lập lên đó, thì mình có rất nhiều bộ phận. Có một số bộ phận vẫn tạo ra doanh số này. Thứ nhất là bộ phận mà kinh doanh về nhà thuốc, bộ phận thứ hai là bộ phận kinh doanh về bệnh viện, bộ phận thứ ba là bộ phận bán hàng cho các tiệm tạp hóa và siêu thị ấy. Thì ba cái bộ phận nó tạo ra doanh số chính. Đấy. Ngoài ra là nó có các tỉnh nữa, các chi nhánh ở các tỉnh. Thì các em ấy lập lên, tất cả các đơn vị lập lên và bắt đầu lên đàm phán với mình, thì mình ngồi mình cộng lại này. Sau khi mình ngồi mình cộng lại thì chính cái chỉ tiêu các em ấy đăng ký nó đã tăng hơn so với cái số mà mình nghĩ ban đầu này, là khoảng theo mình tính lúc đấy là khoảng 24%. Đấy.
Cho nên nếu mà cái này mà mình mà làm theo kiểu KPI á, là giống mình giao chỉ tiêu hớ là mất 24%. Khi chạy OKR tháng 10 nhá, khi chạy OKR tháng 10 á thì là các em phải đạt cái chỉ tiêu mà các em phải đặt ra, mà theo như mình là nó giúp cho mình tăng thêm được là khoảng 24% nếu so với cái KPI mình lập ra. Thì đấy là cái thực tế mà mình triển khai cho mình. Ok, anh trình bày xong chưa anh Quân? Và còn cái việc mà khi vận hành thì như ban nãy mình đã nói ha, thì cái việc mà nó giúp cho sếp nó nhàn đi như vậy. Rồi cái này nữa, cái này là sau cái chu kỳ OKR đầu tiên á, thì bên mình cũng có thực hiện điều tra cái việc là các em mới cảm nhận thế nào về OKR, rồi các em mới như thế nào. Thì hầu hết họ đều đánh giá là tốt. Và một cái điều quan trọng mà mình thấy là các em mới đều đưa ra một cái ý kiến mà hầu hết các em đều đưa ra, là các em mới nói là khi mà mình áp dụng OKR, em thấy cái nhiệm vụ của em nó rõ ràng hơn, trách nhiệm của em nó rõ ràng hơn, em dễ làm việc hơn, em biết em phải làm cái gì. Đấy. Và mình nghĩ là cái phần về nhờ cái OKR này nhờ cái việc áp dụng OKR đấy, cho nên là trong cái thời gian mà 2 tháng lockdown sau đấy, tức là tháng 10 và tháng 11 nó vẫn lockdown tiếp, và công ty vẫn chạy, nó khá ổn. Và nó khá ổn bởi vì các bạn ấy làm ở nhà, nhưng mà cứ bám theo cái OKR để làm, mà OKR của em hoàn thành là được dù em làm ở đâu. Đấy. Thì một cái điều nữa mà mình muốn trình bày á, là cái lý do mà tôi nghĩ là chúng ta nên áp dụng OKR là qua cái trải nghiệm của tôi, thì tôi thấy như thế này. Thì tôi thấy là với thực tế của mình thế này, thì nhân viên của tôi hiện tại là họ ở thế hệ Z khá nhiều, tức là nhân viên mà từ năm 96 trở lên khá nhiều. Đấy. Cụ thể là hai đứa con của mình là sinh năm 2000, đấy, 2001 rồi đấy. Thì họ đều là thì với cái thế hệ này thì mình thấy là các bạn ấy khác đi rất nhiều. Đấy. Các bạn ấy muốn được cái sự tự chủ nhất định, muốn được cái việc mà mình tự quyết định, được tôn trọng. Các bạn ấy chú trọng cái việc trải nghiệm nhiều hơn, chứ không phải là anh cứ trả lương cao là bắt đầu tôi làm như thế nào, tôi bắt tôi làm thế nào cũng được đâu. Họ quan tâm đến sự trải nghiệm rất nhiều. Đấy. Cho nên là cái việc mà nếu mình áp dụng cái OKR này vào thì nó rất phù hợp với cái thế hệ đấy. Đấy. Rồi cái việc mà mình nghĩ là tất cả doanh nghiệp chúng ta khi chúng ta lớn lên thì cũng đều phải áp dụng một cái mô hình quản trị nào đấy để nó có thể giúp cho công ty chúng ta nó vận hành với tự động. Khi vận hành với tự động thì chúng ta mới có thể là thực hiện được mọi cái. Và một cái nữa, nếu mà chúng ta muốn bàn giao cho cái thế hệ sau này, thế hệ như thế hệ tiếp theo mà nó gọi là thế hệ Z ấy, thì nếu mà cái công ty chúng ta nó vận hành nó quá phức tạp, và nó quá vất vả cho cái CEO trong vấn đề vận hành ấy, thì tôi nghĩ là cái thế hệ Z họ sẽ không nhận. Thì con tôi là con tôi mà nếu không làm cái công ty mà cho nó dễ vận hành, nó dễ điều hành, nó sẽ không nhận. Đấy. Thì tôi thấy là cái OKR này nó giúp cho chúng ta, cho công ty nó tạo cái môi trường làm việc chủ động và có khả năng mà tạo ra cái sự mà vận hành tự động ở đây. Mà cái này là một cái nữa tôi thấy là nó giúp nó phát huy cái sức mạnh của tất cả nhân viên nữa này. Bởi vì ở đây là mình không cái KPI theo tôi áp dụng, tôi thấy là nó phụ thuộc rất nhiều vào cái tầng lớp lãnh đạo các cấp. Bởi vì xây dựng chỉ tiêu từ dưới lên là hầu hết là chỉ tiêu là đều các sếp xây dựng hết rồi áp cho nhân viên thôi. Cho nên là chỉ tiêu nó có chính xác không, nó có sát thực hay không là đều các sếp đưa ra. Rồi khi các sếp đưa ra áp cho nhân viên nó có đạt chỉ tiêu hay không, là cái việc các sếp thúc cực kỳ tốt thì nó biết đạt. Cho nên cái vai trò của lãnh đạo cấp trung là rất lớn. Trong khi là nếu chúng ta áp dụng OKR tốt thì chúng ta không phụ thuộc quá nhiều với lãnh đạo cấp trung. Đấy. Thì tôi nghĩ là cái việc mà chúng ta áp dụng OKR đấy giống như chúng ta phát huy tất cả sức mạnh của nhân viên. Thì nhiều khi tôi liên tưởng lại cái việc mà nó giống như cái chiến tranh nhân dân đó này.
Các bạn thấy hôm tôi có tham gia một cái lớp của anh, cái lớp về vaccine cho doanh nghiệp đó này, thì có nghe anh Bình, anh Phạm Gia Bình của FPT đấy, anh có trình bày triết lý quản lý là về cái dùng chiến tranh nhân dân. Các bạn thấy là chiến tranh nhân dân đó, chiến tranh nhân dân mà cụ thể là như cái chiến dịch mà chúng ta chống Pháp và chống Mỹ này, thì Bác Hồ chúng ta và Bác Giáp đã thực hiện rất tốt cái việc chiến tranh nhân dân. Chúng ta huy động toàn bộ dân, chúng ta đưa ra, chúng ta thấy cái cuộc chiến tranh đó là vì dân, đấy, vì dân mà huy động toàn dân trong vấn đề tham gia chiến đấu, thì chúng ta thấy cái sức mạnh như thế nào. Đấy. Chúng ta thấy là cái chiến dịch Điện Biên Phủ á, thì toàn bộ nhân dân, toàn bộ dân tộc đều tham gia cái chiến dịch đấy. Có người ở các thôn quê có thể là chỉ có tự gánh gạo để tham gia để ăn trên đường để tham gia chiến dịch. Ở đấy thì toàn bộ dân tộc phát huy được sức mạnh của toàn bộ dân tộc. Thì tôi nghĩ là nếu chúng ta mà sử dụng tốt cái OKR này thì chúng ta cũng phát huy được toàn bộ sức mạnh của nhân viên. Ok, cảm ơn em. Cảm ơn anh Quân. Bây giờ chúng ta tạm dừng trong 3 phút. Tạm dừng trong 3 phút, chúng ta có break trong có break trong 3 phút. Các bạn kỹ thuật giúp cho tôi chạy cho tôi cái phần mà video giới thiệu những cái quyển sách của chúng tôi, của chúng ta làm về OKR. Sau đó sang cái phần mà hỏi đáp về Q&A. Buổi hôm nay chúng ta có thể sẽ phải kết thúc vào lúc 11:30, tức là chúng ta còn khoảng 45 phút nữa cho cái phần Q&A. Xin mời bộ phận kỹ thuật nhé. Chúng ta chuẩn bị. Đây tôi có 20 cái câu hỏi nhưng chắc là chúng ta không thể trả lời hết được, không thảo luận hết được. Nhưng ở đây thì cũng muốn là tranh thủ lúc nào đó mà anh Đạt với mọi người ấy, có thể trả lời online trong cái phần chat hoặc là trong cái group Zalo mà chúng ta đang phát triển. Mời bộ phận kỹ thuật nhé. OKR, bí mật của tăng trưởng. Một cuốn sách kinh doanh chỉ dẫn hành động được viết dưới dạng một câu chuyện ngụ ngôn. OKR, bí mật của tăng trưởng, lấy trọng tâm là phương pháp OKR, mục tiêu, kết quả then chốt, và truyền tải sinh động phương pháp thực hiện cũng như tình huống áp dụng thông qua câu chuyện khởi nghiệp của Hannah và Jack. Khi cả hai nhận được tối hậu thư từ nhà đầu tư duy nhất, họ nhận ra mình buộc phải áp dụng chiến lược, mục tiêu và kết quả then chốt OKR với sức tập trung triệt để hoàn thành đúng công việc. Liệu Jack và Hannah có thể cứu được công ty khởi nghiệp của họ không? Hay họ sẽ sa lầy vào hàng tá phiền nhiễu và lựa chọn khi cạn kiệt thời gian? Từ chính kinh nghiệm của mình với các công ty nổi đình đám ở thung lũng Silicon, tác giả dạy chúng ta những hiểu biết thực tế về việc thiết lập mục tiêu thông qua câu chuyện kể sinh động. Làm thế nào để các nhà khởi nghiệp có thể truyền cảm hứng cho nhóm để tất cả có thể cùng nhau làm việc, tập trung theo đuổi một mục tiêu đầy thách thức. Làm thế nào để bạn duy trì động lực dù trải qua hết thất bại này đến thất bại khác. Như bạn sẽ thấy trong câu chuyện của Hannah và Jack, để làm được điều này, bạn phải tạo ra bộ khung theo dõi thường xuyên, theo dõi kết quả then chốt và hơn hết là cho cả nhóm thấy được giá trị của những thất bại. Ở nửa sau của cuốn sách, Watke thêm vào những hiểu biết thực tế, cụ thể của cô ấy trong việc áp dụng hệ thống, mục tiêu và kết quả then chốt OKR tại nơi làm việc và thách thức bạn có thể phải đối mặt. Bạn đã sẵn sàng để di chuyển đội của bạn sang đúng hướng? Hãy cùng nhau đọc cuốn sách này và tìm hiểu hệ thống ra quyết định tuyệt vời của Watke, giúp tập trung mục tiêu của bạn và tìm kiếm thành công. OKR, bí mật của tăng trưởng là cuốn sách được nhiều người đón nhận. Sách mang đến cho người dùng những trải nghiệm thú vị, mang lại những phút giây thư giãn. Ngoài ra, cuốn sách còn mang đến cho bạn thứ còn quan trọng hơn cả kiến thức, đó là trí tưởng tượng. Rất nhiều cuốn sách đã thay đổi cuộc đời người khác và sẽ có một cuốn sách thay đổi cuộc đời bạn. Hãy tìm ra nó. Cách giết mọi khoảng cách thời gian chống vô nghĩa, giúp cuộc sống của bạn có ý nghĩa hơn. OKR, nguyên lý và thực tiễn. Mọi thứ bạn cần để áp dụng OKR một cách hiệu quả. OKR, nguyên lý và thực tiễn chính là tài liệu hướng dẫn tham khảo chính thức đầu tiên về OKR, một khung tư duy phản biện được thiết kế để giúp các tổ chức tạo ra giá trị thông qua sự tập trung, liên kết và giao tiếp tốt hơn. Cuốn sách được viết bởi 2 nhà tư vấn và nhà nghiên cứu hàng đầu về OKR. Nó giúp cung cấp một nguồn tài liệu tổng hợp cho các tổ chức đang tìm cách định lượng các mục tiêu định tính và đảm bảo mỗi nhóm tập trung nỗ lực để đạt được tiến bộ, có thể đo lường được cho các mục tiêu quan trọng nhất của họ. Bạn sẽ tìm hiểu OKR ra đời như thế nào và cách các công ty hàng đầu sử dụng chúng hàng ngày để giúp các nhóm và nhân viên mở rộng suy nghĩ về xây dựng cấu trúc, thiết lập mục tiêu và đạt được kết quả phản ánh hết tiềm năng của họ. Từ khung cơ bản đến phân tích chi tiết về các phương pháp hay nhất, cuốn sách không chỉ hướng dẫn bạn cách triển khai trong thế giới thực mà còn giúp bạn tận dụng tối đa OKR. OKR giúp nhân viên làm việc cùng nhau, tập trung nỗ lực và thúc đẩy tổ chức phát triển.
OKR được sử dụng để xác định ý nghĩa của việc đạt được các mục tiêu rộng rãi, chất lượng và các mệnh lệnh như làm tốt hơn, được chuyển thành các dấu hiệu rõ ràng, có thể đo lường được. Từ sự ra đời của khuôn khổ vào những năm 1980 cho đến khi phổ biến trong môi trường siêu cạnh tranh ngày nay, OKR đã làm cho công việc trở nên hấp dẫn hơn và có các chu kỳ phản hồi thường xuyên, cho phép người lao động thấy được tiến bộ mà họ đạt được trong công việc mỗi ngày. Cuốn sách này chỉ cho bạn. Chúng ta bắt đầu về cái phần câu hỏi. Như tôi nói, chúng tôi nhận được khoảng 20 câu hỏi, nhưng tôi sẽ đặt ra câu chuyện là như thế này. Đầu tiên với Đạt, có một câu hỏi nữa rằng là anh Đạt, hiểu đúng làm đúng nghĩa là thế nào? Làm sao mà mình biết được hiểu đúng và làm đúng? Thế nào là hiểu đúng làm đúng và theo cái hệ quy chiếu nào? Anh có thể trả lời vắn tắt trong 2-3 phút được không? Vắn tắt thế nào là hiểu đúng? 8 năm đầu em không tìm được, cho tới khi em tìm được đúng các cuốn sách. Tức là như anh Hải cũng có chia sẻ, thì khi em tìm hiểu em thấy là thế giới nó đã tìm ra những nguyên lý từ 70 năm trước rồi, từ 1950, 1960 rồi. Thế thì nếu mà mình tìm được những cái gốc rễ thì đó chính là cái nguyên lý của thế giới. Và những cái đó nó không phải là viết ra bởi thung lũng Silicon, mà có những cái nhà quản trị học ấy, họ có ảnh hưởng tới toàn thế giới này, và những cái công trình nghiên cứu của họ nó trải rộng khắp các châu lục, các nền văn hóa, các tôn giáo khác nhau, thì họ rút ra cái nguyên lý. Thì chúng ta có thể tìm tới những cuốn sách mà nó là bestseller ở trên Amazon, hoặc là tìm cuốn sách của Alphabook. Cái này không phải nịnh, bởi vì em đọc được quá nhiều cái cuốn nguyên lý mà từ Alphabook. Đấy, thế thì đến bây giờ thì em đang lộn ngược lại, em đọc của Peter Drucker. Nhưng mà phải nói thật là một cái cuốn của Peter Drucker đọc nó cực kỳ là khó, và đòi hỏi mình phải có trải nghiệm thì mình mới biết được là ông ấy viết gì. Thậm chí là trong một dòng thôi có thể tìm ra tới 3 cái nguyên lý mà ông ấy nói tới. Đó, thì em may mắn là em tìm được John Doerr, từ đó là em tìm ra Jim Collins, rồi bắt đầu em đọc lần mò sang đến bây giờ em đọc về Peter Drucker. Thì trong OKR nó rất là hay, nhìn nhưng vấn đề mà nó lại chứa được rất nhiều cái ấy. Vâng. Làm sao mà một người bình thường không đủ thời gian 8 năm nghiên cứu như anh Hải hay là như Đạt ấy, làm sao mà họ thế nào là hiểu đúng được? Em có thể nói vắn tắt thế nào là hiểu đúng theo góc độ của em? Không phải cần đến 8 năm, làm sao chúng ta cần 8 năm để mà có thể hiểu đúng được? Em nghĩ là mình chưa cần sáng tạo, mà mình cứ đi tìm cái nguyên lý đi. Nếu mình đi tìm thì mình sẽ thấy. Mình đi tìm như thế nào và như thế nào thì gọi là hiểu. Thật ra mà nói thì nếu mà muốn tiết kiệm thời gian nhé, thì gặp những người mà đang biết về nguyên lý rồi họ chỉ cho. Ok, tốt. Ví dụ như là hỏi anh Hải, hỏi em chỉ cho cuốn sách đọc thì nó sẽ đúng. Ok, như chị, chúng tôi cũng hy vọng rằng là đấy, quay lại câu chuyện thế nào là hiểu đúng. Cũng phải chia sẻ thêm, chúng tôi là một đơn vị xuất bản sách, nhưng 10 người đọc sách, 100 người đọc sách sẽ có 100 cách hiểu. Tất nhiên cũng không phải là khác nhau lắm, nhưng vẫn có những khác nhau. Có người hiểu, có người không chắc đã hiểu, có người hiểu kỹ, hiểu sâu. Chúng tôi cũng hy vọng là những cái buổi talk như thế này với những tác giả hoặc là với những chuyên gia giúp cho chúng ta hiểu thêm về những cái vấn đề về quản trị, điều mà bình thường chúng ta đọc sách thì không hiểu được. Câu hỏi này tiếp theo dành cho bác Hải. Anh Hải, OKR thì các câu hỏi đây đặt ra, OKR có phù hợp với công ty siêu nhỏ hay không? Đấy, OKR có áp dụng trong ngành thương mại điện tử, ngành nghề mới nổi và đang có xu hướng phát triển mạnh, rồi thì áp dụng OKR vào lĩnh vực y tế mà cần những điều kiện và đặc thù gì? Đấy, anh nói rằng là xem lĩnh vực OKR có thể áp dụng vào những ngành nghề nào. Rất nhiều bạn băn khoăn là liệu nó áp dụng được không, thậm chí có một bạn đang chat này lúc nãy ấy, nói rằng là nó phải phụ thuộc rất nhiều vào trình độ của nhân viên, trình độ của quản lý lãnh đạo. Nó giống như kiểu chúng ta đi máy bay ấy, chẳng hạn chúng ta lái máy bay nhé, thì rõ ràng là trình độ chúng ta rất là cao. Chúng ta lái ô tô thì nó vừa phải hơn, lái xe máy thì dễ hơn, lái xe đạp nó còn dễ nữa, và đi bộ thì tôi chả phải học gì, ví dụ là như vậy. Thì anh Hải, anh chia sẻ câu chuyện là OKR hoặc KPI áp dụng những doanh nghiệp nào và những điều kiện gì để có thể áp dụng được? Với tôi á, thì nó đơn giản hơn. Thứ nhất á, đây là một cái cách chúng ta nhìn về thế giới, cái cách chúng ta tư duy về thế giới. Thì chúng ta cần cái nhân tố lãnh đạo, nó không nhất thiết là cái người sếp cao nhất, nhưng đương nhiên cái người sếp cao nhất mà nhìn thấy được thì sẽ trợ giúp rất là nhiều. Thế thì cái người đầu tiên, chúng ta không thể kỳ vọng là cả một đội là hiểu giống nhau, cả một đội cùng hiểu giống nhau cùng một lúc.
giống như anh Đạt là người hiểu đầu tiên về OKR, và anh Đạt truyền đạt cái điều đó cho những người. Thế thì phải có cái người đầu tiên, phải có cái người đầu tiên, và chúng ta phải hiểu là cái bộ này nó khác hoàn toàn cái bộ cũ, nó khác rất là nhiều, nó khác nhiều lắm. Và cái hiểu cũ của chúng ta nó rất là nhiều. Khi tôi tin là tôi là chủ, ví dụ như anh Đạt là nhân viên của tôi, thì tôi trả tiền để anh Đạt phải cày cho tôi, thì cái tư duy đó và cái tư duy như lúc nãy tôi nói là anh Đạt là đồng đội của tôi, cùng phát triển với tôi để cùng hưởng với tôi. Hai tư duy hoàn toàn khác nhau, hai hệ thống được thiết kế hoàn toàn khác nhau. Cái chuyện tôi sợ hãi anh Đạt biết được chi phí của công ty, tôi sợ hãi anh Đạt chạy sang chỗ khác, là bởi vì cái điều gì? Là bởi vì tôi sợ là mình tôi biết và tất cả mọi người sẽ ăn cắp những cái tri thức của tôi để chạy sang chỗ khác. Thế thì cái sự sợ hãi đó đã ngăn cản cái sự tiến bộ. Bởi vì cản tôi chia sẻ tri thức với anh Đạt, ngăn cản sự hợp tác, ngăn cản cái mà tôi nói sự hội tụ về trí tuệ. Đội của anh Đạt 30 người hay 70 người là hội tụ cực mạnh về trí tuệ. Thế thì cái câu chuyện của chúng ta là làm sao để hội tụ. Thế thì bất kể ngành nào, miễn sao có người khát khao thay đổi cái doanh nghiệp đó, khát khao thay đổi cái hiện trạng đó, tin tưởng là có thể làm được, là cái điều kiện tiên quyết để khởi đầu. Còn cái người đó ở cấp càng cao thì càng tốt. Ví dụ như anh Quân ở cấp cao nhất là chủ doanh nghiệp, triển khai sẽ dễ dàng hơn rất nhiều so với ví dụ như anh Đạt là một cái nhà quản lý ở trong cái doanh nghiệp đó mà thôi. Thế thì cái tư duy đúng nó sẽ hướng đến điều gì? Nó hướng đến cái hạnh phúc đích thực, nó hướng đến cái mục đích, cái sứ mệnh của cái công ty đó. Nhân viên có tin không? Sứ mệnh nó không phải là một cái điều gì mà ghê gớm. Tôi hay định nghĩa một cách rất là đơn giản á, như anh Đạt á, là cái sứ mệnh, tôi dùng này là anh Đạt là chắc chắn đồng ý với tôi. Sứ mệnh nó là cái bài toán chúng ta chọn để giải. Thế thì cái sứ mệnh của cái nhóm VN OKR là lan tỏa OKR cho toàn Việt Nam. Xong, mô tả cái sứ mệnh này bằng mấy chữ, có mấy chữ thôi. Nhưng cái vấn đề không phải là mấy chữ đó, vấn đề là toàn đội có hiểu giống nhau và có tin vào điều đó. Và từ hành động hàng ngày, giống như cái con đường anh Đạt vẽ lúc nãy á, thì cái hành động hàng ngày nó hướng đến điều đó. Người ta tin là mới nỗ lực. Thế thì OKR không phải là cái áp đặt từ bên trên đưa xuống, mà là cái làm cho người ta hiểu cái sứ mệnh đó là cái gì, cái mục đích của sống vì điều gì. Khi tôi làm, tôi giỏi lên hàng ngày, tôi tinh thông hàng ngày, thì tôi có hưởng lợi không? Cái performance của tôi khác đi, cái đóng góp của tôi khác đi, thu nhập của tôi sẽ khác đi. Thứ ba, tự quản, autonomy, tự quản. Thì cái sự tự quản, tôi muốn tự làm chủ cuộc đời tôi. Thế thì tại sao cái chương 1 của cuốn sách thì nói về cái chuyện là biến nhân viên thành người sáng lập, trở thành người sáng lập. Cái chương 1 của Work Rules, tại sao nó lại nói như vậy? Cái gạch đầu dòng thứ 4 tôi muốn chia sẻ với mọi người là yêu thương và thuộc về. Cái văn hóa của công ty, chúng ta yêu thương nhau hay chúng ta sợ hãi nhau? Hay chúng ta không dám chia sẻ với nhau? Hay chúng ta nghĩ rằng chúng ta cao hơn tất cả những người còn lại? Tôi là sếp giỏi nhất quả đất, 70 người còn lại hay 700 người còn lại không thể nào bằng tôi được. Thế thì cái tư duy đó thì không có sự đối thoại. Cái tư duy đó là sai và chở sự tiến bộ. Thế thì cái cuối cùng là cái chia tiền để cho cái người thực thi họ đóng góp, họ nỗ lực, họ chiến đấu, họ sáng tạo thì họ được chia cho nó đúng. Thế thì tôi viết tắt 4-5 cái chữ này là purpose, mục đích, xây dựng ý bằng mission. Thứ hai, mastery, giỏi lên mỗi ngày, mỗi tuần, mỗi tháng, mỗi quý. Thứ ba, autonomy, tự quản. Tự quản phải tự quản được, còn nếu không tự quản được dồn lên sếp thì sếp chết.
cả công ty chết. Thứ tư là loving and belonging, yêu thương và thuộc về. Chúng ta có xây dựng cái văn hóa mà chúng ta trân trọng lẫn nhau, trân trọng cái đóng góp của nhau không? Nó không phải là yêu thương theo cái cách thông thường, nó không phải là mục tiêu theo cái cách thông thường. Mục tiêu ở đây là khác, mục đích ở đây là khác. Và cái cuối cùng là chia tiền với nhau như thế nào. Chúng ta có tồn tại ngày một tốt đẹp lên không? Thế thì cái viết tắt của 4 chữ này này: purpose, mastery, autonomy, loving and belonging và existence là sự tồn tại tốt lên. Viết ngược lại là chữ Y làm. Tôi đang viết gõ thì anh Bình hỏi tôi. Chữ Y làm, ngọn đèn điện xe, mọi người dễ nhớ. Y làm viết tắt tiếng Anh. Thế thì cái nỗ lực của chúng ta là biến cái doanh nghiệp của chúng ta mạnh mẽ. Nhưng các câu hỏi của chúng ta nhìn lại cái câu hỏi của mọi người, của chính mình. Cái câu hỏi đó xuất phát từ sự tò mò, khát khao vươn lên, hay câu hỏi đó là xuất phát từ sự sợ hãi? Ngày hôm qua tôi mới coi cái video anh Bình của Simon. Anh nêu một cái chuyện rất là thú vị. Tức là có hai cách nhìn về một sự việc, có hai góc nhìn về một sự việc, nhiều góc nhìn, nhưng mà anh nêu hai góc nhìn. Ok. Anh nêu cái chuyện là anh chạy bộ, anh chạy bộ xong thì có một cái giải thưởng của tình nguyện viên trao, gọi là sponsor đó. Ok. là mấy cái bánh. Thế thì mọi người xếp hàng để nhận bánh, thì bạn anh nói là đừng xếp hàng, đừng xếp hàng. Tôi không thích xếp hàng. Anh kêu bảo không, có bánh free mà, có bánh được cho mà. Thế thì anh mới nhận ra rằng là hai người tranh cãi bao nhiêu phút ấy, chỉ quay đi quay lại cái chuyện đó. Thì anh nhìn thấy là một đằng là nhìn vào mục tiêu, và một đằng là nhìn vào sự cản trở để tôi nhìn thấy được mục tiêu. Hai góc nhìn. Thế thì cái doanh nghiệp của chúng ta nhìn vào sự cản trở, hay chúng ta nhìn vào cái khát vọng của chúng ta là vươn lên đến đâu? Cái khát vọng của anh Bình là đưa tinh hoa của thế giới về đây. Cái khát vọng của anh Đạt có khác gì không? Không khác. Cái khát vọng của anh Đạt là lan tỏa OKR ra toàn Việt Nam, không hề khác mọi người ơi. Chúng ta giống nhau, và đó là lý do chúng ta ngồi đây để cùng nói chuyện với nhau. Vậy thì những người nhân viên ở trong công ty họ có nhìn thấy cái sứ mệnh và bài toán của công ty không? Mà chúng ta chọn giải không? Chúng ta có giúp họ tiến bộ hàng tuần không? Chúng ta có giúp họ để họ càng ngày họ càng quản lý công việc của họ một cách khéo léo hơn không? Hay chỉ có Google làm được? Thế giới di động làm được không? Bên chỗ anh Quân, người Việt, người Lào làm được không? Làm được. Tại sao mình không tin? Bất kể cũng làm được. Vấn đề phải có người đầu tiên. Và phải tiên. Càng đúng, tư duy càng đúng thì bớt sai, bớt trả giá, bớt đổ máu. Ok. Cảm ơn tất cả mọi người. Ok. Rất cảm ơn anh Hải. Anh Hải có triết lý như vậy á, và chúng tôi rất là thấy thú vị. Như tôi vừa nói lúc nãy á, khi chúng ta điều hành một cái bộ máy càng ngày càng phức tạp, càng tinh vi, nhất là ứng xử với con người chứ không phải là cái máy, không phải là công nhân lao động theo kiểu đơn giản bình thường. Càng ngày những cái hoạt động của chúng ta cũng sẽ trở nên phức tạp hơn, nó đòi hỏi sự sáng tạo hơn, văn hóa hơn. Thì người chủ doanh nghiệp, hoặc không phải chỉ người chủ, cấp quản lý nói chung á, thì đều cũng phải giỏi giang lên. Như tôi vừa kể, đúng là chúng ta lái máy bay thì chúng ta cũng phải giỏi hơn so với cả thế giới này. Tôi vừa nhìn thấy anh Giáp Văn Dương, chắc anh Dương chờ tôi một chút. Tôi muốn đặt ra câu hỏi này với anh Quân. Anh Quân, chúng ta các anh ấy, bắt đầu câu chuyện OKR ở doanh nghiệp mình như thế nào? Ở đây mọi người đặt câu hỏi đấy là em muốn áp dụng như thế nào? Anh có thể cái hành trình mất bao nhiêu tháng? Rồi cái động tác đầu tiên của anh là gì? Bước đi của anh là gì? Đội ngũ nhân sự của anh thì phải làm gì để hiểu cái câu chuyện này? Mời anh Quân. Mọi người bật micro cho anh Quân nhỉ? Ok. Vâng. Dạ. Thì Quân xin chia sẻ cái câu chuyện thực tế của bên công ty Quân. Cái đầu tiên để chúng ta áp dụng OKR vào công ty được là
mọi người trong công ty phải hiểu về OKR. Đấy. Bởi vì OKR là cái công việc của tất cả mọi người, không phải công việc của sếp, không phải công việc của lãnh đạo. Cho nên là tất cả mọi người phải hiểu OKR. Tất nhiên là ở các cái ở những vị trí khác nhau, cái yêu cầu hiểu biết nó khác nhau ở đấy. Cho nên cái đầu tiên của tất cả các thứ là chúng ta phải đào tạo. Chúng ta phải đào tạo để tất mọi người đều hiểu về OKR. Thì ở đây cái mức độ hiểu biết thì theo thực tế công ty tôi thì nó cũng đòi hỏi khác nhau. Ví dụ như là cái mà cần hiểu biết rõ nhất là trong doanh nghiệp nên đào tạo một người là có gọi là OKR Master, là cái người đấy good idea, cực kỳ dành về cái OKR, dành thời gian học để nắm thật rõ, để tất cả những người trong công ty ai hỏi cái gì về OKR là người đó phải trả lời được. Và các nhân sự khác cũng cần phải hiểu, mà cái nhân sự càng cao thì cái mức độ hiểu biết nó càng cao. Còn cái nhân sự mà gọi là nhân viên thì các bạn ấy cần nắm những cái này. Thứ nhất là nguyên tắc OKR cái đấy phải nắm. Ví dụ như những cái nguyên tắc là OKR thuộc về trách nhiệm cá nhân, trong suốt, OKR là phải nó là 3 chiều, dạng như thế. Thì những cái đấy là phải nắm, là cái đầu tiên. Cái nắm thứ hai là cần phải nắm tiếp theo là cái cách viết OKR. Cách viết OKR. OKR viết như thế nào, nó có mục tiêu rồi viết thế nào, KR phải viết thế nào, nó có mấy loại KR ở đấy, phải học và nắm cho chắc ở đấy. Và cái học thứ ba cần nắm tiếp theo là cái kỹ năng check in. Bởi vì OKR, cái việc trong cái buổi check in đấy, cái người sở hữu OKR là cái nhân vật chính trong cái buổi check in đấy, không phải là sếp. Cho nên là ông phải nắm cái kỹ thuật check in cho nó tốt. Thì tôi nghĩ là nắm ba cái đấy tốt là có thể là bắt đầu triển khai OKR được. Thì cái bước đầu tiên là phải đào tạo. Cái thứ hai là thế này nhé, cũng chia sẻ ở đây anh em là có nhiều câu hỏi tôi đọc, tôi thấy là các bạn nói là trình độ nhân viên quá thấp hoặc là như thế nào đấy. Thì thực tế công ty tôi chúng tôi áp dụng cái này. Mà cái cách triển khai ở doanh nghiệp cũng nên như thế này, là có thể trong cái mấy chu kỳ đầu mình chọn ra một nhóm thôi. Có thể mình chọn một bộ phận nòng cốt nào đấy mình triển khai, hoặc là mình chọn những cái bộ phận chủ chốt, hoặc là trong từng bộ phận ấy chọn một số nhân sự thôi, chứ không phải chọn hết. Thực tế ở agency thì agency chúng tôi là chúng tôi đối bộ phận sale chúng tôi áp dụng đến shop thôi, từ shop trở lên là áp dụng OKR, còn sale vẫn đang chạy KPI. Bởi vì KPI là lập cả năm rồi, các bạn đang chạy cái tốt, sale vẫn cứ chạy KPI đấy. Và đồng thời các bộ phận như là kho thì cái bộ phận trưởng kho hoặc là trưởng cái bộ phận giao nhận là áp dụng KPI, nhưng mà nhân viên dưới đấy thì chưa. Cái bước như thế thì chúng ta có thể là lựa chọn cái đối tượng để chúng ta áp dụng, rồi sau đấy là dần dần chúng ta mở rộng ra đấy. Hay như cái hiện tại công ty agency thì riêng cái công ty mà agency để áp dụng cái OKR thì nhân sự nó khoảng hơn 100, nhưng mà cái chu kỳ đầu tiên chúng tôi chỉ chọn ra có 45 người thôi để áp dụng. Áp dụng chu kỳ đầu tiên. Chu kỳ thứ hai mở rộng ra lên khoảng 60 người đấy. Rồi các công ty thành viên của công ty chúng tôi thì chúng tôi áp dụng đầu tiên cho công ty về dược phẩm và phân phối, tiếp thị phân phối sau đó thì mới áp dụng sang cái công ty về VMart, về cái siêu thị đấy. Thì chúng ta nên đi theo từng bước như thế, và chúng ta nên có niềm tin vào nhân viên, là khi mà các bạn nắm rõ nguyên tắc OKR, nắm rõ cái về OKR. Thứ hai, các bạn ấy nắm rõ nhiệm vụ của các bạn ấy, biết mục tiêu công ty, các bạn sẽ viết được. Các bạn nên tin vào nhân viên như thế. Có những nhân viên thì tôi cũng từng nghĩ là các bạn sẽ viết được, nhưng mà khi các bạn viết lên là mình ngạc nhiên luôn, là tại sao các bạn viết hay thế. Đấy, thì xin chia sẻ cái thực tế như vậy. Em muốn hỏi anh Quân thêm một câu hỏi nhỏ. Kinh nghiệm của anh ấy, bộ phận nào dễ triển khai nhất và bộ phận nào khó triển khai nhất? Bởi vì anh bảo truyền không đồng đều. Cái bộ phận mà dễ triển khai nhất là cái bộ phận về marketing. Marketing là dễ triển khai. Khó nhất? Khó triển khai nhất là cái năng bộ phận kho. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ nhường lời cho anh, mời anh Giáp Văn Dương kìa, bộ phận kỹ thuật cho anh Dương.
Anh Dương là một người bạn tôi, rất muốn là anh Dương chia sẻ. Chắc là như anh Dương định giơ tay, muốn muốn có phát biểu gì đó. Anh Dương giới thiệu về bản thân anh một chút, rồi anh chia sẻ cho em hai là câu hỏi với mọi người, và sau đó thì tôi đặt ra câu hỏi cho Đạt. Đạt check Facebook, anh có gửi cho Đạt trước một số câu hỏi. Dạ. Xin chào anh Bình, xin chào các diễn giả, rồi chào các bạn đang dự cái buổi ngày hôm nay. Cái buổi ngày hôm nay thực sự là rất là thú vị, và tôi thấy một số câu hỏi liên quan đến cái việc mà tôi có thực tế trải qua và thấy rằng có thể trả lời được, có thể làm rõ. Thì tôi sẽ kể cái sự việc của tôi hay là cái việc của tôi trước. Dương giới thiệu về mình một chút Dương. Tôi thì tên là Dương, cũng là một người bạn của anh Bình. Thì tôi vốn dĩ là một nhà giáo, rồi nhà giáo dục hay nhà khoa học gì đó, tại vì trước là tôi giảng dạy trong trường đại học và ngành khoa học tự nhiên, chứ không liên quan gì đến chuyện kinh doanh hay không liên quan gì chuyện quản trị cả. Thế sau khi về Việt Nam thì tôi bước chân ra làm giáo dục, và sau đó thì có tham gia đầu tư để mở trường tư thục, trường phổ thông. Thì bỗng nhiên là trở thành người làm giáo dục, rồi người làm đầu tư, rồi trong cái pha startup khởi nghiệp ban đầu đấy, các bạn biết là cái founder là phải làm rất nhiều thứ, vừa là giám đốc, vừa là hiệu trưởng, vừa là trưởng ban chương trình, vừa là trưởng ban tuyển sinh, rồi là gì, đủ mọi thứ hết ạ. 5-6 vai nó vào một chỗ. Và lúc đấy là bản thân tôi cũng là rất là rối, bởi vì thiếu cái kinh nghiệm quản trị điều hành và làm việc ở trong môi trường Việt Nam, đặc biệt môi trường Việt Nam là cái số 1. Cái số 2 nữa là nguồn lực ban đầu với mọi khởi nghiệp đều là hạn chế. Và đến khi cái trường nó chuẩn bị chạy thì chúng tôi đã muốn chuẩn hóa nó bằng cách là đưa vào KPI, và thực sự là phải trả cái giá rất là đau đớn ngay sau đấy 3 tháng. Tức là riêng trong lĩnh vực giáo dục là nhân sự chống KPI, chống quyết liệt. Tức là ngành giáo dục, các thầy cô hoặc là những người làm trong ngành giáo dục, họ là những người rất là thích nhẹ nhàng, rất là thích được trân trọng. Chúng ta là những nhà giáo, chúng ta không nói chuyện về các cái chỉ số, các cái KPI, và bản thân tôi cũng không thấy thoải mái với KPI, nhưng vì đây là cái nghị quyết của hội đồng quản trị ấy, cho là chúng tôi thực hiện. Đấy, bản thân tôi cũng không thoải mái và tôi cũng không thích. Đấy, và cái trả giá là sau chưa đầy 3 tháng thì là dàn nhân viên chủ chốt coi như xin nghỉ hết. Mà lúc đấy là tháng 4 đến 31 tháng 3 là tháng 1 là đưa vào hội đồng quản trị thống nhất là phải chuẩn hóa với chuyên hóa và triển khai KPI. Thì đến 31 tháng 3 hết quý đấy là những nhân viên tham gia, từ những nhân viên đầu tiên chủ chốt phụ trách những mảng việc quan trọng nhất là xin nghỉ, tại vì không thích và không chịu được cái áp lực do KPI mang lại. Ta biết KPI là cái đo lường bắt bệnh từ bên ngoài, sau đấy thì thúc đẩy hàng tuần, hàng tháng nó trở thành sự áp lực. Và riêng trong lĩnh vực giáo dục là mọi người chống lại chuyện đó. Mọi người chống giáo dục làm gì có chuyện là thầy cô lại bị đo lường, bị thế này thế khác. Hoặc những người làm giáo dục là họ rất là đặc thù. Thế thì đến cái ngày 30 tháng 4 của cái năm 2019 là được nghỉ 2 ngày, 34 1 tháng 5, và tôi không đi nghỉ, nhưng mà ra đưa cả nhà ra công viên chơi và cầm theo cuốn sách này. Rất là ngẫu nhiên lúc đấy là vớ một cuốn xuất hiện trên bàn trong phòng giá sách của tôi, là cầm đi, chính là cái cuốn mà Do What Matters, tức là làm điều quan trọng của Alpha Book. Cầm ra công viên thì tôi nằm đọc một buổi chiều á, thì tôi chỉ đọc vài trang thì tôi biết ngay đây là cái mà tôi cần, chứ không phải là cái Lý do rất là đơn giản là trong ngành giáo dục, các thầy cô thì cái giáo án, thì cái dòng đầu tiên của giáo án bao giờ cũng là mục tiêu bài học, và dòng số 2 là kết quả cần đạt. Tức là giáo viên họ quen thuộc với cái ngôn ngữ ấy. Khi tôi soạn một bài thì bao giờ có là mục tiêu bài học, và xuống đến hàng thứ 2 là kết quả cần đạt, và kết quả cần đạt về kiến thức, về kỹ năng, về thái độ. Đấy, thế thì bây giờ tôi chỉ cần thay là gì? Mục tiêu công việc và kết quả cần đạt. Để khi tôi dùng cái ngôn ngữ đấy thì tất cả mọi người đều hiểu và đều thấy rằng đây là một chuyện đương nhiên, chấp nhận được. Còn KPI là không chấp nhận. Tức là các bạn thấy nó rất là đơn giản, đúng không? Tức là tôi cùng nói một ngôn ngữ với các thầy cô, với các giáo viên mà các thầy cô nói hàng ngày, nó chẳng có gì là xa lạ cả. Thay vì mục tiêu bài học thì bây giờ là mục tiêu công việc và kết quả cần đạt. Đó. Thì cái lúc đó là tôi nhớ là tháng 4 nhé, và trường là tháng 8 là khai giảng, tức là tuyển sinh khóa đầu tiên á.
mà lúc đó số lượng nhân sự của tôi rất là ít, vì tháng 6 giáo viên mới về, mà 30 tháng 4 rồi chỉ có mấy nhân viên tuyển sinh rồi là 1-2 nhân viên hành chính vận hành các thứ, tổng dưới 10 người mà chuẩn bị triển khai cả một cái trường tiểu học, khối lượng công việc rất là lớn. Thế thì trước đây là vì KPI cho chống đối ngầm rồi nhân sự xin nghỉ theo loại kia, và tất cả các mũi tên là các vector là toẽ ra tất cả các hướng khác nhau, và khối lượng công việc dồn lên tôi phải nói là khủng khiếp. Vì mình phải làm thay hết, có một nhóm nhân viên khối lượng công việc quá lớn. Thế là sau khi đọc xong cuốn sách buổi chiều đó thì ngày mùng 2 tháng 5 là tôi về triển khai ngay OKR và theo đúng ngôn ngữ của giáo dục nhé. Mục tiêu công việc và kết quả cần đạt. Đấy, thế thì mục tiêu công việc thì rất là dễ, tức là gì? Sẵn sàng mọi điều kiện để tiệu trường vào ngày mùng 1 tháng 8. Mục tiêu chỉ viết một câu thế thôi. Sẵn sàng mọi điều kiện để tiệu trường vào ngày mùng 1 tháng 8. Và muốn vậy thì cái mục 1 la mã là gì đây? Cơ sở vật chất sẵn sàng. Cơ sở vật chất sẵn sàng có nghĩa là phải sơn xong, phải sửa xong, phải cửa lắp đặt xong, phải sàn xong, phải điều hòa xong, phải bàn xong, phải ghế xong, phải đủ mọi thứ trên đời xong, thùng rác xong, thảm xong. Đấy. Cái mục 2 la mã là gì đây? Nội dung chương trình sẵn sàng. Chương trình tất cả các môn. Phải viết, phải soạn, phải kéo người vào, phải lập tiến độ, phải đến ngày nào phải xong môn gì xong. Thứ ba là nhân sự sẵn sàng, tuyển dụng giáo viên thế nào, sắp xếp thế nào, đào tạo như nào, vân vân. Đó, dịch vụ đường sẵn sàng, xe buýt thế nào, bếp ăn thế nào, tất cả những gì liên quan đến dịch vụ học đường. Tức là bỗng nhiên là có một cái ngôn ngữ quản trị để nói chuyện với toàn bộ đội ở dưới, và mọi người đều chấp nhận cái ngôn ngữ đó, là cái may mắn số 1. Cái số 2 ấy là các vector nó chĩa về một hướng chứ nó không quay lung tung nữa, tại vì tất cả đều hướng đến cái chuyện là gì? Là sẵn sàng mọi điều kiện để khai giảng vào ngày mùng 1 tháng 8. Thế thì cơ sở vật chất phải sẵn sàng, đội ngũ giáo viên phải sẵn sàng, chương trình phải sẵn sàng, dịch vụ học đường phải sẵn sàng. Đấy. Rồi pháp lý phải sẵn sàng, tức là xin giấy phép về phòng cháy chữa cháy rồi đủ mọi thứ trên đời là phải sẵn sàng hết. Và khi đó cái cỗ máy nó chạy, và trong cái khoảng thời gian tháng 5, tháng 6 đó thì tôi cảm giác như tốc độ công việc nó phải đẩy được gấp khoảng, ước lượng khoảng từ 5 đến 10 lần so với trước đây. Hay, cảm ơn Dương. Công việc đấy. Nhưng mà qua đấy thì nó còn có những thú vị khác, là qua đấy tôi phát hiện ra là sử dụng OKR nó có tính thiền rất là cao. Lý do là loại bỏ được tất cả những phân tâm, tất cả những thứ không cần thiết, cho là nó có cái độ tập trung, cái tính thiền nó rất là cao, là điều số 1. Điều số 2 là cái phương pháp giáo dục chủ đạo của trường chúng tôi. Ngay lúc tuyển sinh tôi đã chốt cái phương pháp là phương pháp đồng kiến tạo. Thì OKR là cái môi trường mà để tôi nhúng cái phương pháp đồng kiến tạo vào trong công việc, chứ không chỉ đơn thuần là trong lớp học, trong giáo dục nhé. Đây là chuyện đồng kiến tạo, tức là, và nhờ đó tôi mở rộng phương pháp đồng kiến tạo ra khỏi lớp học mà vào ngay chính các phòng ban nhân sự, hành chính, kế toán. Làm việc, chúng ta làm việc theo phương pháp đồng kiến tạo. Đó, tức là bỗng nhiên từ phương pháp giáo dục đồng kiến tạo trở thành phương pháp giáo dục đồng kiến tạo, phương pháp làm việc đồng kiến tạo. Đấy. Và cái khối lượng công việc của tôi thì giảm tải rất là nhiều. Bây giờ sang làm ngôi trường thứ 2 thì thực sự nhàn quá, thế là mình mở thêm 10 trường một nữa. tuần tôi chỉ mất 4 giờ thôi, và tôi làm việc quá 4 giờ, quá 2 cuộc họp thì là nhân sự không thể chạy nổi, tại vì không quá nhiều việc. Thực ra là chỉ 4 giờ để rà soát check in ấy, các bộ phận để khớp lại. Hôm nào mời Dương đến alpha lại lần nữa đấy chứ. Nói chung là rất là nhiều thứ hay, nhưng mà có một thứ sau đấy tôi phát hiện ra nữa là gì? Để làm hiệu quả thì toàn bộ đội ngũ, đặc biệt những người đứng đầu, là phải có cái tinh thần đồng kiến tạo, là điều kiện số 1. Điều kiện số 2 là phải có một cái văn hóa về sự minh bạch, transparency. Mọi người đều biết ai làm cái gì, không giấu giếm, không giữ thông tin, không giữ mục tiêu. Và cái thứ 3 nữa là gì? Là phải sử dụng cái ngôn ngữ mà người Việt mình chấp nhận được. Và cái ngôn ngữ với ngành giáo dục thì tôi thấy rằng nó rất là khớp, và qua đó tôi thấy rằng là gì? Thực ra người Việt làm được OKR mọi cấp độ, mọi bộ phận, tại vì họ được đào tạo như thế từ ngay từ trong trường.
Cảm ơn Dương. Chia sẻ của Dương rất hay. Một cái câu chuyện, câu chuyện áp dụng trong cái ngành giáo dục, một cái trường học mà Dương hình như là cái trường đấy chắc là mới bắt đầu đúng không? Chỗ Dũng hay là như nào đấy đúng không? Không, trước trường trước cơ. Okay. Bây giờ là sang bây giờ chúng ta sẽ quay sang câu hỏi với anh Đạt. Chúng ta cũng không còn nhiều thời gian, mặc dù tôi nói lại là chúng tôi có khoảng độ 20 câu hỏi, nhưng chắc là còn rất nhiều thứ. Tất nhiên hy vọng rằng là các bạn có thể đọc cuốn sách của Đạt, của những quyển sách khác để có thể rút ra bài học cho mình, và đâu đó trên mạng có. Đạt đây lại có câu hỏi. Những thất bại, em phải kể thất bại, chúng ta kể thành công lắm rồi. Anh Dương cũng là thành công. Cái thất bại như thế nào? Điểm yếu của OKR là gì? Những tổ chức nào không thể áp dụng được? Em như vừa rồi em lúc đầu em nói, anh Bình ơi, áp dụng cho tổ chức nhà nước. Ví dụ như vậy, mời Đạt. Vâng, em sẽ tóm tắt cái đoạn này là về cái việc là doanh nghiệp như thế nào áp dụng được ấy, thì em nghĩ là anh Trần Xuân Hải với cả anh Dương nói rồi. Okay. Đầu tiên là lãnh đạo quyết tâm và lãnh đạo mong muốn tìm một cái gì đó để mang lại cho doanh nghiệp mình hai thứ một lúc, đó là hạnh phúc và hiệu quả. Chứ nhiều khi là hiệu quả nhưng mà không hạnh phúc thì cũng hơi chán. Đấy, và như anh Dương nói đấy, thì là anh ấy muốn tạo ra một tổ chức đồng kiến tạo, vậy thì cái mô hình này nó hợp. Đó. Vậy thì những cái mà thuộc về văn hóa, thuộc về lãnh đạo ấy, em nghĩ là cái đó là cái bắt đầu. Tuy nhiên thì em có nói rằng cái văn hóa nhé, nếu mà văn hóa mình mà nó chưa phù hợp, chẳng hạn là chưa có sự trao quyền, chưa có sự tin tưởng nhân viên ấy, nhưng mà miễn là lãnh đạo muốn thì đưa vào thì nó sẽ giúp thay đổi văn hóa doanh nghiệp cho nó phù hợp. Kiểu như hồi xưa em bắt đầu mất niềm tin nhân viên ấy, đến lúc em đưa vào thì từ 6 tháng sau là em lại tin tưởng được lại vào nhân viên mình. Còn về mặt kỹ thuật ấy, em xin chia sẻ 4 cái thứ mà em nhìn thấy rất là nhiều trong hơn 1 năm em chia sẻ về OKR. Okay. Cái thất bại đầu tiên, không vượt qua được cái này thì hỏng luôn, đó là lãnh đạo chưa thực sự quyết tâm. Và chủ yếu em thấy mọi người chưa quyết tâm vì hoặc là mọi người chưa có một cái đe dọa nào đó nó liên quan đến sinh tồn của doanh nghiệp, nên là mọi người cứ từ đã. Hai là mọi người chưa có thực sự có một cái giấc mơ lớn, nên là thôi cứ phát triển như bây giờ. Thêm cái thứ ba nữa đây, như anh Dương nói, lãnh đạo công ty thì ổn nhưng mà lãnh đạo thì quá mệt, thì đành phải thay đổi thôi, chứ còn không thay đổi thì lãnh đạo chết. Lãnh đạo phải quyết tâm và có lý do. Bọn em bây giờ em hủy cái chương trình đào tạo lý do như này, 1.500 người đi học mà cuối cùng chỉ có 30 doanh nghiệp làm thành công. Mọi người hay hỏi em là ông nói về OKR nhiều thế thì người ta có làm thành công không, có doanh nghiệp nào thất bại không? Em bảo là hỏi ngược rồi, rất nhiều doanh nghiệp không thành công. Nhưng mà sau này em suy nghĩ lại thì em thấy là cũng không sao cả. Lý do là người ta chưa có lý do, chưa có cái chữ why thôi. Bao giờ có chữ why thì người ta sẽ tự thay đổi, không sao cả. Đấy là lãnh đạo mà vượt qua được rồi nhá. Thì đến cái thứ hai, đó là mọi người nghĩ rằng OKR đơn giản, vì sách nó đều nói là OKR đơn giản, nhưng nó thực ra là nó khó. Nó đơn giản trong cái thế giới quản trị thôi, chứ còn nó khó. Và nếu mà lên đến tầng tư duy như anh Hải nói ấy, thay đổi toàn bộ thì nó là siêu khó. Thế thì nhiều doanh nghiệp thất bại ở chỗ giống như bọn em 2017 ấy, tưởng nó dễ nên là đọc sơ cái có một KR đem vào áp dụng luôn, không biết transparent là cái gì cả, không biết commitment là cái gì cả, áp dụng xong chẳng thấy nó có thay đổi gì cả. Mình đánh giá lúc đấy em nói luôn là sẽ đơn giản này, chả có gì thay đổi, bỏ cái này không hay đâu. Đó. Thế đâm ra là phải thực sự tìm hiểu nó kỹ. Đó. Và cái môn OKR này nó lại kỳ cục một cái, nếu mà không làm đủ thì nó không ra được hình hài, mà không ra được hình hài ấy, nó gây ra lộn xộn và cùng mình mệt mỏi và mình mất niềm tin về nó. Tức là đã làm thì làm cả con voi, em hay gọi khái niệm là con voi OKR đấy, hoặc là làm cả con voi chứ đừng có thể bó chân voi. Cái thứ ba thì là cái anh Quân nhắc tới, tức là OKR không phải là câu chuyện của lãnh đạo. Trong cái quyển sách Lãnh đạo giỏi phải biết tạo niềm vui ấy, ông tác giả ông ấy đưa ra cái khái niệm là lãnh đạo 3.0. Bây giờ là cả tổ chức lãnh đạo, chứ đấy không phải là việc riêng của mỗi mình ông lãnh đạo đứng trên nữa. Thì OKR là môn mà cả tổ chức lãnh đạo, và như anh Dương nói là đồng kiến tạo ấy. Tất cả mọi người đều có trách nhiệm với doanh nghiệp của mình, với cái mục tiêu lớn, với cái sứ mệnh. Vậy thì tất cả đều phải học. Và như anh Quân là tất cả nhân viên phải học, chứ không phải là một ai đó làm mà không hiểu về nó. Thì lý do thứ ba mà doanh nghiệp hay thất bại đó là chỉ mấy ông đứng đầu biết thôi, bên dưới thì lại cuối cùng lại thác đổ xuống, thì cuối cùng nhân viên nó lại thành KPI, nó lại thành cái mục tiêu đơn lẻ, nó không phát huy được đúng cái OKR. Và nếu mà vượt được qua cái đó ấy, thì bắt đầu làm, thì cái lý do thứ tư cũng là phần lớn, đó là mọi người làm ban đầu ấy thì mọi người nói thẳng ra là cái chu kỳ đầu ấy không có ai thành công cả. Đây nó cũng vậy, trong sách nó cũng nói vậy, chu kỳ đầu không thành công được. Lý do là sao? Chúng ta làm quen với một cái tư duy mới là lựa chọn điều quan trọng để làm. Thì phần lớn các doanh nghiệp là lựa chọn điều quan trọng bị nhầm, kết nối các cái mục tiêu trong doanh nghiệp chưa khớp,
đến lúc làm là nó cứ loạn hết cả lên. Và thấy nó loạn quá thì lại sợ, thế là vứt nó đi luôn, quay trở lại với cái cũ. Nó giống như kiểu bây giờ mình đi tập thể dục ấy, tập thể dục xong rồi về đau cơ quá sợ thì nghĩ là tập thể dục không tốt bỏ. Nhưng mà nếu mà chu kỳ đầu mà chịu khó chịu đau ấy, sang đến chu kỳ 2 tự dưng nó sẽ ok. Thì đấy là cái 4 cái mà em nghĩ rằng là cản trở đấy. Cứ mỗi một bước đấy thì nó lại loại đi mấy chục % những doanh nghiệp mà nhảy vào làm OKR. Và số lượng doanh nghiệp làm thành công thì em đếm được có 3 đến 5% thôi, ít lắm. Ở đây tôi xin phép anh Bình là bổ sung thêm một cái chi tiết nữa. Vì có một cái câu hỏi các bạn hỏi mà cũng chưa có người trả lời, và Đạt cũng bình luận á, cũng nói về tôi sẽ góp thêm để cho làm sáng rõ. Một là bắt đầu như thế nào thì sẽ thành công cao, hay hay có nhất thiết phải là chu kỳ đầu không thành công hay không. Thì kinh nghiệm thực tế của tôi làm trong 2 trường hợp, 2 trường rồi, để chứ không phải một lần nhé, thì tôi có thể khẳng định rằng là có cách để không phải trả giá cho chu kỳ đầu. Cái cách đó là bắt đầu với nhóm quản lý cấp trung trở lên, hay hơn là với các trưởng bộ phận trở lên. Ví dụ như là chúng ta có 5-6 phòng ban rồi là ban giám đốc, xuống thì chúng ta có độ khoảng 10 người đấy, thì hãy bắt đầu OKR với cái nhóm đấy. Nhưng từ cái nhóm ấy triển khai xuống thì họ sẽ dùng không phải là KPI nữa mà là PDCA. Từ cái OKR của họ sẽ phổ ra thành Plan, Do, Check, Act, tức là cụ thể hóa cái OKR của họ bằng kế hoạch, đúng không? Kế hoạch, lập kế hoạch xong là thực thi, sau đó kiểm tra sự thực thi đấy và điều chỉnh cái quá trình thực thi ấy. Tức là như tôi thì tôi lại dùng kết hợp giữa là trong pha đầu là gì, OKR cộng với lại PDCA. Đấy, thì PDCA là cho cái cấp nhân viên, nhưng từ trưởng phó phòng với cấp nhân viên thì dùng PDCA để phối hợp với nhau. Nhưng mà từ ban giám đốc xuống đến trưởng phó phòng á, trong giai đoạn đầu là dùng OKR. Bởi vì toàn bộ tất cả các phòng ban đều thấu rõ mục tiêu của mình là gì, là mọi thứ nó phải như thế nào đấy thì mới đạt được cái mục tiêu cuối cùng mà chúng ta đặt ra. Cảm ơn Dương. Mời bác Hải. Đây bác vừa giơ tay. Mời bác Hải. Bác có thể chia sẻ cái gì vào đây, và cái câu kết của bác nhân buổi hôm nay nói về OKR, về những thứ này nọ, bác có thể chia sẻ gì đó về hạnh phúc những gì bác theo đuổi. Mời bác Hải. Hạnh phúc không phải là một cái gì nó xa xôi. Hạnh phúc nó là cái mà chúng ta thực thi hàng ngày và chúng ta cảm nhận nó. Trong bộ 5 chữ Ilan lúc nãy tôi chia sẻ thì lấy 3 chữ là từ một cái cuốn sách cũng của Alphabook, là Động lực trèo lái hành vi của Daniel King. Cuốn hay, rất hay, vô cùng hay. Thì cái cuốn đó cũng nhắc đến Google và 4 chữ T của Google. Sáng nay tình cờ là sáng nay Facebook nó nhắc lại, tôi share lại cái cuốn đó ở trên Facebook của tôi. Thì tôi đố mọi người là tìm được cái nói về 4 chữ T của Daniel Pink trong cái cuốn đó. Cách thức thì ở đây á, tôi xin chia sẻ một cái điểm mà chúng ta hay nhìn và bị sai ở cái chỗ này. Lúc nãy tôi nhắc rồi, bây giờ tôi nhắc lại. Cái này rất là dễ xảy ra. Chúng ta nhìn OKR như một miếng ghép nhỏ. Và cái mà Google hay các công ty thành công, tại sao họ thành công? Bởi vì nó là cả một cái con voi. Cái chúng ta nhìn là một con voi. Thì cái chân có khỏe chăng nữa thì những cái còn lại nó vẫn có thể nó cản trở cái chân đó. Và là cái chân nó có khỏe thì con voi vẫn có thể. Thế thì ở đây á, tại sao tôi nhắc đi nhắc lại cái hạnh phúc, tôi nhắc đi nhắc lại cái chữ động lực là tại sao người ta ngăn cản cái sự thay đổi. Mình hiểu được cái điều đó, và chính chúng ta đang tạo ra sự ngăn cản đó. Tôi gọi là lấy đá tự đập vào chân mình. Lấy đá kè chân đấy. Ví dụ như là mục tiêu mà gắn với tiền thưởng thì tôi sẽ tìm mọi cách để tôi giảm mục tiêu dễ thưởng. Thế thì khi mà chúng ta triển khai OKR mà chúng ta gắn thưởng với OKR, ngay lập tức toàn bộ nhân sự là dạ em muốn cái mục tiêu thấp xuống. Muốn cái mục tiêu thấp xuống. Trong cái cuốn sách OKR của Alphabook luôn là nó dùng cái khái niệm gọi là sandbag, tức là công sự, là phòng thủ để tôi
an tâm, tôi được cái tiền thưởng đó. Thế thì ở đây có rất nhiều cái nhỏ không nói hết được trong vòng 2 tiếng đồng hồ 3 tiếng đồng hồ đâu. Và rất những cái này nó kết nối chặt chẽ lại với nhau. Cái chúng ta chỉ là một cái chân của con voi và thậm chí là một cái lông của con voi. Cái chúng ta cần nhìn là nhìn tổng thể con voi, tại sao những cái nào tác động lên cái nào, tư duy hệ thống và chúng ta tư duy nhìn trên tổng thể, chứ không phải là nhìn theo cái kiểu là bây giờ công ty tôi như anh Đạt vừa nêu lên là các sếp là không có máu lửa hay không có này nọ, thì tôi nêu một cái phần lớn các sếp muốn thay đổi là bởi vì quá mệt và muốn có một cái viên thuốc giảm đau là chích vô một phát cái là tôi giảm đau ngay. Thế thì OKR không phải là cái đó. OKR nó là thay đổi hệ điều hành, thay đổi toàn bộ cái hệ tư duy theo kiểu mới nó mới thành công được. Thế thì anh đã thành công, đang triển khai, đang cái con đường triển khai. Anh Dương đã triển khai và đã thành công. Thế thì tôi xin chia sẻ một cái rất then chốt nữa. Các anh chị có thể lại một cuốn sách của Alpha Book, tôi cũng là fan của Alpha Book giống như anh Đạt. Thế thì một cuốn sách khác của Alpha Book, tôi không nhớ tựa tiếng Việt, 2 cuốn sách của Alpha Book của John Kotter là xây dựng 8 bước để xây dựng cái quá trình thay đổi. Leading change, ở trên dẫn dắt sự thay đổi và cái thì lead of change và the heart of change. Thì cái 8 quy trình đó, cái anh Đạt nói đến là xây dựng cái tầm nhìn khát khao về sự thay đổi, cái sự cấp bách của phải thay đổi. Xây dựng giống như anh Quân nói đến là cái người dẫn dắt, cái master, OKR master dẫn dắt cái chuyện thay đổi đó, cái team dẫn dắt, không chỉ cái người đó mà cả leader, cả giám đốc, cả ban giám đốc là phải ủng hộ. Một người mà cả cái ban giám đốc vùi dập thì cái người đó không thể làm được. Thế thì ở đây 8 bước tôi không nhắc lại, sách mời các bạn mua sách và về đọc. Còn nếu các bạn muốn tìm hiểu sâu hơn, mời gặp anh Đạt, mời gặp tôi, mời gặp anh Quân. Cách đây 2 tháng tôi với anh Vũ Thái Hà, tức là cái người mà dịch cái quyển này, cũng có một cái buổi talk vẫn còn đâu đó ở trên mạng ấy, cho nên các bạn có thể tìm lại được các cái slide tương đối dễ. Cảm ơn anh Hải. Chúng ta không có thời gian, tôi chỉ còn mỗi 2 câu hỏi cuối, mỗi Đạt với anh Quân mỗi người chỉ được nói một câu thôi. Anh Quân, anh cảm xúc của anh khi anh triển khai OKR như thế nào, anh băn khoăn như nào, không phải định thầy Đạt, anh cứ thật thà anh nói xem anh cảm thấy nó thế nào. Mời anh Quân. Về cái triển khai OKR thì sau một thời gian triển khai và đến bây giờ thì công ty cảm thấy là rất là tin tưởng vào OKR và tin rằng cái tư duy này nó sẽ tiếp tục phát triển với công ty, bởi vì OKR là một tư duy quản trị. Cảm ơn. Câu hỏi cho Đạt là câu hỏi cuối cùng rồi chúng ta. Đạt, em mong muốn gì khi em áp dụng OKR? Không phải áp dụng, em đi giảng giải, em đi thuyết minh với mọi người rồi xuất bản cuốn sách của OKR. Chúng tôi cũng được biết thêm mà không phải biết thêm, chúng tôi nói thêm là chúng tôi đang tìm cách đưa cuốn sách của Đạt lên tiếng Anh, đưa lên Amazon cho thế giới. Chúng ta không chỉ dừng lại cái phương pháp quản trị của ở trên thế giới về Việt Nam, chúng ta sẽ phối hợp với nhau đưa cuốn sách như vậy, đưa bằng tiếng, tất nhiên bằng tiếng Anh, đưa cho mọi người chia sẻ những kinh nghiệm của mình. Và cũng rất là mong là các anh chị có thể đóng góp cùng với Đạt, cùng với chúng tôi đưa cái tri thức. Tất nhiên là có thể là không phải ra nhiều, nhưng chúng ta rất nỗ lực, chúng tôi cũng rất nỗ lực trong cái việc mà đưa cái tri thức của Việt Nam ra thế giới. Mời Đạt, em định cái gì nữa? Em hành trình của em với OKR như em nói, bây giờ định gì? Vâng, cảm ơn anh. Đến tận giờ này thôi nhưng mà em vẫn thấy rất là vui. Tham gia buổi hôm nay thực sự là sướng với những người mà nó cùng giá trị với nhau, mình nói chuyện nó sướng anh ạ. Em nói vắn tắt, em quan điểm rằng là người Việt Nam mình rất giỏi. Em làm trong cái ngành mà phục vụ các doanh nghiệp đến 10 năm nay, em thấy doanh nghiệp Việt Nam giỏi lắm, các bạn trẻ Việt Nam rất giỏi, ngành IT của mình rất giỏi, và đến giờ là game, coin rồi blockchain mình cực kỳ giỏi. Nhưng mình thiệt thòi vì mình không biết nguyên lý. Nên là cứ khi mà
phát triển, người ta bảo là một người Nhật thì thua một người Việt, hai người Nhật thì thua hai người Việt, ba người Nhật thì thắng ba người Việt. Thì tại sao Việt Nam mình không làm bài bản từ đầu để đến lúc lớn lên mình có thể trở thành những doanh nghiệp thật là bự, mà cứ lên đến 30 người rồi 300 người thì bắt đầu là ai cũng muốn đi thiền, đi tu, bỏ công bỏ việc. Tại sao là đến 60 tuổi lại không muốn làm việc nữa, trong khi Tây nó vẫn làm. Thì em nghĩ là nếu mà người Việt của mình thực sự mà tiếp cận được với những gì mà Tây họ đã tìm được từ 100 năm trở lại đây ấy, thì người Việt mình thực sự không kém người nước ngoài đâu. Nhất là trong ngành digital của em ấy, Việt Nam mình ấy, nó phải là top 10 đấy. Phải là top 10. Phải là top 10. Nếu không muốn nói là còn cao hơn đấy. Châu Âu nó không biết về digital đâu, bọn em làm dịch vụ cho châu Âu á, nó chẳng hiểu gì đâu, không hiểu cái gì, nó còn không có nhân sự để thuê cơ. Nhưng Việt Nam mình thì mày mò mấy cái này thì siêu giỏi. Nhưng mà cứ bắt đầu đông lên thì lại có vấn đề. Và cái cuối cùng em chia sẻ, em muốn lan truyền OKR tại Việt Nam, em muốn kiến tạo ra các doanh nghiệp mà hạnh phúc trước, sau đó hiệu quả sau. Hay quá. Rất cảm ơn. Cảm ơn Đạt. Thưa các bạn, chúng ta đã qua đến 2 tiếng rưỡi, bây giờ là 11 rưỡi rồi, rất là khuya, rất là muộn. Còn đến gần 250 người chúng ta vẫn còn online từ đây, và chắc chắn là còn livestream một số nào đó. Cảm ơn Đạt rất là nhiều. Đạt đã xuất bản sách. Tất nhiên chúng tôi rất là nỗ lực đưa những cái trí thức quản trị cho các doanh nghiệp Việt Nam. Cũng rất mong là các bạn ủng hộ chúng tôi, ủng hộ các tác giả Việt Nam, ủng hộ những nhà tư vấn Việt Nam giống như anh Hải, và cũng mong rằng là những người như anh Quân áp dụng thành công đối với cái doanh nghiệp của mình, đối với cái công việc của mình. Xin cảm ơn mọi người. Hẹn một buổi khác. Chúc các bạn ngủ ngon và hẹn gặp lại. Cảm ơn mọi người. Chúng ta đã cảm ơn Đạt. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn anh Hải, cảm ơn anh Dương. Em cảm ơn anh Quân nhé. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn mọi người nhé. Em cảm ơn ban tổ chức đã chuẩn bị cho cái việc này. Chúng ta cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại hôm tới. Xin chào tất cả các bạn, mình đang làm việc tại một công ty xuất bản, có thể nói là công ty xuất bản thú vị nhất Việt Nam. Và công ty xuất bản đó là Alpha. Tin mình đi, đó là sự thật. Xin chào tất cả các bạn, mình đang làm việc tại một công ty xuất bản, có thể nói là công ty xuất bản thú vị nhất Việt Nam. Và công ty xuất bản đó là Alpha. Tin mình đi, đó là sự thật. Vậy vì sao mọi người lại thích làm việc ở đây? Có nhiều lý do lắm. Hãy theo chân mình để mình nói cho mà nghe. Điều đầu tiên đó chính là chúng tôi là Anfis. Chúng mình luôn chủ động tìm kiếm những xu hướng mới và cách giải quyết mới. Không chỉ có sách giấy mà còn tiếp cận nội dung số nhằm cung cấp cho độc giả thêm hình thức tiếp cận các đầu sách của Alpha. Chúng mình luôn tích cực đương đầu với mọi thử thách để tạo ra sự bứt phá, áp dụng công nghệ vào quy trình làm việc, vào cách thức làm việc như sử dụng phần mềm lễ tân, phần mềm quản trị xuất bản. Chúng mình bình đẳng vì là một tập thể tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau. Điều thứ hai là văn hóa của Alpha. Chúng mình gọi ngôi nhà thứ hai này là Alpha Forest, như một sự truyền tải tinh thần những kỳ vọng cùng nhau xây dựng Alpha trở thành một hệ sinh thái mở, thể hiện sự bình đẳng giữa mọi người, kích thích tính sáng tạo, tinh thần chủ động và tiên phong. Cây xanh được bố trí khắp mọi nơi, không gian mở với nhiều phòng chức năng được đặt tên theo các tên đảo ở Trường Sa. Có khu vực thư giãn, thư viện. Đặc biệt không có tường ngăn cách giữa các bộ phận, không có phòng làm việc riêng của sếp. Ở đây các hoạt động tập thể, team building sẽ do một nhóm đặt tên là Alpha khởi xướng, bao gồm các thành viên năng động, sáng tạo đến từ các đơn vị, phòng ban. Bất cứ nhân sự nào cũng có thể tự đề cử tham gia. Bếp ăn Alpha cũng là một nét văn hóa đặc trưng, ít nơi nào có, với cái tên quán tổ chim, hứa hẹn không chỉ là nơi ấm bụng mà còn ấm áp về tinh thần, là nơi gắn kết và tương tác lẫn nhau. Điều thứ ba là sản phẩm của Alpha.
Chúng mình đã và đang tiên phong cho ngành xuất bản với dòng sách quản trị kinh doanh, lịch sử kinh điển, y học, nghệ thuật. Không chỉ dừng ở đó, chúng mình sẽ còn tiên phong đưa tri thức từ sách giáo khoa, giáo trình đến sách y học, khoa học tới tất cả người lao động bình thường, học sinh, sinh viên, tới người dân ở nhiều vùng của đất nước. Đó là sứ mệnh, là nhiệm vụ của Sống, của ETS, của Gamma, của Techbook và của hàng chục, hàng trăm những hội sách được mở ở mọi tỉnh thành phố. Chúng mình đã tiên phong áp dụng công nghệ vào xuất bản. Từ đó chúng mình có iPub, nền tảng điện tử hỗ trợ xuất bản đầu tiên ở Việt Nam, kết nối giữa các tác giả và độc giả, hiện thực hóa ước mơ xuất bản sách của mọi người một cách đơn giản. Điều thứ tư là sự vận hành. Chúng mình đang tập trung hướng tới chuyên nghiệp trong mô hình vận hành. Create Flat là tinh gọn trong hệ thống quy chế, trong cơ cấu tổ chức. Fast là nhanh nhẹn trong việc chăm sóc khách hàng, lấy khách hàng làm trung tâm, tôn trọng, cam kết. Flexible là linh hoạt trong cách xử lý vấn đề, tình huống khó khăn để tạo ra sự bứt phá. Chúng mình là một tổ chức cùng nhau học tập và phát triển, luôn vận hành trên nền tảng dữ liệu và đánh giá kết quả dựa trên hiệu suất, cùng nhau làm việc, cùng nhau phát triển, cùng nhau thành công. Khi mình thấy những gì chúng ta đã làm được, từ sản phẩm, con người đến văn hóa, mình đã cảm thấy rất tự hào. Tất nhiên, Alpha vẫn còn nhiều vấn đề, chưa có giải pháp. Bọn mình gặp vấn đề về nạn sách lậu vẫn còn đang hoành hành, công sức của những người làm sách vẫn chưa được độc giả biết đến, lương của ngành xuất bản vẫn còn thấp so với các ngành nghề khác. Chưa kể đến, cứ nhắc đến công ty sách, người ta lại nghĩ chúng mình làm việc ở cửa hàng văn phòng phẩm. Nhưng chúng mình vẫn đang cố gắng từng ngày tìm giải pháp. Đó là lý do vì sao Alpha Book luôn trong top những ngành xuất bản tư nhân tốt nhất Việt Nam. Sách về quản trị kinh doanh tốt nhất, không gian văn phòng mở đầy sáng tạo và con người năng động nhất. Chúng mình đã làm được tất cả những điều đó trong 15 năm. Vậy thì nói xem, tại sao lại không thú vị chứ?